Sau một khoảng thời gian, Từ Phương bắt đầu giảng đạo. Thánh nhân chi đạo chia làm hai loại, hợp đạo và phá đạo. Hợp đạo là hợp nhất với thiên đạo của Ngân Hà, có thể thông qua việc chém ba thi hoặc tích lũy công đức, thế lực để thành thánh. Từ Phương giảng giải chi tiết về con đường thành thánh. Do tu hành đã lâu, hắn hiểu rõ hơn về đại đạo của thánh nhân, đồng thời cũng hiểu rõ hơn về việc thiên đạo nô dịch chúng sinh. Vì vậy, hắn đề cao việc lấy lực phá đạo. Phải biết rằng, chúng sinh hồng hoang tu luyện trường sinh chi đạo chính là vì muốn nghịch thiên cải mệnh, trở thành tồn tại bất tử bất diệt. Nhưng điều này lại trái ngược với luân hồi của thiên đạo. Thiên đạo luôn cân nhắc vạn vật tương sinh tương khắc, cho đến khi chết đi. Còn sinh linh hồng hoang, một khi tinh thông tu luyện chi đạo, sẽ không bao giờ muốn chết. Điều mọi người mong cầu chẳng qua chỉ là sự trường sinh bất tử mà thôi. Bài giảng đạo của Từ Phương kéo dài ngàn năm. Trong ngàn năm này, không ít cường giả đột phá cảnh giới hiện tại. Mọi người đều nghe rất chăm chú, hiểu rất thấu đáo. Rất nhanh, tu vi của mọi người đều ngày càng mạnh mẽ. Đến ngày giảng đạo kết thúc, vô số công đức từ trên trời rơi xuống. Dần dần, công đức càng ngày càng nhiều, hình thành nên công đức chi ngữ, lan tỏa bài giảng đạo này. Ngay cả thiên đạo cũng phải thừa nhận công đức của hắn. Quả không hổ danh Huyền Phương Thánh Tôn, lại có công đức chi ngữ giáng xuống. Danh xưng người đứng đầu dưới thánh nhân quả không sai, lượng công đức đạt được thật đáng khâm phục. Có điều thật kỳ lạ, không biết vì sao, ta luôn cảm thấy thực lực của Huyền Phương Thánh Tôn chỉ ở mức đại la. Không biết là ta cảm nhận sai hay là Huyền Phương Thánh Tôn đang che giấu thực lực. Hóa ra không phải chỉ mình ta cảm thấy như vậy. Trước đây tu vi ta không cao, không cảm nhận được. Nhưng từ khi ta thăng lên Đại La Kim Tiên, ta cảm nhận rất rõ ràng, thực lực của Huyền Phương Thánh Tôn chỉ có Đại La Kim Tiên. Trong khi mọi người đang bàn tán xôn xao, Từ Phương đã thu hết công đức. Nhìn số công đức này, hắn rất hài lòng. Với lượng công đức này, dù ở bất cứ đâu, hắn cũng có thể đứng vững. Sau khi kết thúc giảng đạo, Nữ Oa nương nương trở về Thiên Đình yêu tộc, bế quan tu luyện, chuyên tâm nghiên cứu Hỗn Nguyên đại đạo. Lúc này, thực lực của yêu tộc ngày càng lớn mạnh, dần dần xảy ra xung đột với Vu tộc. Hai tộc thỉnh thoảng lại xảy ra một số va chạm, nhưng thương vong của hai tộc không lớn. Ngược lại, các chủng tộc khác ở Hồng Hoang và tán tu chết vô số. Ngay cả Tiên Thiên Tam tộc trước đây cũng bị truy sát đến mức lên trời không đường, xuống đất không cửa. Một ngày nọ, Nữ Oa nương nương bỗng cảm thấy cơ duyên đã đến, bèn rời khỏi Thiên Đình, bắt đầu du ngoạn Hồng Hoang. Lúc này, do cuộc chiến tranh giành bá quyền giữa Vu tộc và yêu tộc, khắp Hồng Hoang, hồn phách không nơi nương tựa, sát khí ngập tràn. Đây đâu phải là thái bình thịnh thế, mà là tận thế. Chẳng lẽ đây là dấu hiệu của đại kiếp sắp xảy ra? Không biết vì sao, khi chứng kiến cảnh tượng này, Nữ Oa bỗng chán ghét sát sinh. Đồng thời, bà cảm thấy các chủng tộc ở Hồng Hoang quá ít ỏi, có lẽ nên tạo ra một chủng tộc yêu chuộng hòa bình, không thích sát sinh. Nhưng nên tạo ra chủng tộc như thế nào? Bà nhìn dòng sông bên cạnh, nhìn hình dáng hóa hình của mình, rồi ngộ ra. Vấn đề hình dáng đã được giải quyết, nhưng việc tạo ra một chủng tộc, đặc biệt là một chủng tộc như vậy, không hề dễ dàng. Nữ Oa nương nương nhớ đến Cửu Thiên Tức Nhưỡng và Tam Quang Thần Thủy trên người mình. Cửu Thiên Tức Nhưỡng là nguồn gốc của đất, là căn nguyên của vạn vật sinh trưởng, có thể nói là nguồn gốc của sự sống. Tam Quang Thần Thủy gồm Nhật Quang Thần Thủy, Nguyệt Quang Thần Thủy và Tinh Quang Thần Thủy. Nhật Quang Thần Thủy có thể hòa tan xương thịt, tinh huyết, Nguyệt Quang Thần Thủy có thể ăn mòn hồn phách, Tinh Quang Thần Thủy có thể thôn phệ nguyên thần. Nhưng khi ba loại thần thủy này hòa vào nhau, sẽ trở thành thánh dược trị thương hàng đầu, có thể cải tử hoàn sinh, là bảo vật trị thương số một thế gian. Chỉ với hai bảo vật này e rằng vẫn khó tạo ra con người, vẫn còn thiếu một thứ. Nữ Oa bỗng nghĩ đến Tiên Thiên Hồ Lô Đằng mà bà có được cùng lúc với hai bảo vật kia. Bà mơ hồ cảm thấy bảo vật này có tác dụng rất lớn đối với mình. Giờ nghĩ lại, có lẽ nó sẽ ứng nghiệm vào việc tạo ra con người. Tiên Thiên Hồ Lô Đằng vốn là hỗn độn linh căn, là bảo vật đã tồn tại từ trước khi bản cổ khai thiên. Sau vô số năm thai nghén, cuối cùng nó đã sinh ra 7 bảo hồ lô. Mặc dù hồ lô đã hút đi phần lớn tinh hoa của nó, nhưng bản thân Tiên Thiên Hồ Lô Đằng vẫn có sinh mệnh lực cực cao, vừa đủ để cung cấp sinh mệnh cho sinh linh sau khi được tạo ra. Đây mới là khâu then chốt nhất. Tất nhiên, ngoài những thứ này, để đảm bảo tư chất của họ không yếu, Nữ Oa còn thêm vào tinh huyết của mình. Sau khi chuẩn bị đầy đủ, bà bắt đầu nặn đất tạo người. Từng người một được bà tỉ mỉ nặn ra. Những người đất nhỏ bé vui đùa trên mặt đất, vô cùng phấn khích. Nhưng lúc này, những người đất nhỏ bé này vẫn chưa có sinh mệnh lực, chỉ là con rối, không phải sinh linh thực sự. Nữ Oa nhỏ vào tinh huyết của mình, sau đó dùng sinh mệnh lực của Tiên Thiên Hồ Lô Đằng rót vào cơ thể người đất, lại dùng Tam Quang Thần Thủy chữa trị thân thể cho họ. Sau đó, từng người một hóa hình. Theo sự xuất hiện của nhân tộc, rất nhiều đại năng đều cảm ứng được. Trong Tử Tiêu Cung, Hồng Quân đạo tổ mỉm cười, Nữ Oa đồ nhi tạo người thành công, vị thánh nhân đầu tiên sắp xuất hiện rồi. Tại Kinh Cước Lĩnh, Từ Phương cảm nhận được điều gì đó, bỗng đứng bật dậy, trong lòng kích động, bánh xe vận mệnh lại chuyển động. Nữ Oa tạo người thành công, xem ra lại đến lúc ta thu hoạch khí vận rồi. Hắn hiểu rõ khí vận ẩn chứa trong đó lớn đến nhường nào. Từng người một xuất hiện,
công đức chi vũ bắt đầu rơi xuống từ trên trời. Đạo tâm của nữ oa viên mãn, Từ Phương bắt đầu thu thập công đức. Chính đạo thánh vị, hôm nay ta, nữ oa, vâng mệnh trời, tạo ra sinh linh gọi là người. Nhân tộc đứng giữa trời đất, nên tôn trọng lẫn nhau, ghét bỏ sát sinh, yêu chuộng hòa bình, không thích tranh đấu, an nhiên tồn tại. Nên ban cho Hồng Hoang đại địa sức sống mãnh liệt, nên cùng tồn vong với Hồng Hoang. Theo sự thành công của việc tạo người, một phần công đức dung nhập vào cơ thể nữ oa. Nữ oa nhờ công đức ngập trời cuối cùng đã thành thánh. Một phần công đức dung nhập vào Tiên Thiên Hồ Lô Đằng, khiến cho Tiên Thiên Chí Bảo này trở thành Tiên Thiên Công Đức Chí Bảo. Hôm nay ta chính đạo thành thánh, là vị thánh nhân thứ hai của Hồng Hoang. Theo lời nói của bà, một luồng hồng mông tử khí dung nhập vào nguyên thần của nữ oa. Một cỗ thánh lực ngập trời xuất hiện trong cơ thể bà. Đồng thời, tử khí đông lai 3 vạn dặm, sau lưng bà xuất hiện thánh nhân Quang Luân. Đến lúc này, giữa trời đất lại có thêm một vị thánh nhân. Ở Hồng Hoang, vô số sinh linh kinh ngạc nhìn về phía chân trời, quỳ rạp xuống đất, bái lạy, chúc mừng nữ oa nương nương thành thánh. Tam Thanh càng thêm sốt ruột. Họ vốn là đệ tử được đạo tổ coi trọng nhất, vậy mà lại thành thánh muộn hơn cả tứ sư muội nữ oa. Chúng ta phải cố gắng hơn nữa, nếu không thì sau này làm sao đứng trước mặt sư tôn. Tây Phương nhị nhân cũng lo lắng không yên, nữ oa lại thành thánh rồi. Không biết tạo người thành thánh là như thế nào, xem ra chúng ta cũng phải nhanh lên. Cùng lúc đó, chúng sinh Hồng Hoang đều kính phục nữ oa. Có thể nổi bật giữa vô số sinh linh như vậy, phải nói thiên tư và thực lực của bà đều là đỉnh cao. Tam Thanh đến nơi nữ oa thành thánh, chúc mừng tứ sư muội thành thánh, thật đáng mừng. Những tiểu gia hỏa này là nhân tộc do muội tạo ra sao? Đạo Đức Thiên Tôn, người đứng đầu Tam Thanh, ngay lập tức phát hiện ra những người nhỏ bé đáng yêu đang hoạt động dưới mặt đất. Mặc dù họ trần truồng, nhưng trên người lại trắng nõn không tì vết. Ông kinh ngạc nhìn, những người này lại là tiên thiên đạo thể, mỗi người đều là tiên thiên đạo thể. Nữ oa sư muội, muội làm thế nào vậy? Đạo Đức Thiên Tôn dường như cảm ứng được điều gì đó. Sau này, ở Hồng Hoang sẽ có thêm một thế lực lớn, đó chính là nhân tộc. Mặc dù hiện tại những người này trông giống như người thường, nhưng dù sao cũng có tiên thiên đạo thể, tương lai không thể đo lường được. Có thánh nhân che chở, nhân tộc đã có chỗ đứng vững chắc ở Hồng Hoang. Nhân tộc sinh sống trên đại địa Hồng Hoang, tự nhiên không thể tránh khỏi việc giao thiệp với vu tộc. Nhưng may mắn thay, nhân tộc và vu tộc có ngoại hình khá giống nhau. Quan trọng nhất là vu tộc mạnh, còn nhân tộc yếu. Với tính cách của vu tộc, họ đa phần đồng cảm với kẻ yếu và coi thường kẻ mạnh. Vì vậy, thái độ của họ đối với nhân tộc khá ôn hòa, thậm chí thỉnh thoảng còn tặng cho họ một số xác yêu thú. Nhân tộc và vu tộc hòa thuận, yêu tộc tự nhiên không hài lòng. Nữ oa ở trong yêu tộc, tự nhiên cũng cảm nhận được bầu không khí này. Dù sao bà cũng là thành viên của yêu tộc, lại là vị thánh nhân duy nhất của yêu tộc, tự nhiên phải che chở cho yêu tộc. Yêu tộc cũng coi nữ oa là tín ngưỡng. Nữ oa chợt nảy ra ý tưởng, bà nhìn về phía Đông Hoàng Thái Nhất và Đế Tuấn. Ở Hồng Hoang, có rất nhiều cường giả đều là đạo lữ, hỗ trợ lẫn nhau, cùng nhau tiến bộ. Hôm nay, nữ oa bỗng muốn tìm đạo lữ cho hai người họ. Ý nghĩ này vừa xuất hiện, nữ oa bỗng hiểu ra, hóa ra là vậy, xem ra đây là ý trời. Bà nhìn về phía Thái Âm Tinh. Tam túc kim ô sinh ra ở Thái Dương Tinh, vì sự cân bằng âm dương, phải tìm kiếm thể chất trí âm. Mà đối nghịch với Thái Dương Tinh, trên Thái Âm Tinh, vừa vặn có hai sinh linh, một người tên là Hi Hòa Hòa, một người tên là Thường Hy. Vừa vặn xứng đôi với Đông Hoàng Thái Nhất và Đế Tuấn. Đúng là trời sinh một cặp. Ngày hôm đó, nữ oa tìm đến Đông Hoàng Thái Nhất và Đế Tuấn, tu sĩ yêu đình vô số, nhiều người có bạn đời, nhưng yêu hoàng lại thiếu yêu hậu, thật không hay. Nay trên Thái Âm Tinh có thể chất trí âm Hi Hòa Hòa và Thường Hy, có thể âm dương tương phối với hai vị yêu hoàng. Đây là trời ban, hai vị yêu hoàng có ý định lấy họ làm yêu hậu không? Đông Hoàng Thái Nhất và Đế Tuấn vốn nghiêm túc, nghĩ rằng nữ oa có chuyện quan trọng. Nghe nữ oa nói, hai người lập tức đỏ mặt, nhưng trong lòng lại ngứa ngáy khó nhịn. Sinh linh trên thế gian hiếm có ai có thể kết hợp với hai người họ. Bởi vì hai người là tam túc kim ô, sinh linh trí dương, mang trong mình thái dương chân hỏa, có thể chiếu sáng trời đất, nuôi dưỡng vạn vật, đồng thời cũng có thể hủy diệt tà linh, thiêu dụi trời đất. Hôm nay lại có sinh linh có thể xứng đôi với hai người họ, đây là hôn nhân do trời ban, sao có thể không động lòng. Nếu vậy thì phải đa tạ nữ oa thánh nhân. Đông Hoàng Thái Nhất cung kính hành lễ. Đế Tuấn cũng gật đầu, làm phiền nữ oa nương nương rồi. Chúng ta nguyện lấy nhị thánh Thái Âm Tinh làm yêu hậu. Nữ oa gật đầu, đây là thiên hôn, do trời ban, cứ giao cho ta. Nữ oa trang trọng đi đến Thái Âm Tinh. Âm dương tương hợp, tâm ý tương thông, tự nhiên là đôi bên đều hài lòng. Năm yêu lịch 577.964, nữ oa chủ trì thiên hôn tại yêu đình, nên đón nhị thánh Thái Âm Tinh Hi Hòa Hòa và Thường Hy làm yêu hậu cho hai vị yêu hoàng Đông Hoàng Thái Nhất và yêu hoàng Đế Tuấn. Sinh linh thiên hạ đều có thể đến dự lễ. Giọng nói của nữ oa truyền khắp Hồng Hoang, chúng sinh vừa kinh ngạc vừa ngưỡng mộ. Nữ oa thánh nhân chủ trì thiên hôn, đây là đại sự của trời đất. Yêu đình có chủ, nhưng chưa có hậu. Từ hôm nay trở đi, sẽ có hậu chủ. Thời gian thấm thoát trôi qua, chúng sinh tề tựu tại yêu đình.
Tam Thanh là đệ tử của thánh nhân, đến sớm nhất. Đạo Đức Thiên Tôn ngồi trên lưng thanh ngưu, dáng vẻ cao nhân đắc đạo, ta là Đạo Đức Thiên Tôn, chúc mừng yêu hoàng đại hôn, tặng một cây bản đào linh căn làm quà mừng. Nguyên Thủy Thiên Tôn và Thông Thiên giáo chủ cũng không chịu kém cạnh, dâng lên 2 kiện tiên thiên linh bảo. Hai người bọn họ giàu có, khiến mọi người phải nể mặt. Tây Phương nhị nhân cũng đến dự lễ, thấy mọi người đều dâng quà, hai người khá lúng túng. Bảo vật mà hai người có được vốn đã không nhiều, lại thêm Tây Phương nghèo nàn, bảo vật có thể mang ra càng ít ỏi hơn. Tây Phương nghèo khó, sư huynh đệ chúng ta cũng không lấy ra được bảo vật gì ra hồn. Hôm nay xin dâng lên 2 bức thư pháp, chúc mừng yêu hoàng đại hôn. Chúc yêu hoàng thiên thu vạn đại, nguyện đế tôn sớm sinh quý tử. Hai người tự tay viết, phối hợp với công đức chi lực, cũng coi như là một kiện công đức chi bảo. Đông Hoàng Thái Nhất và Đế Tuấn có chút khinh thường. Dù sao người khác đều mang ra bảo vật thật, hai người này lại keo kiệt, chỉ viết vài câu chúc mừng, thật sự khiến người ta xem thường. Tuy nhiên, họ cũng không nổi giận ngay tại chỗ, đa tạ chuẩn đề đạo hữu, tiếp dẫn đạo hữu. 12 vị an tọa. Họ cố ý sắp xếp cho hai người ngồi ở hàng ghế dưới. Chuẩn đề và tiếp dẫn vui vẻ ngồi xuống, sau đó mới phát hiện hai người lại ngồi cùng với một số tán tu. Tam Thanh thì ngồi ở hàng ghế trên, chỉ cần nhìn chỗ ngồi cũng có thể thấy rõ sự khác biệt về địa vị. Sắc mặt chuẩn đề tái mét, sao dám sỉ nhục sư huynh ta như vậy? Yến tiệc này không có ý tốt, chúng ta đi thôi. Tiếp dẫn gật đầu. Mặc dù quà của hai người không quý giá, nhưng dù sao họ cũng là đệ tử của thánh nhân, bị sỉ nhục như vậy sao có thể chịu được. Hai người phất tay áo bỏ đi, mọi người ở hiện trường đều bị kinh động. Đông Hoàng Thái Nhất và yêu hoàng Đế Tuấn tỏ vẻ khó chịu, cố ý hỏi, hai vị tiếp dẫn, chuẩn đề vì sao lại như vậy? Mọi người im lặng. Đệ tử thánh nhân bị sắp xếp ngồi cùng tán tu, tự nhiên có ý sỉ nhục. Việc họ tức giận bỏ đi cũng là lẽ thường. Tuy nhiên, mọi người đều không nói ra. Dù sao có một số việc đã làm thì chính là đã làm, nói rõ ra thì không còn ý nghĩa gì nữa. Tam Thanh cũng không vui, vội vàng ra mặt giảng hòa, hai vị sư đệ, hà tất phải như vậy. Ở đây còn chỗ, sư huynh đệ chúng ta ngồi cùng nhau. Tam Thanh kéo hai người đến hàng ghế trên. Chuẩn đề và tiếp dẫn lúc này mới nguôi giận. Một chút náo loạn nhỏ không thể che giấu bầu không khí náo nhiệt của hiện trường. Ở Hồng Hoang, yêu hoàng đại hôn là lần đầu tiên, quy mô tự nhiên không nhỏ. Những người đến chúc mừng đều là nhân vật có máu mặt ở Hồng Hoang, tự nhiên là trò chuyện rôm rả, nịnh hót nhau, vô cùng náo nhiệt. Hai vị yêu hoàng đại hôn, thật đáng chúc mừng. Bản Thánh Tôn cũng đến góp vui. Một giọng nói từ xa vọng lại, phía sau còn có hàng ngàn hàng vạn quân mã. Nghe thấy giọng nói này, sắc mặt mọi người đều thay đổi. Thiên hôn lần này không mời Huyền Phương Thánh Tôn. Lý do rất đơn giản, yêu hoàng và những người khác đều từng ở Kim Kê Lĩnh, nghe giảng đạo lần thứ 3, nhưng lại thay đổi môn phái. Dù là ai cũng không còn mặt mũi mời Huyền Phương đến nữa. Huyền Phương không mời mà đến, mọi người tuy không biết lý do, nhưng đều cảm thấy không có chuyện gì tốt. Đông Hoàng Thái Nhất và yêu hoàng Đế Tuấn ra hiệu cho vạn quân yêu binh phía sau. Chỉ cần có gì bất thường, vạn quân yêu binh sẽ xông lên, nhất định sẽ khiến Huyền Phương Thánh Tôn không được lợi ích gì. Từ Phương mỉm cười, yêu hoàng bày binh bố trận lớn như vậy, chẳng lẽ khí độ của ta nhỏ bé đến thế sao? Ta đến đây chỉ để dự lễ, không có ý gì khác. À, đây là Như Ý Cẩm Nang, có thể chống đỡ một kích toàn lực của thánh nhân. Ta đặc biệt luyện chế cho Hiền Tôn, chỉ có một cái. Sau này nếu có thập thái tử, hãy tặng cho nó để phòng thân. Lời nói của Từ Phương khiến Đông Hoàng Thái Nhất và những người khác giật mình, Huyền Phương Thánh Tôn có ý gì? Chẳng lẽ sau này thập thái tử sẽ gặp nguy hiểm? Đế Tuấn kinh ngạc, chúng ta sẽ có 10 đứa con sao? Vấn đề mà hai người quan tâm không giống nhau. Từ Phương lắc đầu, thiên mệnh không thể thay đổi, thiên mệnh không thể trái. Kẻ nào trái mệnh sẽ gặp đại nạn. Chuyện tương lai, ta cũng không biết. Chỉ là đề phòng vạn nhất thôi. Lời nói của Từ Phương khiến mọi người trùng lòng. Chuyện gì sẽ xảy ra trong tương lai mà ngay cả Huyền Phương Thánh Tôn cũng bất lực. Tuy nhiên, có thể thấy, lần này Huyền Phương đến là mang theo thiện ý. Kim Kê Lĩnh Mai Hoa Yêu đến chúc mừng yêu hoàng thiên hôn. Kim Kê Lĩnh Cửu Vĩ Yêu Hồ đến chúc mừng yêu hoàng thiên hôn. Kinh Cức Lĩnh Cự Linh Thần chúc mừng yêu hoàng đại hôn. Kinh Cức Lĩnh Tu Bồ Đề chúc mừng yêu hoàng đại hôn. Kinh Cức Lĩnh Ban Sinh chúc. Từng đại yêu, tán tu của Kinh Cức Lĩnh đều đến chúc mừng, khiến yêu hoàng và những người khác mừng rỡ. Phải biết rằng, ở Hồng Hoang, Kinh Cức Lĩnh là một nơi đặc biệt. 3 lần giảng đạo đều mang lại lợi ích cho chúng sinh. Chủ nhân đạo tràng, Huyền Phương Thánh Tôn, càng là tồn tại sánh ngang với thánh nhân. Ngay cả Hồng Quân Thánh Nhân cũng vô cùng kính trọng Huyền Phương Thánh Tôn, không dám mạo phạm chút nào. Ý nghĩa ẩn chứa trong đó không cần phải nói nhiều. Hơn nữa, Huyền Phương Thánh Tôn chưa bao giờ quan tâm đến chuyện của Hồng Hoang. Kinh Cức Lĩnh đứng ngoài cuộc, địa vị tự nhiên phi phàm. Không ít tu sĩ tự xưng là xuất thân từ Kinh Cức Lĩnh, không có ai là yếu kém, Đại La Kim Tiên, thậm chí là chuẩn thánh cường giả cũng thỉnh thoảng xuất hiện. Một thế lực hùng mạnh như vậy chủ động đến tham dự yêu hoàng đại hôn, cũng có thể thấy mặt mũi của yêu đình lớn đến nhường nào. Khách khứa dâng quà xong, thiên hôn tiếp tục. Nữ oa nghiêm mặt nói, tiếp theo là nghi thức tế trời.
Nữ oa tế cáo Thương Thiên, nay có yêu hoàng thái nhất, phẩm hạnh tốt đẹp, cung kính chuyên nhất, có yêu hoàng đế tuấn, người trung hậu, phẩm hạnh tốt đẹp. Hai vị yêu hoàng thống lĩnh yêu đình, tạo phúc cho chúng sinh, công đức vô lượng. Trời cao đất dày, dưới sự chứng kiến của nữ oa, hai vị yêu hoàng hôm nay kết duyên cùng nhị thánh thái âm tinh hy hòa hòa và thường hy, vĩnh kết đồng tâm, tương trợ lẫn nhau, ân ái trọn đời. Trời cao chứng giám, thiên hôn đã thành, nữ oa tuyên bố. Sau khi nữ oa tế cáo trời đất xong, công đức chi ngữ từ trên trời rơi xuống. Một phần rơi vào hai đôi tân nhân, phần lớn rơi vào nữ oa, phần còn lại bị các quan khách hấp thụ. Tất cả mọi người ở hiện trường đều vô cùng cuồng nhiệt. Một hôn lễ được thiên đạo chúc phúc, mang lại lợi ích cho chúng sinh, có thể nói là công đức viên mãn. Yêu tộc, yêu đình đại yến 3 ngày 3 đêm. Chúng sinh Hồng Hoang cũng vì thế mà chúc mừng, đều vui vẻ vô cùng. Trong hôn lễ này, chỉ có Hồng Quân không xuất hiện. Từ Phương biết ý nghĩa trong đó. Sau thiên hôn, âm mưu nhắm vào yêu tộc sẽ bắt đầu. Hồng Quân không xuất hiện, có nghĩa là yêu tộc đã bị hoàn toàn bỏ rơi. Thời gian trôi qua, Hồng Hoang vẫn như cũ, chúng sinh vẫn đang bôn ba vì tu vi. Hôm nay, đạo đức Thiên Tôn du ngoạn Hồng Hoang, thấy nhân tộc đang vật lộn sinh tồn ở Hồng Hoang. Nhìn thấy sức sống mãnh liệt của họ, ông bước vào trong nhân tộc, quan sát sự sinh tồn và phát triển của họ. Ông bất ngờ phát hiện ra rằng trong nhân tộc có rất nhiều tu sĩ, hầu như ai cũng có thể tu luyện, tư chất của mỗi người đều rất tốt. Tiên thiên đạo thể không phải là nói chơi. Ông cảm thán, nhân tộc sẽ hưng thịnh. Đang quan sát, bỗng một người đàn ông lực lưỡng trong nhân tộc bước ra, đạo hữu xin dừng bước. Vị đạo hữu này đã ở đây khá lâu rồi, mời đến tộc ta làm khách. Nói xong, không nói hai lời, trực tiếp kéo đạo đức Thiên Tôn vào trong nhân tộc. Lão tử bất đắc dĩ, không ngờ nhân tộc lại nhiệt tình hiếu khách như vậy. Dám hỏi đạo hữu tôn tính đại danh, ngày sau nhất định sẽ báo đáp. Hiên Viên. Lão tử nhìn thấy mọi người trong nhân tộc đều tràn đầy tinh thần, mỉm cười hỏi, Hiên Viên đạo hữu, nhân tộc an cư lạc nghiệp như vậy, đều là công lao của nữ oa thánh nhân. Hiên Viên cười, nữ oa thánh nhân sau khi tạo ra nhân tộc đã biến mất không thấy tăm hơi. Tuy nhiên, nhân tộc mãi mãi biết ơn nữ oa thánh nhân. Trong tộc đều có tượng nữ oa, hàng ngày tế bái, không dám quên. Lão tử hơi lúng túng, như vậy xem ra, nhân tộc có thể như vậy, tuy nữ oa có công, nhưng chủ yếu vẫn là nhờ vào sự nỗ lực không ngừng của nhân tộc. Sau đó, ông thấy mọi người trong nhân tộc đều đang tu luyện, nhưng đa phần là dựa vào bản năng để kích phát tiềm lực của bản thân, tổn hại thân thể, nhưng thể phách lại mạnh hơn rất nhiều yêu tộc, quả là dị loại. Trong nhân tộc không có công pháp tu luyện sao? Hiên Viên lúng túng, công pháp tu luyện là gì? Lão tử chợt hiểu ra, hóa ra là vậy, cơ duyên của ta nằm ở đây rồi. Hiên Viên đạo hữu, không lâu nữa ta sẽ lập ra nhân giáo, giáo hóa nhân tộc, để cho người trong nhân tộc ai cũng có thể tu luyện, ai cũng có thể thành tiên. Nói xong, lão tử xoay người rời đi, biến mất khỏi nhân tộc. Ta là đạo đức Thiên Tôn, thấy nhân tộc không có lễ nghi, không có phương pháp tu luyện, không có nơi che chở, vẫn có thể phấn đấu vươn lên, sinh sôi nảy nở. Từ hôm nay trở đi, ta sẽ lập ra nhân giáo, dạy cho nhân tộc phương pháp tu luyện, lễ nghi, xây dựng nơi che chở, bảo vệ nhân tộc. Ta là đạo đức Thiên Tôn, là bàn cổ chính tông. Hôm nay ta sẽ dùng thái cực đồ trấn áp khí vận, lập nhân giáo giáo hóa thiên hạ. Trời đất chứng giám. Theo lời nói của đạo đức Thiên Tôn, vô số công đức từ trên trời rơi xuống, tiên âm du dương, kim liên nở rộ. Đạo đức Thiên Tôn bước đi trên hoa sen, công đức dung nhập vào thân thể chuẩn thánh, hồng mông tử khí dung nhập vào hồn phách. Đạo đức Thiên Tôn lập địa thành thánh. Chúng sinh Hồng Hoang cảm ứng được, tất cả đều quỳ lại, chúc mừng đạo đức Thiên Tôn thành thánh. Hồng Quân cười lớn 3 tiếng, tốt, tốt. Vị thánh nhân thứ 3 đã xuất hiện. Thiên đạo hoàn thiện, thật đáng mừng. Từ Phương cảm ứng được thiên đạo, hắn hiểu rằng thời gian ngày càng cấp bách. Theo sự hoàn thiện của thiên đạo, thực lực của thiên đạo cũng đang dần tăng lên. Thánh nhân nương tựa vào thiên đạo vốn là tồn tại bất tử bất diệt. Ưu thế của hắn đã dần mất đi. Tuy nhiên, cũng không sao cả. Cái gọi là công đức thành thánh, chém 3 thi thành thánh, đều chỉ là con rối của thiên đạo, căn bản không cần phải sợ hãi. Chúc mừng sư huynh đạt được thánh vị. Không biết sư huynh có phương pháp thành thánh nào để chỉ giáo không? Nguyên Thủy Thiên Tôn cười gượng hỏi. Thông Thiên giáo chủ ở bên cạnh cũng nghiêm mặt, chúc mừng sư huynh đạt được thánh vị. Tam thanh vốn là một thể, sư huynh không thể độc chiếm phong ba chứ? Đạo đức Thiên Tôn cười ha hả, chắp tay, bí mật thành thánh đều nằm ở nhân tộc. Hai vị sư đệ cứ đi xem đi, nhìn nhiều học nhiều, nhất định sẽ có thành tựu. Nguyên Thủy Thiên Tôn và Thông Thiên giáo chủ lập tức hiểu ra, xem ra cơ hội thành thánh của họ nằm ở nhân tộc. Càng ngày càng nhiều cường giả chuẩn thánh đến chúc mừng. Lần này, ngay cả Hồng Quân cũng đến trước mặt đạo đức Thiên Tôn. Phải biết rằng, khi nữ oa thành thánh, Hồng Quân cũng không đích thân đến. Điều này đại diện cho điều gì, thật đáng suy ngẫm. Trong mắt Hồng Quân, Tam Thanh là bàn cổ chính tông, là hậu duệ chân chính của bàn cổ. Chỉ có họ mới có tư cách thành thánh. Nếu không phải nữ oa sau này có công đức tạo người, e rằng Hồng Quân cũng không coi trọng. Sau khi nữ oa tạo người xong, tự nhiên bị bỏ rơi. Nữ oa tạo người,
lấy công đức thành thánh, đạo đức thiên tôn lập nhân giáo thành thánh. Vậy sau này còn cách nào để thành thánh nữa? Mọi người đều đang chờ đợi. Thực ra mà nói, công đức thành thánh là cách khó sao chép nhất, bởi vì không phải cứ có đủ công đức là có thể thành thánh. Cho dù công đức của ngươi nhiều đến đâu, nếu thiên đạo không có thánh vị, nếu trên người không có hồng mông tử khí, thì ngươi cũng không thể thành thánh. Công đức không phải là điều kiện bắt buộc, nhưng hồng mông tử khí lại là điều kiện bắt buộc. Công đức có thể tích lũy dần dần, nhưng hồng mông tử khí lại là thứ ngộ bất khả cầu. Sau đó, Nguyên Thủy Thiên Tôn và Thông Thiên giáo chủ bắt đầu du ngoạn hồng hoang, tìm kiếm phương pháp thành thánh. Sau khi phát hiện ra nhân tộc, họ bắt đầu quan sát kỹ lưỡng. Nhân tộc ở hồng hoang không phải là chủng tộc mạnh. Mặc dù sau khi lão tử lập nhân giáo, đã thu nhận những người có thiên phú trong nhân tộc, truyền bá đạo tu luyện, nhưng dù sao thời gian còn ngắn, người tu luyện không nhiều, người có tu vi cao thâm hầu như không có. Hơn nữa, lão tử lập nhân giáo, nhưng chỉ thu nhận một mình Huyền Đồ đại pháp sư. Như vậy, tốc độ truyền bá tu luyện không nhanh. Lão tử này có vẻ như đã lấy thánh vị mà không làm việc. Ở hồng hoang, sát khí rất nặng. Trong nhân tộc lại tràn ngập thiện ý, giúp đỡ lẫn nhau, bảo vệ người già yếu, siêng năng cầu tiến, tận tụy với công việc, công bằng chính trực, có thể nói là chủng tộc thiện lương nhất trong tất cả các chủng tộc. Hóa ra đây là ý chí của thiên đạo, không hổ danh là nhân tộc. Khí vận này thật mạnh mẽ, gần như tập trung hơn phân nửa khí vận của hồng hoang. Hơn nữa, người trong nhân tộc lại đối xử tốt với nhau. Nguyên Thủy Thiên Tôn cuối cùng đã hiểu ra mấu chốt trong đó. Thông Thiên giáo chủ cũng hiểu ra mấu chốt trong đó. Hai người nhìn nhau. Nguyên Thủy Thiên Tôn thấy sát khí ở hồng hoang quá nặng, tâm có cảm ngộ. Từ hôm nay trở đi, sẽ lập ra xiển giáo, dạy đời người làm việc thiện tích đức, tích lũy công đức muôn đời. Ta sẽ dùng bàn cổ phiên trấn áp khí vận của xiển giáo, thực hiện trách nhiệm của thiên đạo. Người trong xiển giáo phải lập công, lập danh, lập đức, lập thân, làm việc thiện ở đời, tích lũy công đức muôn đời. Nay tế cáo trời đất chứng giám. Theo việc xiển giáo được thành lập, vô số công đức từ trên trời rơi xuống. Công đức chi ngữ rơi vào người Nguyên Thủy Thiên Tôn. Một phần công đức đi vào pháp bảo bàn cổ phiên của ông, khiến tiên thiên chí bảo này ngay lập tức trở thành tiên thiên công đức chí bảo. Theo công đức chi lực nhập thể, hồng mông tử khí dung nhập vào hồn phách, từng đợt thánh lực dâng trào. Từ hôm nay trở đi, ta lập xiển giáo, tế thánh vị, thay trời hành đạo, dẫn dắt thế nhân làm việc thiện tích đức. Chưa kịp để mọi người hoàn hồn, Thông Thiên giáo chủ liền tế cáo thiên đế. Thông Thiên giáo chủ thấy sinh linh hồng hoang lầm than, chớt vô số, hồn phách không nơi nương tựa, tâm có cảm ngộ. Từ hôm nay trở đi, sẽ lập ra tiệt giáo, cướp đoạt sinh cơ của trời đất, nuôi dưỡng vạn vật sinh linh. Muốn lập công đức, phải trước tiên lập thân, bản thân đứng vững, công đức tự đến. Ta sẽ dùng thanh bình kiếm trấn áp khí vận của tiệt giáo, hấp thụ tinh hoa của trời đất, nuôi dưỡng bản thân để đứng vững, làm việc thiện tích đức để lập thân, thay trời hành đạo, độ hóa chúng sinh. Thông Thiên giáo chủ, hôm nay sáng lập tiệt giáo, trời đất chứng giám. Thông Thiên giáo chủ cũng lập địa thành thánh. Hồng mông tử khí dung nhập vào linh hồn, công đức chi lực dung nhập vào cơ thể. Vốn dĩ, Thông Thiên giáo chủ định dùng Chu Tiên kiếm trận trấn áp khí vận, nhưng bộ kiếm trận này sát khí quá nặng, căn bản không thể dung nhập vào công đức chi địa. Bất đắc dĩ, ông chỉ có thể sử dụng thanh bình kiếm của mình. Pháp bảo trấn giáo này của ông tuy hơi kém hơn so với hai vị thánh nhân kia, nhưng cũng là tiên thiên công đức linh bảo. Hôm nay, hồng hoang có thêm hai vị thánh, rất nhiều đại năng hồng hoang, vạn tu sĩ đều đến nơi tu luyện của Tam Thanh, chúc mừng. Tất cả sinh linh đều vô cùng kinh ngạc, mọi người đều mơ hồ cảm nhận được đại thế của trời đất đang dần thay đổi. Cho dù là lão tử lập nhân giáo, Nguyên Thủy lập xiển giáo, Thông Thiên lập tiệt giáo, đều đang giáo hóa chúng sinh, phổ độ sinh linh, khiến người trong hồng hoang làm việc thiện tích đức. Tây Phương Nhị Nhân Chuẩn Đề và Tiếp Dẫn đều vô cùng kinh ngạc. Ban đầu, khi đạo đức Thiên Tôn thành thánh, họ đã vô cùng lo lắng. Nay Nguyên Thủy Thiên Tôn và Thông Thiên giáo chủ lại cùng lúc thành thánh, khiến trong lòng họ càng thêm sốt ruột. Họ đến trước cửa Tử Tiêu cung, cầu xin, kính xin sư tôn dạy chúng con cách thành thánh. Biết hai người ở bên ngoài khóc lóc om sòm, muốn tìm cách thành thánh mà đi cầu xin Tam Thanh thì không thể nào, quá mất mặt, chỉ có thể chạy đến cầu xin sư tôn thương xót. Hồng Quân có chút không kiên nhẫn, nhưng thân là đệ tử của ông, lâu như vậy mà vẫn chưa thành thánh, trong lòng ông cũng có chút bất ngờ, đồng thời cảm thấy bất lực. Đệ tử không nên thân, biết làm sao? Cơ hội thành thánh đều nằm ở công đức. Công đức có thể lập giáo, tạo ra sinh linh, hoặc là hứa nguyện. Chuẩn Đề và Tiếp Dẫn nghe vậy mừng rỡ, đa tạ sư tôn chỉ điểm, chúng con sẽ đi lĩnh ngộ. Hai người vội vàng trở về Tây Phương. Tạo ra sinh linh không phải là điều chúng ta có thể làm. Hứa nguyện chúng ta cũng không có thực lực đó. Bây giờ xem ra, chỉ có lập giáo tích lũy công đức thành thánh thôi. Thực lực của chúng ta không đủ, làm sao lập giáo? Hơn nữa, Tây Phương nghèo nàn, tiên thiên bất túc, e rằng cũng không có nhiều công đức để tích lũy. Sau khi bàn bạc, hai người quyết định cùng nhau lập giáo, đặt tên là Tây Phương giáo. Chuẩn Đề và Tiếp Dẫn cảm ứng được ý chí của trời đất, lập ra Tây Phương giáo,
khuyến khích thế nhân làm việc thiện tích đức, ngăn chặn sát sinh, duy trì trật tự thiên đạo, cầu phúc cho thế nhân, cầu phúc cho Hồng Hoang. Hai người cũng làm theo cách tương tự, nhưng khi công đức chi lực rơi xuống, hai người rõ ràng cảm thấy công đức chi lực không đủ, hoàn toàn không thể thành thánh. Hồng Quân ở bên cạnh sốt ruột muốn mắng chửi. Hai tên ngốc này thật sự khiến người ta không yên tâm. Ông đã nhắc nhở như vậy rồi mà vẫn không thể thành thánh. Xem ra nếu ông không giúp đỡ hai người này, chắc chắn sẽ hỏng việc. Vì sao không lập đại hồng nguyện, cầu xin trời cao ban xuống công đức? Ông truyền âm vào tai hai người. Hai người nghe thấy giọng nói này, mừng rỡ vô cùng, biết là Hồng Quân Thánh Nhân đang giúp đỡ họ. Chuẩn đề, nguyện độ 3 đời khổ, độ tất cả ác nghiệp trên thế gian. Theo lời đại hồng nguyện của hai người, công đức chi lực trên không trung tụ tập ngày càng nhiều. Trong lòng hai người càng thêm vui mừng, lời đại hồng nguyện càng ngày càng nhiều. Đồng thời, trong lòng Hồng Quân cũng khá vui mừng. Tây Phương nhị nhân thành thánh, thiên đạo sẽ viên mãn. Như vậy, ông có thể hợp nhất với thiên đạo, chân chính trở thành Hỗn Nguyên Thánh Nhân. Đồng thời, hai người này coi như là nợ thiên đạo vô số công đức. Sau này, hai người này sẽ là thanh kiếm trong tay ông, con dao trong tay ông, muốn dùng thế nào thì dùng. Hôm nay, chuẩn đề và tiếp dẫn liên tiếp thành đạo, Tây Phương nhị thánh xuất hiện. Từ Phương ở Kinh Cức Lĩnh kinh ngạc, nhưng hắn kinh ngạc không phải vì Tây Phương nhị nhân thành thánh, mà là vì cảm nhận được sự thay đổi của Hồng Quân. Hắn đã rõ ràng cảm nhận được khí vận trên người Hồng Quân ngưng tụ, đạo tâm viên mãn. Ông ta đã bắt đầu chính đạo Hỗn Nguyên rồi. Thiên đạo viên mãn, chư thánh quý vị, đến lượt Hồng Quân chính đạo Hỗn Nguyên. Xem ra đã đến lúc ta ẩn cư Kinh Cức Lĩnh rồi. Từ Phương thở dài. Mặc dù đã sớm biết ngày này sớm muộn gì cũng đến, nhưng trong lòng vẫn có chút gấp gáp. Từ Phương triệu tập các đại năng, tu sĩ ở Kinh Cức Lĩnh, từ hôm nay trở đi, ta sẽ bế quan tu luyện. Các ngươi hãy tự mình du ngoạn Hồng Hoang, đợi đến ngày ta tu luyện thành công, sẽ mở lại Kinh Cức Lĩnh, cùng các ngươi hưởng thái bình thịnh thế. Chuyện xảy ra đột ngột, các đại năng, tu sĩ đều kinh hô, Thánh Tôn vì sao lại muốn bế quan? Chẳng lẽ là vì gần đây đệ tử của Hồng Quân liên tiếp thành thánh sao? Đều tại chúng con bất tài, không tranh được thánh vị cho Thánh Tôn. Mọi người đều biết thực lực của Từ Phương tuyệt đối mạnh hơn thánh nhân. Họ đều cho rằng Từ Phương bất mãn với tu vi của họ, cố ý đuổi họ ra khỏi sư môn. Thánh Tôn, chúng con nhất định sẽ chăm chỉ tu luyện, xin đừng đuổi chúng con đi. Cầu xin Thánh Tôn hãy giữ chúng con lại. Chúng con nhất định sẽ nỗ lực tu luyện, sớm ngày tranh được thánh vị cho Thánh Tôn. Từ Phương xua tay, ngăn cản lời cầu xin của mọi người, không phải. Ta cảm thấy đại sự của trời đất đã thay đổi. Hồng Quân Thánh Nhân đã thành tựu Hỗn Nguyên, thực lực vượt xa ta. Nếu ta không tiếp tục tu luyện, chẳng phải sẽ bị bỏ lại phía sau sao? Các ngươi sau này du ngoạn Hồng Hoang, phải cẩn thận, đừng dễ dàng gia nhập bất kỳ thế lực nào. Cự Linh Thần, ngươi sau này sẽ gặp một kiếp nạn, không được dễ dàng lộ ra thực lực của mình, phải luôn cẩn thận, đối xử tốt với mọi người, đặc biệt là khi gặp khỉ và chuột, nhớ kỹ không được làm hại chúng. Tu Bồ Đề, ngươi vốn là một con quạ trên cây Bồ Đề, tuy đã thành đạo, nhưng chung quy vẫn có duyên với Tây Phương giáo. Nhưng nhớ kỹ không được dễ dàng gia nhập Tây Phương giáo, có thể kết giao, nhưng không được tham gia vào đó. Ban Sinh Trúc, ngươi vốn là trúc khổ thành đạo, sau này hãy tìm một động thiên phúc địa, chuyên tâm tu luyện, sớm ngày đạt đến chuẩn thánh chi vị, không được dễ dàng bước vào thế tục. Đợi đến ngày ta triệu tập, mới là lúc các ngươi bước vào thế tục. Các tu sĩ khác, hãy nhớ kỹ lời dạy của ta, không được tham gia vào cuộc chiến giữa vu tộc và yêu tộc. Đây là đại kiếp của Hồng Hoang, tham gia vào đó chắc chắn sẽ hồn phi phách tán. Sau này, các ngươi có thể vào thiên đình, có thể vào địa phủ, nhưng tuyệt đối không được gia nhập tiệt giáo. Nhớ kỹ. Từ Phương cảm thấy không còn gì để dặn dò nữa, bèn phất tay, đưa mọi người ra khỏi Kinh Cức Lĩnh. Mọi người đau buồn, mãi không muốn rời đi. Từ Phương nhìn Kinh Cức Lĩnh trống trải, hắn biết rằng ngày hắn trở lại nơi này, chắc chắn sẽ là lúc trời đất đại biến, Hồng Hoang đại loạn. Hắn ẩn mình, thay đổi dung mạo, bước vào Hồng Hoang. Hắn du ngoạn Hồng Hoang, xem khí vận của các tộc. Hắn phát hiện khí thế của yêu tộc đang lên như diều gặp gió, nhưng lại thịnh rồi suy, có xu hướng đi xuống. Vu tộc thì âm sát khí quá nặng, bản thân lại không tu công đức, chỉ biết sát sinh, đáng lẽ đã bị diệt vong ở Hồng Hoang từ lâu. Nhưng nhờ có huyết mạch bàn cổ, có công đức bàn cổ khai thiên che chở, nên mới tồn tại đến nay. Đáng tiếc, họ không biết khí vận, không hiểu công đức, không quan sát thiên đạo, kiêu ngạo tự đại, sớm muộn gì cũng sẽ bị diệt tộc. Khi nhìn thấy nhân tộc, hắn không khỏi thán phục, quả không hổ danh là nhân tộc. Khí vận này thật mạnh mẽ, gần như tập trung hơn phân nửa khí vận của Hồng Hoang. Hơn nữa, người trong nhân tộc lại đối xử tốt với nhau, hòa hợp với muôn loài, giữ cân bằng Hồng Hoang, sự trỗi dậy của nhân tộc đã là điều tất yếu. Nếu có thể mượn vận khí này, chẳng phải ta sẽ nắm chắc phần thắng sao? Nghĩ vậy, Từ Phương hóa thành một đạo nhân hành khất, sau lưng đeo một con dao phay. Đó chính là tú đao trong linh đài hắn dung hợp với thần thương mà thành. Thần thương sát khí quá nặng, vốn không thể dung hợp với tú đao, nhưng Từ Phương dùng vô số công đức điều hòa âm dương, cưỡng ép dung hợp chúng lại. Uy lực kinh người, gần như phá vỡ giới hạn Hồng Hoang,
có thể nói là một đao trong tay, thiên hạ ta có. Tuy chưa từng dùng nó chém thánh nhân, nhưng hắn cảm giác thánh nhân cũng chỉ chịu được một đao. Hắn du ngoạn nhân tộc, đến bộ lạc Hiên Viên. Vị này chính là Hiên Viên đạo huynh, tại hạ Từ Tử, xin được chỉ giáo. Không sai, nhìn đạo hữu, chẳng lẽ cũng là nhân tộc? Từ Phương cười lớn. Nếu xét về nguồn gốc, hắn đúng là nhân tộc, chỉ là tu luyện lâu ngày, huyết mạch nhân tộc đã gần như không còn. Không sai, ta học nghệ tại núi Kinh Cức dưới trướng tổ sư Tu Bồ Đề, hôm nay xuất quan du ngoạn đến đây. Thấy bộ lạc Hiên Viên khí vận bừng bừng, đúng là nơi nhân hoàng ngự trị, nên đến trợ giúp. Hiên Viên mừng rỡ, thì ra là vậy. Nếu là nhân tộc, lại nguyện ý xuất lực cho nhân tộc, xin mời làm thượng khách. Mời đạo hữu vào trong. Kể từ sau lần giảng đạo thứ 3, Hồng Vân vẫn luôn ở trong quả bầu, cùng Trấn Nguyên Tử đàm luận tu hành. Hai người vốn là bạn tốt, lại thêm Trấn Nguyên Tử có địa thư trong tay, phòng ngự nơi này trừ thánh nhân ra không ai phá được, nên vô cùng an toàn. Hồng Vân có được một tia hồng mông tử khí, cũng biết mình bị người khác dòm ngó, nên ở đây rất an phận. Hồng Quân năm xưa ban xuống 7 tia hồng mông tử khí, ứng với 7 vị thánh nhân. 6 vị đầu đều đã thành thánh, Hồng Vân tuy có một tia, lại chưa có cơ hội thành thánh. Hắn trong lòng lo lắng, nhưng không có sự vô sỉ của hai người Tây Phương, cũng không có quyết tâm lập ngôn, lập công, lập giáo, nên không cách nào thành thánh. Hôm nay, đang tu luyện, hắn bỗng cảm thấy một tia rung động. Trấn Nguyên Tử đạo huynh, cơ hội thành thánh của ta đã đến, ở trong động Hỏa Vân. Hắn nóng lòng muốn thử, vội vàng lao ra khỏi quả bầu. Trấn Nguyên Tử cảnh giác, đạo hữu khoan đã. Tu vi của ngươi chỉ là chuẩn thánh, chưa chém tam thi, sao lại có cơ hội thành thánh? E là có gian trá. Hồng Vân xua tay, đây là ý chí thiên đạo, cảm ứng tâm linh, sao có thể là giả? Đợi ta thành thánh, sẽ chia sẻ với đạo hữu pháp môn thành thánh. Hồng Vân luôn thành thật như vậy. Trấn Nguyên Tử bất đắc dĩ, hắn muốn đi theo, nhưng lại do dự. Hắn cảm thấy rõ ràng, nếu ra khỏi quả bầu, hắn chắc chắn sẽ gặp nguy hiểm. Hồng Vân đạo hữu, cẩn thận, nếu gặp nguy hiểm, mau vào quả bầu của ta. Trấn Nguyên Tử bất lực. Từ khi có được địa thư, hắn không được yên ổn, nhưng cũng may mắn, địa thư sẽ là vốn liếng thành đạo của hắn, là con đường tắt để hắn thành thánh. Hồng Vân ra khỏi quả bầu, lập tức đi thẳng đến động Hỏa Vân. Hắn cũng bất đắc dĩ, biết rõ mang theo hồng mông tử khí sẽ trở thành mục tiêu của mọi người, nhưng vẫn chọn rời khỏi quả bầu. Chẳng lẽ hắn không sợ chết sao? Không phải, hắn cũng sợ, nhưng hắn càng sợ bỏ lỡ cơ hội này, sẽ không còn cơ hội thành thánh nữa. Hắn sợ bỏ lỡ lần này, sẽ mãi mãi bị nhốt trong quả bầu, bị mọi người dòm ngó, thậm chí tương lai còn có thánh nhân ra tay với hắn. Hắn hiểu đạo lý đơn giản, của cải không lộ liễu, vàng không nằm ngoài hiểm nguy. Nhưng nếu bị người ta nhắm vào của cải của mình, thì vĩnh viễn không thể trốn thoát. Chỉ có kẻ trộm ngàn ngày, không có người phòng trộm ngàn ngày. Vừa ra khỏi quả bầu, Hồng Vân liền cảm thấy vô số ánh mắt nhìn chằm chằm vào mình. Đó đều là những cường giả muốn kiếm trác, tuy đông đảo, nhưng không tạo thành uy hiếp với hắn, nên hắn vẫn hướng đến động Hỏa Vân. Đột nhiên, sau lưng hắn vang lên một giọng nói, "Hồng Vân đạo hữu, vội vàng đi đâu vậy? Sao không ở lại trò chuyện với ta một chút?" Giọng nói này vô cùng quen thuộc, Hồng Vân biến sắc, "Côn Bằng đạo hữu, tại sao lại làm khó ta? Ta là yêu sư, ngươi là Hồng Vân, thành đạo cũng coi như một loại trong yêu tộc, chịu sự quản lý của ta. Hôm nay ta lệnh cho ngươi dừng lại." Hồng Vân nghiêm mặt, tốc độ càng nhanh, không nghe Côn Bằng nói nhảm. Côn Bằng cười nhạt, hắn đã sớm đoán được chuyến đi này sẽ không thuận lợi. Kinh thôn thiên hạ. Côn Bằng há miệng, một lực hút khủng khiếp truyền đến. Hồng Vân đang bỏ chạy bỗng cảm thấy bị trói buộc. Hồng Vân cười lạnh, dù sao hắn cũng là cường giả chuẩn thánh đỉnh phong, chẳng lẽ Hồng Quân lão tổ tùy tiện nhìn chúng hắn sao? Sai rồi. Hắn rung người, hóa thành vô số Hồng Vân. Bản thể của hắn vốn là một đám mây đỏ, có thể phân chia vô hạn. Những đám mây đỏ này lập tức biến mất khỏi thiên địa. Mỗi đám mây đều là bản thể thật sự, thực lực không hề suy giảm. Côn Bằng biến sắc, hắn không ngờ thực lực Hồng Vân lại mạnh như vậy. Nhưng dù vậy thì sao? Cuối cùng vẫn phải chết. Côn Bằng không bỏ cuộc, hiện nguyên hình. Bản thể của hắn trải dài 9 vạn dặm, như mái che trời đất, khổng lồ như nuốt trời nuốt đất. Sau khi hiện nguyên hình, hắn kêu lên một tiếng chói tai, những đám mây đỏ lập tức bị nổ tung thành bụi phấn. Hồng Vân biến sắc, âm ba công kích, vô hình vô chất, không thể phòng ngự. Hơn nữa, loại công kích này có thể xuyên qua phòng ngự linh khí, trực tiếp chấn nát tu vi thân thể. Có thể nói đây là năng lực độc nhất vô nhị của Côn Bằng. Tốc độ của Côn Bằng cực nhanh, sau khi hiện nguyên hình, chỉ cần vỗ cánh là bay được vạn dặm, trong nháy mắt đã đuổi kịp. Mắt thấy Hồng Vân sắp bị Côn Bằng nuốt chửng, đúng lúc này, trên không trung vang lên một tiếng nói trong trẻo, "Hồng Vân, còn không mau buộc tay chịu trói, còn chờ đến khi nào?" Hồng Vân quay đầu nhìn lại, mặt mày xám xịt. Nếu chỉ đối mặt với Côn Bằng, hắn còn có tuyệt chiêu chạy trốn, có lẽ còn giữ được mạng. Nhưng hắn không ngờ Đông Hoàng Thái Nhất cũng đích thân đến. Có thể tưởng tượng, lúc này thiên địa e rằng đã đầy rẫy yêu binh, dù hắn có bản lĩnh xoay chuyển trời đất, e rằng cũng chỉ có thể buộc tay chịu trói.
Hồng Quân hại ta. Hồng Vân kêu thảm thiết, các ngươi muốn Hồng Mông Tử khí như vậy thì đi tranh giành đi. Nói xong, hắn cưỡng ép tách Hồng Mông Tử khí ra khỏi người. Theo Hồng Mông Tử khí biến mất, trên mặt Hồng Vân xuất hiện vô số khí huyết đỏ, thân thể bắt đầu phồng lên. Hắn cảm thấy tuyệt vọng, không ngờ tách Hồng Mông Tử khí lại khiến bản nguyên bị tổn hại. Không đúng, đây không chỉ là tổn hại bản nguyên, mà là trực tiếp làm vỡ nát bản nguyên. Thân thể hắn cũng dần dần sụp đổ. Hồng Vân kêu thảm thiết, hoàn toàn biến mất khỏi thiên địa. Tuy nhiên, linh hồn hắn không hề tiêu tan, nhanh chóng chạy trốn về phía xa. Một bàn tay khổng lồ xuất hiện từ phía chân trời, tóm lấy linh hồn Hồng Vân, biến mất không thấy tăm hơi. Đông Hoàng Thái Nhất và Côn Bằng nhìn chằm chằm vào Hồng Mông Tử khí, vừa định tranh giành, lại kinh ngạc phát hiện Hồng Mông Tử khí như thủy tinh vỡ vụn, chia thành nhiều mảnh, biến mất khỏi thiên địa. Chết tiệt, chuyện gì vậy? Đông Hoàng Thái Nhất biến sắc, nhìn về phía Côn Bằng. Côn Bằng lắc đầu, Hồng Mông Tử khí ta cũng là lần đầu tiếp xúc, xem ra là có cao nhân đứng sau thao túng. Chuyện này rất kỳ lạ. Đông Hoàng Thái Nhất gật đầu, thì ra là vậy. Xem ra, chuyện này là do người phía trên an bài, chỉ là mục đích là gì? Côn Bằng lạnh lùng gật đầu, vừa rồi nếu yêu hoàng không ra tay, Hồng Vân cũng không cần cưỡng ép tách Hồng Mông Tử khí, có lẽ chúng ta đã có được. Giờ chỉ có thể hối hận. Trong lòng Côn Bằng rất bất mãn. Vừa rồi nếu không phải Đông Hoàng Thái Nhất đột nhiên ra tay, hắn đã bắt được Hồng Vân rồi. Rõ ràng Đông Hoàng Thái Nhất là muốn cướp Hồng Vân, nhưng hắn cũng không ngờ Hồng Vân lại quyết đoán như vậy, chủ động tách Hồng Mông Tử khí. Hừ, ngươi đang trách ta sao? Đông Hoàng Thái Nhất hừ lạnh, quay người bỏ đi. Côn Bằng sắc mặt khó coi, nhưng cũng chỉ có thể đuổi theo. Tuy bất mãn, nhưng không thể vì vậy mà đắc tội với yêu hoàng. Trong quả bầu, Trấn Nguyên Tử đang trông coi cung đèn của Hồng Vân. Hắn luôn có linh cảm, Hồng Vân chuyến này tuyệt đối sẽ không thuận lợi, thậm chí vừa rồi vội vàng chia tay, có thể là vĩnh biệt. Nên hắn luôn căng thẳng, hy vọng cung đèn không tắt. Đây là hồn đăng của Hồng Vân, hồn phách không diệt, cung đèn sẽ không tắt. Đang lúc hắn thất thần, cả đại điện bỗng chìm vào bóng tối. Vốn dĩ đại điện được chiếu sáng bởi ngọn lửa leo lét, bóng tối đột ngột khiến Trấn Nguyên Tử không thích ứng. Bóng tối không thể làm hắn bị thương, nhưng lại khiến hắn đau khổ hơn. Lão hữu, ngươi cuối cùng vẫn ra đi. Trấn Nguyên Tử vô cùng đau lòng, nỗi sợ hãi trong lòng đã thành hiện thực. Ngươi nên bàn bạc với ta, chúng ta cùng đi, có lẽ còn một tia hy vọng. Đồng thời hắn cũng vô cùng tự trách, tại sao lúc đó mình lại nhút nhát như vậy, không đuổi theo. Yên tâm đi lão hữu, mối thù này ta nhất định sẽ báo. Trấn Nguyên Tử thề. Hắn giơ điện thư lên, bắt đầu tụ tập lực lượng điện thư. Từ khi có được điện thư, hắn chưa từng sử dụng uy năng của nó. Xem ra lần này phải thật sự để điện thư hiện thế. Hắn luôn chán ghét sự chém bem trong hồng hoang, ngươi bem ta, ta bem ngươi, vì tài nguyên tu luyện, vì pháp bảo, vì đủ loại lợi ích. Đây không phải là một thế giới hồng hoang bình thường, thế giới này quá nhiều sát lục, quá ít tình cảm. Nhưng hắn chỉ là một người, hắn không thể thay đổi, nên đối mặt với sát lục, hắn thà trốn trong quả bầu, mắt không thấy tâm không phiền. Nhưng dù vậy, tại sao thù hận vẫn tìm đến hắn? Hồng Vân đạo hữu có lỗi gì? Hồng Mông Tử khí không phải thứ hắn muốn, nhưng tại sao lại rơi vào tay hắn? Người đã chết một lần, tại sao vẫn không thể buông bỏ? Chẳng lẽ hắn không biết lợi ích đối với người hồng hoang có ý nghĩa gì sao? Có thể nói, hắn chính là bị tia Hồng Mông Tử khí kia hại chết. Ở xa trong Tử Tiêu cung, Hồng Quân bỗng cảm thấy có gì đó, bấm đốt ngón tay tính toán, nhíu mày. Trấn Nguyên Tử trấn áp địa mạch hồng hoang, vốn không nên ra khỏi quả bầu, không ngờ vì chuyện của Hồng Vân mà hắn lại gặp chuyện. Thì ra là vậy, đáng lẽ hắn phải có kiếp nạn này. Hồng Quân nhắm mắt lại, đồng thời phân phó Hạo Thiên, 3 năm sau, ngươi hãy đến yêu tộc, đưa Trấn Nguyên Tử về an toàn. Hạo Thiên có chút hoang mang, nhưng vẫn gật đầu, tuân lệnh sư tôn. Nơi Hồng Vân gặp nạn, Trấn Nguyên Tử đứng tại chỗ. Hồng Vân không phải bị một người bem, yêu khí nồng nặc như vậy, chắc chắn là do yêu tộc làm. Hắn và yêu tộc không có thù oán, chỉ có Côn Bằng có chút liên quan đến hắn. Xem ra là Côn Bằng rồi. Trấn Nguyên Tử lấy địa thư ra, truy tìm nguồn gốc, mở thiên đế chi nhãn, xem lại tình hình lúc đó. Khi hắn thấy Đông Hoàng Thái Nhất và Côn Bằng liên thủ vây bem Hồng Vân, hắn trầm mặt, trong mắt ngưng tụ huyết lệ. Là yêu hoàng, lại tham lam bảo vật của yêu tộc, người thần cộng phẫn, bất nhân bất nghĩa, đáng chết. Đáng chết. Côn Bằng tiểu nhân, hại chết bạn ta nhất định phải băm vào ngươi. Trấn Nguyên Tử nhìn chằm chằm vào địa thư, địa mạch hồng hoang có 8 vạn mạch, hôm nay ta muốn dùng địa mạch báo thù riêng. Thiên đế chứng giám, ngày sau ta nhất định sẽ trấn áp địa mạch hồng hoang, bảo vệ hồng hoang vạn đời an bình. Nói xong, hắn cầm địa thư đứng dậy. Theo tiếng hét lớn của hắn, trên mặt đất đột nhiên xuất hiện từng con rồng đá. Những con rồng đá này đầu sừng dữ tợn, kim quang lấp lánh, như thần tiên hạ phàm. Hắn đứng trên con rồng đá mạnh nhất, bay lên trời, hướng về yêu đình. Vạn long bay lên trời, cả hồng hoang chấn động. Mặt đất rung chuyển không ngừng, sông nước cuồn cuộn, núi tuyết sụp đổ, trời long đất lở, như cảnh tượng ngày tận thế. Vô số đại năng hồng hoang chấn động, rốt cuộc là ai có năng lực như vậy,
lại có thể làm chấn động cả Hồng Hoang. Trong yêu đình, yêu soái Phi Liêm loạng choạng, vẻ mặt kinh hoàng, "Yêu hoàng đại nhân, không xong rồi. Có yêu long đánh tới, đã đến Nam Thiên môn rồi." Lúc này, Đông Hoàng Thái Nhất đang bàn bạc việc với Đế Tuấn. Thì ra Đế Tuấn và Thường Hy sắp sinh con, đây là đại sự của cả yêu đình. Hừ, yêu long nào dám xâm phạm yêu đình ta, thật là chán sống. Đại ca, hãy bảo vệ Thường Hy, chuyện này để ta giải quyết. Đông Hoàng Thái Nhất nổi giận, bay lên trời, hướng về Nam Thiên môn. 10 đại yêu soái theo sát phía sau, cũng có người bẩm báo cho Côn Bằng. Côn Bằng vốn không để ý, có Đông Hoàng Thái Nhất đích thân đi, hẳn là không cần hắn ra tay. Nhưng đột nhiên hắn cảm thấy có gì đó, cảm thấy hôm nay có tai kiếp. Hắn nhìn về phía nam, chẳng lẽ là vì chuyện này? Hắn bỗng nhiên nảy ra ý nghĩ, quay người hướng về Nam Thiên môn. Đông Hoàng Thái Nhất đến Nam Thiên môn, thấy người đến, lập tức kinh ngạc, "Trấn Nguyên Tử, ngươi tại sao lại xâm phạm yêu đình ta?" Thực ra trong lòng hắn đã có chút bất an. Tình bạn giữa Trấn Nguyên Tử và Hồng Vân nổi tiếng khắp Hồng Hoang. Ai cũng biết họ thân như anh em, là bạn bè chí cốt. Nhiều người đều hâm mộ mối quan hệ của họ, dù sao có được một người anh em tốt như vậy thật không dễ dàng. Đông Hoàng Thái Nhất, ngươi đến thật đúng lúc. Bên Hồng Vân, ngươi chính là tên đầu sỏ gây họa. Nếu không có ngươi, Hồng Vân sao lại chết đi. Trấn Nguyên Tử nổi giận, mang theo rồng đá xông vào thiên đình. Đông Hoàng Thái Nhất cũng nổi giận, triệu hồi Đông Hoàng Trung, định trấn áp thiên đình, bắt Trấn Nguyên Tử. Đột nhiên, sau lưng hắn vang lên tiếng kinh hô, "Địa mạch!" "Trấn Nguyên Tử, sao ngươi dám động dùng địa mạch?" Thì ra Côn Bằng đã đến. Hắn toát mồ hôi lạnh, nếu đến muộn một bước, e rằng hai người đã đánh nhau rồi. Quan trọng nhất là, địa mạch không thể tùy tiện động vào sẽ dính phải đại nhân quả. Hắn không muốn chớt oan uổng. Yêu hoàng đại nhân, không thể khinh suất. Đây là địa mạch, nếu lỡ làm tổn thương bản nguyên địa mạch, đừng nói là chuẩn thánh như chúng ta, dù là thánh nhân thật sự đến, cũng sẽ chịu phản phệ mãnh liệt, e rằng thánh vị bất bảo cũng có khả năng. Hèn chi hắn lo lắng, nếu không cẩn thận, yêu đình và Đông Hoàng Thái Nhất đều sẽ bị hủy. Đông Hoàng Thái Nhất giật mình, vậy phải làm sao? Chẳng lẽ cứ để hắn làm cản sao? Hắn vừa né tránh, vừa nhìn những con rồng đá trên sân. Hắn có thể dễ dàng né tránh, nhưng yêu binh của thiên đình thì không dễ dàng như vậy. Một chút sơ sẩy là bị đâm cho tan xác, thân thể tiêu diệt, hồn phách không nơi nương tựa. Nghĩ cách khống chế những con rồng đá này, Côn Bằng nhìn về phía Trấn Nguyên Tử, "Trấn Nguyên Tử đạo hữu, hãy dừng tay. Chuyện của Hồng Vân, chúng ta cũng là bị người ta xúi giục. Mấy hôm nay ta cũng đã nghĩ thông, tia hồng mông tử khí kia e rằng là quân cờ của người phía trên, chính là muốn chúng ta tự bem lẫn nhau, để giảm bớt đỉnh cấp chiến lực của Hồng Hoang." Lúc này Trấn Nguyên Tử đã nổi trận lôi đình, nào nghe lọt tai lời Côn Bằng nói. "Ta không quan tâm xúi giục gì, cũng không quan tâm tự bem lẫn nhau gì. Ta chỉ biết bem người thì đền mạng, nợ máu trả bằng máu, thiên kinh địa nghĩa. Lần này các ngươi liên thủ vây bem Hồng Vân thì phải đền mạng. Chết đi." Trấn Nguyên Tử gầm lên, rồng đá lại xuất hiện, như quân đội, bem về phía yêu tộc của yêu đình. Trong đại quân, theo trận chiến bắt đầu, Trấn Nguyên Tử thế như trẻ tre, không có cường giả nào có thể chống lại hắn. Không phải thực lực hắn mạnh, mà là những con rồng đá này bọn họ căn bản không dám chạm vào. Đông Hoàng Trung trấn áp không gian. Đông Hoàng Thái Nhất tức giận đến mức khóe mắt giật giật. Côn Bằng, phải làm sao? Đánh cũng không dám đánh, chạm cũng không dám chạm, cứ tiếp tục như vậy, cả yêu đình sẽ bị hắn phá hủy. Côn Bằng bất đắc dĩ, muốn vây bem Hồng Vân cũng không phải chỉ mình ta chủ ý. Thế này thì hay rồi, Hồng Vân chết rồi, nhưng việc dọn dẹp hậu quả lại phải do hắn làm. Côn Bằng nhìn Trấn Nguyên Tử, chuyện này chúng ta đã sai, nhưng muốn bem chúng ta thì không thể. Ngươi đưa ra một điều kiện đi, yêu tộc nhất định sẽ đáp ứng. Cơn giận của Trấn Nguyên Tử hơi dịu xuống, hắn nhìn yêu đình đổ nát, yêu binh chết vô số, hắn biết mình chỉ có thể làm đến mức này. Thứ nhất, bem hai vị chuẩn thánh, ta không có thực lực đó. Dù có địa thư, ta cũng không bem được. Hắn ngay từ đầu đã biết, nên mục đích của hắn căn bản không phải bem bọn họ. Hồng Vân đạo hữu tuy thân thể đã mất, nhưng hồn phách vẫn còn, hãy giao hồn phách cho ta sẽ đưa hắn đi chuyển thế. Đông Hoàng Thái Nhất và Côn Bằng nhìn nhau, vẻ mặt ngượng ngùng, Trấn Nguyên Tử đạo hữu, xin bớt giận. Hồn phách của Hồng Vân đạo hữu thật sự không ở trong tay chúng ta. Nếu ở trong tay chúng ta thà chịu thiên phạt. Chúng ta dám thề với trời, hồn phách của Hồng Vân đạo hữu đã bị một đại năng nào đó bắt đi, cụ thể là ai, chúng ta cũng không biết. Bọn họ cũng rất bất lực, kẻ đó ra tay rất dứt khoát, không để lại bất kỳ khí tức nào. Hơn nữa, lúc đó tâm tư của bọn họ đều đặt vào hồng mông tử khí, cũng không chú ý đến hồn phách của Hồng Vân. Thực ra trong mắt bọn họ, hồn phách Hồng Vân chạy thì chạy, chỉ cần có được hồng mông tử khí là được. Kết quả hồng mông tử khí không tìm được, hồn phách Hồng Vân còn bị một đại năng nào đó bắt đi. Đây đúng là gậy ông đập lưng ông, tự chuốc lấy phiền phức. Chết tiệt, hai người lừa ta, chẳng lẽ thật sự cho rằng ta dễ bắt nạt sao? Hôm nay ta sẽ tự bạo vạn mạch này, cùng lắm thì hồn phi phách tán. Ta muốn cho yêu tộc các ngươi trả giá. Trấn Nguyên Tử trong lòng lửa giận bừng bừng,
Hắn có chút xúc động muốn hủy diệt yêu đình. Cũng không trách hắn, chuyện đơn giản như vậy mà cũng không đồng ý, chẳng phải là ép hắn liều mạng sao? Đông Hoàng Thái Nhất hoảng sợ, không được. Địa mạch tự bạo, ta và Côn Bằng là chuẩn thánh không sao, có cơ hội sống sót. Đế Tuấn cũng không sao, dù sao hắn cũng có Hà Đồ Lạc Thư bảo vệ. Nhưng Thường Hy và Hy Hòa, cùng vô số yêu binh, thậm chí cả những yêu soái này, e rằng đều sẽ bị tiêu diệt. Vậy thì thật sự là mất nhiều hơn được. Trấn Nguyên Tử đạo hữu, thật sự không liên quan đến chúng ta. Lúc đó có đại năng ra tay, ta không phát hiện, đều không phát hiện. Chúng ta cũng là sau đó mới cảm nhận được. Lời hắn nói không sai, lúc đó đại năng ra tay, bọn họ căn bản không chú ý. Sau đó tìm kiếm hồn phách Hồng Vân mới tìm được manh mối. Lúc đó tâm tư của bọn họ đều đặt vào Hồng Mông Tử khí. Trấn Nguyên Tử nhìn bộ dạng cầu xin của bọn họ, cùng vô số yêu binh hoảng sợ quỳ xuống đất cầu xin, hắn mềm lòng. Cuối cùng vẫn không thể nhẫn tâm như ma đạo. Thôi, nếu vậy, hãy giao Hồng Mông Tử khí ra đây, ngày sau ta sẽ dùng nó đổi lấy hồn phách của Hồng Vân đạo huynh. Đông Hoàng Thái Nhất và Côn Bằng ngượng ngùng xòe tay, xin Hồng Vân đạo hữu thứ lỗi, Hồng Mông Tử khí chúng ta cũng không có được. Trấn Nguyên Tử sững sờ, vậy tại sao các ngươi lại ép chớt Hồng Vân đạo huynh? Côn Bằng chắp tay, chuyện này chúng ta cũng thấy kỳ lạ. Lúc đó, Hồng Vân đạo hữu cưỡng ép tách Hồng Mông Tử khí sắp dung hợp ra, ai ngờ sau khi Hồng Mông Tử khí tách ra, thân thể hắn lại sụp đổ. Hồn phách chạy trốn sau đó bị một đại năng nào đó bắt đi. Nhưng Hồng Mông Tử khí lại như có linh hồn, trong nháy mắt biến mất, cuối cùng cũng không thấy đâu nữa. Nói ra thật xấu hổ, nếu sớm biết như vậy, chúng ta dù thế nào cũng sẽ không ra tay với Hồng Vân đạo hữu. Chuyện này chủ yếu là Côn Bằng cũng hối hận. Nhưng dù hắn biết, với bản tính tiểu nhân của hắn, cũng nhất định sẽ ra tay. Nhưng lúc này Trấn Nguyên Tử không nghĩ đến điều đó. Hừ, đại thù của Hồng Vân đạo huynh ta nhất định sẽ báo, chỉ là lần này ta không phải đối thủ của hai người thôi. Nghe nói yêu hoàng đại nhân có hỗn độn kim thiềm vũ y, là tiên thiên linh bảo, phòng ngự kinh người, hãy lấy bảo vật này làm lễ vật tạ lỗi, ngày sau ta sẽ lại đến thỉnh giáo. Đông Hoàng Thái Nhất kinh ngạc nhìn Trấn Nguyên Tử, lão già thành thật này lại có ý nghĩ như vậy, muốn hắn mất máu, thật là sỉ nhục hắn. Nhưng khi hắn nhìn thấy vô số yêu binh chết, yêu đình đổ nát, hắn thở dài, thôi, cho ngươi đó, coi như là một bài học. Hắn trực tiếp đưa hỗn độn kim thiềm vũ y. Trấn Nguyên Tử lúc này mới hài lòng gật đầu. Hắn nhìn Côn Bằng, Đông Hoàng Thái Nhất, chuyện này chưa kết thúc, đây cũng là lời cảnh cáo ta thay thiên đạo dành cho các ngươi. Nhân quả tuần hoàn, báo ứng không sót một ai. Các ngươi làm những chuyện tổn hại trời đất này, sớm muộn gì cũng sẽ gặp báo ứng. Yêu tộc nếu còn không biết kiềm chế, sớm muộn gì cũng sẽ bị diệt tộc. Đông Hoàng Thái Nhất hừ lạnh, không để ý đến hắn. Côn Bằng chợt nghĩ, lại cảm thấy lời Trấn Nguyên Tử nói rất có lý. Tuy hắn là tiểu nhân, nhưng là tiểu nhân tâm tư linh hoạt, nếu không cũng sẽ không tu luyện đến cảnh giới cao như vậy. Hắn đã sớm cảm thấy đại thế thiên địa có chút nhắm vào yêu tộc. Tuy yêu tộc gần đây phát triển rất nhanh, nhìn như vô địch hồng hoang, nhưng một Trấn Nguyên Tử đã khiến bọn họ phải cúi đầu nhận lỗi, xin lỗi. Huống chi còn có vô số đại năng ẩn náu trong hồng hoang, nếu có một ngày bọn họ phạm lỗi, ai có thể bảo vệ bọn họ? Tuy yêu hoàng nữ oa là thánh nhân của yêu đình, nhưng sau khi hợp đạo, Côn Bằng cảm thấy tính tình nữ oa thay đổi rất nhiều. Hoặc nói hắn luôn cảm thấy trong mắt nữ oa, bọn họ chẳng khác gì kiến hôi, như hai người ở hai tầng lớp khác nhau. Cảm giác này rất không tốt. Trấn Nguyên Tử muốn đưa Vạn Long trở về. Trận chiến này, danh tiếng Trấn Nguyên Tử vang danh khắp thiên hạ. Ai cũng biết đến hắn, một người vì báo thù, dám khiêu khích yêu đình, còn ép yêu đình cúi đầu nhận lỗi, xin lỗi. Tuy không bem được yêu hoàng và yêu sư, nhưng cũng khiến yêu đình mất mặt. Đông Hoàng đại nhân, chuyện này cứ vậy bỏ qua sao? Yêu soái Kế Mông tiến lên. Trấn Nguyên Tử này quá kiêu ngạo, nhưng trong mắt Kế Mông vẫn không bằng yêu hoàng. Đông Hoàng Thái Nhất hừ lạnh, chờ hắn ra khỏi phạm vi yêu đình, nhất định phải bem hắn. Kế Mông gật đầu, tuân lệnh. Khi Trấn Nguyên Tử ra khỏi yêu đình, đột nhiên bị một tiểu đồng chặn lại. Hạo Thiên đạo hữu, có chuyện gì vậy? Trấn Nguyên Tử trong lòng lo lắng, chẳng lẽ là hắn? Ngọc Đế đại nhân, Địa Mạch đạo tổ bất mãn sao? Nếu thật sự là vậy, lần này thì thảm rồi. Hồng Quân lão sư có mời, xin Trấn Nguyên Tử đạo hữu đến Tử Tiêu cung một chuyến. Trấn Nguyên Tử thở dài, đi theo Hạo Thiên đến Tử Tiêu cung. Mà những người yêu tộc vốn định chặn bem bọn họ trên đường đều nhìn nhau. Hồng Quân thánh nhân ra tay rồi, chắc chắn là vì chuyện Trấn Nguyên Tử gây rối ở yêu đình. Xem ra thánh nhân vẫn thiên vị yêu tộc chúng ta. Kế Mông cười lớn 3 tiếng, sau đó dẫn các yêu soái trở về thiên đình. Đông Hoàng Thái Nhất và Côn Bằng lại không nghĩ như vậy. Bọn họ biết sự vô tình của thánh nhân, chẳng lẽ thánh nhân muốn bảo vệ Trấn Nguyên Tử? Côn Bằng cẩn thận nói. Đông Hoàng Thái Nhất gật đầu, dù sao, đến tay Hồng Quân, chúng ta cũng không làm gì được. Đến tay thánh nhân, hắn cũng bất lực. Trở về yêu đình, bọn họ vội vàng tu sửa yêu đình, dù sao lần này tổn thất rất nặng nề, đặc biệt là cả yêu đình bị phá hủy rất thảm. Trên mặt đất, Vu tộc nghe tin yêu đình bị đánh bại, đều ăn mừng, như vừa đánh thắng trận. Gần đây yêu tộc và Vu tộc xung đột liên miên. Cửu Phượng bộ lạc,
Hậu nghệ bộ lạc, Hình Thiên bộ lạc, Sivu bộ lạc, vân vân, các đại vu bộ lạc thường xuyên xảy ra tranh chấp với yêu tộc, thỉnh thoảng lại tranh giành địa bàn. Tuy yêu quản trời, vu quản đất, nhưng yêu tộc đa số đều ở trên mặt đất. Thông thường, vu tộc đều canh giữ lãnh địa của mình, ít khi giao lưu với người ngoài. Nhưng yêu tộc sinh sôi quá nhanh, tài nguyên tu luyện khan hiếm, địa bàn tự nhiên cũng khan hiếm. Nếu không muốn chết đói, bọn họ chỉ có thể xâm chiếm đất đai của vu tộc. Dưới đại thế, chiến tranh vu yêu thường xuyên xảy ra, nhưng mọi người vẫn kiềm chế, không để chiến tranh lan rộng. Yêu tộc ngu ngốc, bị người ta đánh đến tận yêu đình mà không dám hó hé gì. Chỉ là một lũ rác rưởi, là thức ăn của chúng ta. Sớm muộn gì ta cũng sẽ lên yêu đình, nướng thịt tam túc kim ô, nếm thử mùi vị của loài chim mặt trời này. Trong Sivu bộ lạc, mọi người cười ha hả. Trên bàn, một con yêu đã bị xẻ thịt. Bọn họ không biết con yêu này lai lịch không nhỏ, là con của yêu soái Thương Dương. Trấn Nguyên Tử đến Tử Tiêu cung, gặp Hồng Quân lão tổ. Thánh nhân chí tôn, tiểu đạo Trấn Nguyên Tử bái kiến. Hắn không dám tự xưng là đồ đệ, Hồng Quân cũng chưa từng nhận hắn làm đồ đệ. Hồng Quân gật đầu, Trấn Nguyên Tử, lần này ngươi quá xung động. Phải biết, địa mạch vừa động, sinh linh chắc chắn sẽ bị ảnh hưởng. Chuyện này nhân quả quá nặng. Hơn nữa, chuyện của Hồng Vân là ý trời, sao ngươi có thể tùy tiện nhúng tay vào? Trấn Nguyên Tử kinh ngạc, nghi hoặc hỏi, ý trời là ý gì? Hồng Quân nói, chuyện này phải kể từ lúc khai thiên lập địa. Từ khi trời đất mới mở, vạn vật sinh linh lần đầu tiên xuất hiện ở Hồng Hoang. Lúc đó, Hồng Vân đạo hữu sinh ra linh trí, vốn dĩ trách nhiệm điều khiển mây mưa là của hắn. Ai ngờ hắn ham chơi, lơ là nhiệm vụ, sau khi điều khiển mây mưa lại không biết thu hồi thần thông, khiến Hồng Hoang ngập lụt, sinh linh lầm than. Hơn nữa, còn cản trở ánh sáng mặt trời, vạn vật mất đi sinh khí, khiến sinh linh diệt vong. Đây là nhân quả hắn nợ thiên đế, cho nên mới có Hồng Mông tử khí rơi vào tay hắn, gánh chịu phản phệ của thiên đế. Đây là bí mật của Hồng Hoang, ta vốn không cần nói nhiều, nhưng ngươi cũng gánh vác trách nhiệm bảo vệ địa mạch, ta không thể không nhắc nhở ngươi. Lần này ngươi tự ý động dùng địa mạch, tội cũng không nhỏ. Ta phạt ngươi từ nay về sau ở trong quả bầu, trấn thủ địa mạch, không có lệnh của ta, không được ra ngoài. Ngươi có phục không? Nghe Hồng Quân kể lại, Trấn Nguyên Tử vô cùng kinh ngạc. Tuy không biết lời Hồng Quân nói có đúng hay không, nhưng nếu Hồng Quân đã dám nói như vậy, chắc chắn có nguyên nhân. Nếu vậy, hắn cũng không tiện nói gì thêm. Về hình phạt, hắn không dám nói nhiều, dù sao mình làm sai thì phải gánh chịu nhân quả. Hơn nữa, đây cũng là điều hắn cam tâm tình nguyện. Nếu không làm như vậy, hắn sẽ bị dằn vặt cả đời, đến lúc đó hắn thà chết còn hơn. Tuân lệnh đạo tổ. Vậy tiểu đạo xin cáo lui. Nói xong, Trấn Nguyên Tử rời đi, trở về quả bầu, bế quan không ra ngoài. Còn ở yêu tộc, chuyện của Trấn Nguyên Tử nhanh chóng bị mọi người quên lãng. Mọi người đều bị một chuyện khác thu hút. Con ta đường đường là con trai của yêu soái, là thiên chi kiêu tử, là tinh anh của thế gian, vậy mà lại bị vu tộc nướng ăn. Thật không thể nhịn được. Các vị có nguyện ý liên thủ với ta, tâu lên yêu hoàng, lần này nhất định phải cho vu tộc một bài học. Kế Mông vẻ mặt đau đớn, là người đứng đầu yêu soái, hắn cũng không ngờ chuyện này lại xảy ra. Chuyện này tuyệt đối không thể bỏ qua. Phải biết rằng mỗi yêu soái ở đây đều có con cái, nếu để mặc vu tộc săn bem, bọn họ còn mặt mũi nào nữa? Chẳng lẽ người yêu tộc đều là thức ăn sao? 10 đại yêu soái liên hợp nhiều cường giả yêu tộc đến thiên đình. Yêu hoàng đại nhân, xin hãy làm chủ cho chúng tôi. Vu tộc quá đáng, lại bắt con trai của yêu soái nướng ăn, thật là sỉ nhục. Xin yêu hoàng xuất binh tiêu diệt vu tộc, đòi lại công đạo cho chúng tôi. Kế Mông khóc như đứa trẻ, như vừa mất con vậy. Thương Dương đã khóc đến mức không thở nổi, từ đầu đến cuối không nói một lời, nhưng nỗi đau của người mẹ đã thể hiện rõ ràng. Vu tộc sao dám làm vậy? Đông Hoàng Thái Nhất kinh hãi. Hắn không ngờ yêu tộc lại bị vu tộc bắt nạt đến mức này. Nhưng hắn nghĩ đến một chuyện, đột nhiên thở dài, ta cũng muốn tiêu diệt vu tộc, nhưng vu tộc có 12 tổ vu, có đại trận thập nhị đô thiên thần sát, uy lực vô cùng, chúng ta không phải đối thủ. Hơn nữa, vu tộc ai cũng mạnh mẽ, thực lực kinh người, nào dễ tiêu diệt như vậy. Lúc này, Tây Hoàng Phục Hy tiến lên, gần đây ta tham ngộ Hà Đồ Lạc Thư, có chút lĩnh ngộ. Đại trận Chu Thiên Tinh đấu, nếu yêu tộc chúng ta có thể bố trí thành công, hẳn là có thể chống đỡ đại trận thập nhị đô thiên thần sát. Nhưng thực lực vu tộc quá mạnh, không dễ bem à. Đông Hoàng Thái Nhất thở dài, tuy yêu tộc gần đây phát triển rất nhanh, nhưng đối đầu với vu tộc vẫn có chút lực bất tòng tâm. Yêu sư Côn Bằng đi tới, nhỏ giọng nói với Đông Hoàng Thái Nhất, chuyện này ta có biện pháp, chỉ là biện pháp này cần hành động bí mật, xin yêu hoàng đại nhân cho ta nói chuyện riêng. Đông Hoàng Thái Nhất nhìn mọi người cứ thảo luận trước, ta và yêu sư có việc cần bàn bạc. Nói xong, bọn họ đi đến hậu điện của yêu đình. Yêu sư, ngươi có biện pháp đối phó với vu tộc sao? Yêu sư Côn Bằng ở yêu tộc là người rất thông minh, có thể nói đại sự của yêu tộc đều do Côn Bằng xử lý. Nếu hắn nói có biện pháp đối phó với vu tộc, vậy chắc chắn là có biện pháp. Đông Hoàng đại nhân có biết nhân tộc không?
Đông Hoàng đại nhân có biết bảo vật luyện chế từ hồn phách nhân tộc có thể dễ dàng gây thương tổn bản nguyên của Vu tộc không? Đông Hoàng Thái Nhất mừng rỡ, mắt sáng lên, ngươi nói là dùng hồn phách nhân tộc luyện chế đồ vật như tù ngưu kiếm. Côn Bằng gật đầu, đúng vậy, nhưng chuyện này cần giấu nữ oa đại nhân. Dù sao nàng cũng là người sáng tạo ra nhân tộc, để nàng biết chuyện này, e là không ổn. Đông Hoàng Thái Nhất xua tay, chuyện này dễ thôi, ta sẽ chọn lựa tinh nhuệ bí mật thực hiện. Hơn nữa, nữ oa thánh nhân cũng không quan tâm đến chuyện của nhân tộc, nàng không để ý đến nhân tộc lắm. Côn Bằng gật đầu, đúng vậy, nữ oa thánh nhân tính tình thay đổi rất nhiều, coi nhân tộc như kiến hôi. Nhưng chúng ta cũng phải đề phòng, e rằng sau này yêu tộc có chuyện, nữ oa thánh nhân cũng sẽ không ra tay. Hắn nhân cơ hội này nhắc nhở yêu hoàng, dù sao nếu đại chiến Vu yêu thật sự bắt đầu, không thể tính nữ oa thánh nhân vào lực lượng của yêu tộc. Ta hiểu rồi, chuyện này giao cho ngươi làm, tinh nhuệ cứ tùy ý chọn, nhưng nhất định phải đáng tin cậy. Côn Bằng gật đầu, yêu hoàng đại nhân yên tâm, chuyện này giao cho ta, nhất định sẽ làm thỏa đáng. Diệt trừ Vu tộc là tín niệm cả đời của mỗi người yêu tộc. Bất kỳ sinh linh nào cũng không muốn trên đầu mình có một kẻ ăn thịt luôn muốn nuốt chửng mình. Đông Hoàng Thái Nhất một mình trở về Lăng Tiêu Điện, Vu tộc quá đáng, lại dám săn bem con cái yêu tộc ta, đây là muốn đoạn tuyệt truyền thừa, hủy hoại căn cơ của ta. Thật không thể nhịn được. Từ hôm nay trở đi, 10 đại yêu soái thống lĩnh Cửu Châu thập địa, 108 yêu huyệt, cho các ngươi 10 năm, ta muốn các ngươi tập trung tất cả yêu binh, chờ lệnh của ta. Kế Mông cùng các yêu soái khác mừng rỡ, yêu hoàng đại nhân cuối cùng cũng không nhẫn nhịn nữa. Bọn họ và Vu tộc vốn không đội trời chung, nhất là Vu tộc còn thường xuyên săn giết bọn họ để thỏa mãn cơn đói. Nếu chỉ là để lấp đầy bụng, ngươi bem ta, ta bem ngươi cũng không sao, dù sao đó cũng là bản năng. Nhưng bọn họ lại vì hưởng lạc, vì thưởng thức bộ phận non nớt nhất của yêu tộc mà tàn sát yêu tộc, ở Vu tộc là chuyện rất bình thường. Mà yêu tộc số lượng quá nhiều, bản thân cũng tự chém bem lẫn nhau, nên cũng không có gì đặc biệt. Đáng tiếc, những kẻ này không biết sống chết, lại dám trêu chọc con trai của Thương Dương. Quan trọng nhất là, các ngươi lại thật sự ăn hắn. Đây chẳng phải là kết thù với yêu tộc sao? Trong tình hình này, thảo nào yêu tộc lại có động tĩnh lớn như vậy? Hành động của yêu tộc không phải hoàn toàn không bị Vu tộc phát hiện, nhưng do Vu tộc quá mạnh mẽ và tự cao, nên chẳng coi yêu tộc ra gì. Trong các bộ lạc nhân tộc, bộ lạc Hiên Viên báo cáo với Hiên Viên đại nhân rằng bộ lạc Hỏa Ly, bộ lạc Thăng Hà, bộ lạc Yến Thương đều bị yêu tộc tàn sát. Những đại yêu kia như phát điên, không ngừng bem chóc. Nhân tộc đã hướng đến bộ lạc Hiên Viên chúng ta rồi. Từ Phương đang trò chuyện với Hiên Viên thì sững người, đứng dậy, yêu tộc dám làm vậy, biết ai cầm đầu không? Tu sĩ nhân tộc khóc lóc, kẻ ra tay là Trọng Minh Điểu, thuộc hạ đắc lực của Côn Bằng. Hắn dẫn theo nhiều yêu tộc loài chim, không ngừng tàn sát nhân tộc, còn thu thập linh hồn của họ. Xin Hiên Viên đại nhân làm chủ, lần này nhân tộc tổn thất nặng nề, đều do yêu tộc gây ra. Từ Phương gật đầu, ta đã hiểu, ta nhất định bắt yêu tộc phải trả giá. Hắn bay lên, hướng về bộ lạc gần nhất. Lúc này nhân tộc chưa có nhân hoàng, các bộ lạc phân tán khắp Hồng Hoang. Trong tình huống này, cơ bản là tự chiến đấu, không có cơ hội liên kết. Từ Phương cảm ứng yêu khí xung quanh, tìm thấy Trọng Minh Điểu đang định tiếp tục ra tay. Ngươi là kẻ yêu tộc phái đến thu thập linh hồn. Trọng Minh Điểu và đám yêu tộc đã sát đỏ mắt, đồng loạt nhìn chằm chằm Từ Phương, ngươi là ai? Đừng xen vào việc của người khác, cẩn thận mất mạng. Từ Phương lắc đầu, ngay cả ta ngươi cũng không biết. Xem ra phải bị trừng phạt rồi. Từ Phương vung tay, ngón tay điểm nhẹ. Ngón tay của hắn với tốc độ chậm chạm vào đầu Trọng Minh Điểu. Trọng Minh Điểu muốn né tránh nhưng phát hiện dù thế nào cũng không thoát được, như bị khóa chặt. Tình huống kỳ lạ này khiến hắn kinh hãi. Đúng lúc này, trên Cửu Thiên có người hét lớn, các hạ hãy dừng tay. Nhưng Từ Phương mặc kệ, điểm thẳng vào trán Trọng Minh Điểu. Bùm. Trọng Minh Điểu, kẻ có tu vi đuổi kịp yêu soái, không có khả năng phản kháng, tan thành tro bụi. Cảnh tượng này khiến mọi người kinh ngạc. Đáng chết. Phá đại sự của yêu tộc ta, giết trọng thần của ta. Yêu tộc ta và ngươi không đội trời chung. Đám yêu tộc đồng thanh gào thét. Đại nhân, báo thù cho Trọng Minh Điểu đại nhân. Chúng mong đợi thủ lĩnh của mình dùng lôi đình thủ đoạn bem chớt Từ Phương. Giọng nói kia rớt, một tiếng sấm vang lên, giữa không trung xuất hiện một đường trắng rồi biến mất. Từ Phương đứng giữa không trung, sững sờ, Côn Bằng gian xảo, lại chạy thoát rồi. Phải nói rằng tên này rất quyết đoán, biết rõ tình thế, nếu liều lĩnh tấn công chắc chắn sẽ chết, nên đã bỏ chạy. Đám yêu tộc bên dưới im bặt. Đại nhân tha mạng. Xin đại nhân tha cho chúng tôi không cố ý. Đại nhân tha mạng. Đều là Côn Bằng ra lệnh, không liên quan đến chúng tôi. Tiếng cầu xin vang lên khắp nơi. Từ Phương không hề thương xót. Những kẻ này tàn sát nhân tộc, tội đáng muôn trớt. Hơn nữa, hắn biết nhân tộc sẽ là nhân vật chính trong tương lai, sinh mệnh của họ là do thiên đạo an bài, thiên ý sở về, sau này nhất định sẽ lớn mạnh. Vì vậy, hắn đã đặt cược vào nhân tộc. Những kẻ này tàn sát nhân tộc chính là đối đầu trực tiếp với hắn. Kiếp sau đầu thai cẩn thận hơn, đừng đi theo loại người như vậy. Từ Phương vung tay, một bàn tay khổng lồ xuất hiện trên không trung.
Đám yêu tộc quay đầu bỏ chạy, dùng đủ mọi loại thuật độn thổ, huyết độn, nhưng bàn tay kia như che phủ cả bầu trời, không thể trốn thoát. Chẳng mấy chốc, chúng đều biến thành thịt nát. Nhìn xác chết nhân tộc khắp nơi, Từ Phương thở dài, chôn cất họ. Hắn cẩn thận tìm kiếm, nhưng phát hiện khắp Hồng Hoang không có linh hồn của những người này, quả nhiên đã bị Côn Bằng lấy đi. Hắn lẩm bẩm với những người đã khuất, như đang tự an ủi mình, nhân tộc sao lại phải chịu cảnh này. Chuyện này nhất định sẽ có kết quả, nhưng bây giờ chưa phải lúc. Từ Phương bay đi, ngay khi hắn rời khỏi, một bóng người xuất hiện tại đó. Hơi thở quen thuộc này, chắc chắn là Từ Phương. Nhưng hắn không phải đang bế quan sao? Tại sao lại xuất hiện ở đây? Bóng người hiện ra, chính là Hồng Quân lão tổ. Bàn tay khổng lồ kia đã kinh động đến ông. Quả nhiên không sai, có thể làm được điều này, cả Hồng Hoang chỉ có Từ Phương. Người này rốt cuộc có mục đích gì? Tu vi không cao, e là che giấu. Có lẽ thực lực của hắn đã đạt đến đỉnh cao thánh nhân. Xem ra mục đích của hắn cũng là cảnh giới đó. Trên thánh nhân còn có cảnh giới, đó là Hỗn Nguyên thánh nhân, có thể sánh ngang với thiên đạo. Mà Từ Phương thực lực mạnh như vậy, vẫn không ngừng bày mưu tính kế ở Hồng Hoang, nếu không có mục đích thì không thể nào. Theo ta đoán, mục đích của hắn chính là cảnh giới đó. Trong yêu tộc, Côn Bằng thở hổn hển chạy về yêu đình. Đông Hoàng Thái Nhất nghi hoặc nhìn hắn, yêu sư sao lại vội vàng như vậy? Côn Bằng thở dốc, trong nhân tộc có cường giả bảo hộ, e là không thể tiếp tục chế tạo đồ vu kiếm nữa. Cường giả kia quá mạnh, một chiêu diệt trừ Trọng Minh Điểu. Đó là thuộc hạ đắc lực của ta, thực lực sánh ngang yêu soái, ngay cả ta cũng phải đánh mấy chục chiêu mới hạ được hắn. Vậy mà tên kia chỉ dùng một ngón tay đã bem chết hắn. Lời của Côn Bằng khiến Đông Hoàng Thái Nhất kinh ngạc, chẳng lẽ là thánh nhân ra tay? Nhưng nếu nữ oa thánh nhân biết chuyện này, đột nhiên, Phục Hy từ bên cạnh bước ra, biết chuyện gì? Đồ vu kiếm là sao? Vừa nhắc đến muội muội ta, nữ oa. Yêu Hoàng đại nhân, có thể nói cho ta biết chuyện gì không? Đông Hoàng Thái Nhất cau mày, Tây Hoàng, ngươi đến khi nào? Sao ta không phát hiện ra hơi thở của ngươi? Điều này là không thể, trong toàn bộ yêu tộc, không có chuyện gì mà hắn không biết, nhưng Phục Hy đến mà hắn lại không hề hay biết. Phục Hy nhíu mày, không thể nào, ta cứ thế đi vào, không hề che giấu. Mấy người nhìn nhau, e là có kẻ giở trò, che giấu linh thức của Đông Hoàng đại nhân. Đông Hoàng lắc đầu, không thể nào, ai có năng lực lớn như vậy? Trừ phi là thánh nhân đích thân ra tay. Mọi người nghi hoặc, bọn họ đều chưa từng tiếp xúc với thánh nhân. Côn Bằng bỗng nhiên tỉnh ngộ, vội vàng kiểm tra bản thân. Đột nhiên, hắn cảm thấy dưới cánh có vật lạ, liền dùng sức kéo ra. Nhìn kỹ, đó là kết tinh của Thiềm Thử. Hắn biến sắc, không biết mình đã trúng chiêu từ lúc nào. Đông Hoàng Thái Nhất mặt mày xám xịt. Hắn đường đường là yêu hoàng, vậy mà bị người ta đùa giỡn ngay trong yêu đình, thật là sỉ nhục. Phục Hy cau mày, người này thực lực mạnh như vậy, tại sao lại chỉ nhắm vào lúc ta đến? Đông Hoàng đại nhân đã làm gì với nhân tộc? Lúc này nếu muội muội ta, nữ oa, biết được, e là khó mà giải thích. Xin yêu hoàng đại nhân nói cho ta biết, ta cũng tiện xử lý hậu quả. Ta cũng là yêu tộc, sẽ không bỏ mặc tộc mình. Lời của Phục Hy khiến hai người thở phào nhẹ nhõm. Việc bọn họ làm, đối với yêu tộc là đại lợi, nhưng đối với nữ oa thì không tốt lắm. Tây Hoàng đại nhân, Vu tộc luôn nhăm nhe yêu tộc chúng ta, lại còn dám bem con trai của yêu soái, thật là sỉ nhục. Để báo thù, chúng ta quyết định ra tay với Vu tộc. Chỉ là việc này không dễ dàng. Chúng ta phát hiện linh hồn của nhân tộc có thể gây ra tổn thương lớn cho Vu tộc. Cho nên, Côn Bằng thở dài, cẩn thận nhìn Phục Hy. Phục Hy mặt mày xám xịt, cho nên các ngươi đi tàn sát nhân tộc, chế tạo bảo vật đối phó Vu tộc. Côn Bằng gật đầu, quay mặt đi, không dám nhìn Phục Hy. Hoang đường. Sao có thể vì đối phó Vu tộc mà đi tàn sát nhân tộc? Nhân tộc, yêu tộc cũng là một thể, liên kết nhân tộc đối phó Vu tộc chẳng phải tốt hơn sao? Chuyện này đã làm rồi, mà thánh nhân lại cố ý cho chúng ta biết, e là sau này sẽ gây trở ngại cho yêu tộc. Thôi vậy, việc yêu hoàng đại nhân làm là vì toàn bộ yêu tộc, nhưng yêu tộc chúng ta không thể làm chuyện bất nhân bất nghĩa. Nhân tộc sinh tồn đã khó khăn, lại còn bị kẹp giữa các tộc, sau này nói ra, ngay cả nữ oa thánh nhân cũng không quản, thật đáng thương. Chuyện này ta sẽ gánh vác, ta nguyện xuống trần chuyển thế, dẫn dắt nhân tộc sinh tồn ở Hồng Hoang. Đông Hoàng Thái Nhất và Côn Bằng kinh ngạc, Tây Hoàng không thể làm vậy. Đây là quyết định của chúng ta, cùng lắm sau này đối xử tốt với nhân tộc một chút, sao có thể bắt Tây Hoàng chuyển thế luân hồi. Đây tuyệt đối không phải điều Đông Hoàng Thái Nhất bọn họ muốn thấy. Có được một lô đồ vu kiếm, lại mất đi một Tây Hoàng, thật là muốn mạng của bọn họ. Nhân quả tuần hoàn, báo ứng không sai. Nếu ta không hy sinh, e là toàn bộ yêu tộc sẽ gặp nạn. Thánh nhân đã ra tay rồi, chẳng lẽ chúng ta còn lựa chọn nào khác sao? Thánh nhân tại sao lại chỉ cho ta biết, chẳng phải là muốn ta thay yêu tộc gánh vác tai họa sao? Yêu hoàng đại nhân cũng đừng quá lo lắng, ta sẽ lưu lại một phân thân, tổ chức Chu Thiên Tinh đấu đại trận, đến lúc đó nhất định sẽ không làm hỏng đại sự của yêu tộc. Nghe Phục Hy nói vậy, Đông Hoàng Thái Nhất mới thở phào nhẹ nhõm. Một mình Phục Hy tuy mạnh, nhưng chưa đủ sức thay đổi cục diện.
Nhưng Chu Thiên Tinh đấu đại trận này là trận pháp đệ nhất thiên hạ mà hắn biết, là thủ đoạn duy nhất để yêu tộc chống lại thập nhị đô thiên thần sát đại trận của Vu tộc. Nếu mất đi Chu Thiên Tinh đấu đại trận, bao nhiêu đồ vu kiếm cũng không thể bù đắp được. Thôi được, sau này ta sẽ đi giải thích với nữ oa thánh nhân. Vậy làm phiền Tây Hoàng đại nhân. Đông Hoàng Thái Nhất miễn cưỡng đồng ý. Phục Hy nhìn hắn thật sâu, chắp tay cáo từ. Trở về chỗ ở, hắn phân chia thần hồn, một phần hóa thành Tây Hoàng của yêu tộc, một phần hướng về nhân tộc. Hắn định mượn xác tái sinh, trực tiếp chuyển hóa thành nhân tộc. Linh hồn hắn du đãng khắp hồng hoang, đến một bộ lạc nhỏ. Lúc này, trong bộ lạc vừa vặn có âm dương giao hợp. Một năm sau, có thêm vài cặp nam nữ. Trong đó, một đứa trẻ khi sinh ra có chim xanh bay lượn, phượng trắng múa, hào quang vạn trượng, như thần tiên giáng trần. Tộc trưởng bộ lạc cảm thấy đứa trẻ này tương lai nhất định sẽ làm nên đại sự, từ nay về sau, ngươi tên là Phục Hy. Từ đó, ở Hồng Hoang có thêm một bộ lạc nhỏ, trong bộ lạc có một người tên là Phục Hy. Hắn dẫn dắt bộ lạc nhân tộc gian nan sinh tồn ở Hồng Hoang. Bộ lạc nhỏ này nhanh chóng nổi lên ở Hồng Hoang, xây nhà, tạo lửa, khai phá con đường tu luyện, mở rộng bộ lạc, phát minh ra các loại dụng cụ, chế tạo các loại bảo vật. Từ đó về sau, trong nhân tộc có một bộ lạc vang danh khắp Hồng Hoang, đó chính là bộ lạc Phục Hy, tộc trưởng của bộ lạc chính là Phục Hy. Từ Phương đang ẩn cư trong bộ lạc Hiên Viên, đột nhiên nghe được tin tức về Phục Hy, trong lòng cảm thấy đại thế Hồng Hoang không thể ngăn cản, xem ra Vu Yêu đại chiến sắp bắt đầu. Trong yêu tộc, chiến tranh toàn diện đã được động viên đến cuối cùng, tất cả yêu tộc đã tập hợp. Đúng lúc này, một đại sự xảy ra trong yêu tộc. Chúc mừng yêu hoàng đại nhân. Nương nương đã sinh hạ 10 tiểu kim ô, đứa nào cũng thiên phú dị bẩm, đều là thiên tài tu luyện hàng đầu. Yêu tộc chúng ta hậu kế, cả yêu đình tràn ngập niềm vui. Hóa ra là thái tử của yêu hoàng Đế Tuấn đã chào đời. 10 tiểu kim ô chính là 10 vị thái tử tương lai của yêu tộc. Đông Hoàng Thái Nhất, Côn Bằng, các yêu soái đều đích thân đến chúc mừng. Ngay cả nữ oa thánh nhân cũng hiếm khi xuất hiện, yêu tộc hậu kế có người, bổn thánh rất vui mừng. Đây là bảo vật bổn thánh sử dụng trước khi thành thánh, tên là Hoàng Kim Lăng, vừa vặn có 10 cái, tặng cho các thái tử. 10 tiểu kim ô nhận được bảo vật cũng rất vui mừng, đồng loạt ngửa mặt lên trời hót vang, như đang chúc mừng sự ra đời của mình. Nhìn thấy thần thái của tiểu kim ô, tất cả yêu tộc đều vô cùng vui mừng. Yêu hoàng Đế Tuấn đặt tên cho từng đứa, cái tên nào cũng oai phong lẫm liệt. Trong đó có một kim ô có vẻ ngoài ủ rũ, khác biệt với những huynh đệ khác. Kim ô này tên là Lục Á, chính là thập thái tử của yêu tộc. Hắn không thích giao du, chỉ thích tu luyện, luôn miệng nói muốn chứng trường sinh đại đạo, không hợp với những kim ô khác. 9 người anh của hắn tự nhiên khinh thường, cho rằng hắn quá thư sinh, không hoạt bát. Hai, đại ca cứ rủ chúng ta đi chơi mãi, thật chán quá. Vậy ngươi muốn làm gì? Hay là thế này, chúng ta lén lút ra khỏi yêu đình, đến Hồng Hoang chơi đùa một chút thì sao? Không được, không được. Yêu hoàng phụ hoàng biết được sẽ đánh chúng ta. Sợ gì, cùng lắm thì cùng chịu phạt. Hơn nữa phụ hoàng thương chúng ta như vậy, sao nỡ đánh chúng ta chứ? 9 kim ô bàn bạc, quyết định cùng nhau bỏ trốn. Chỉ là sợ thập thái tử Lục Á báo tin, nên cũng ép hắn đi cùng. 10 kim ô đến Hồng Hoang, bay lượn trên bầu trời, vô cùng tự tại. Chỉ là chúng không biết rằng, chúng cùng mặt trời đồng mệnh, vận mệnh giao nhau. Trên người chúng phát ra là Thái Dương chân hỏa. 10 kim ô đồng thời xuất hiện trên bầu trời, cũng có nghĩa là 10 mặt trời xuất hiện. Thái Dương chân hỏa khủng khiếp bao trùm khắp Hồng Hoang, biển cả gần như sôi sục, vô số sinh linh bị luộc chín, gần như biến thành cá luộc. Khi chúng đến đất liền Hồng Hoang, càng khiến mặt đất nứt nẻ, cây cối khô héo, rừng rậm biến mất. Tất cả sinh linh đều chạy trốn, tìm kiếm nơi sinh tồn. Tình huống này khiến mọi người kinh ngạc, đặc biệt là Vu tộc. Nhiều đại vu lần lượt xuất hiện, yêu tộc quá đáng. Chẳng lẽ thật sự tưởng chúng ta không dám động đến thái tử của chúng sao? Cứ để mặc lũ nhóc này làm càn, để ta ra tay, ăn sống chúng. Bổn tọa chưa từng ăn tiểu kim ô, không biết mùi vị thế nào. Lũ yêu tộc này không biết điều, vậy mà còn dám xuất hiện ở Hồng Hoang. Hôm nay vừa vặn trừ bỏ hậu hoạn, tránh cho yêu tộc lớn mạnh. Đúng lúc các đại vu định ra tay, Đông Hoàng Thái Nhất và Đế Tuấn vội vàng chạy đến. Lũ nhóc này, vậy mà dám lén lút chạy ra khỏi yêu đình, gây ra đại họa như vậy. Thật là chiều hư chúng rồi. Hai người biết rõ mức độ nghiêm trọng của chuyện này. Không chỉ khiến yêu tộc mang tiếng xấu, mà các sinh linh thương vong đều tính lên đầu yêu tộc. Khi yêu tộc cường thịnh thì không sao, nhưng nếu có một ngày yêu tộc suy tàn, e là sẽ bị mọi người xô đổ. Vì vậy, hai người mới vội vàng như vậy. Đợi lát nữa theo ta về. Từ nay về sau, các ngươi hãy bế quan ở Thái Dương Tinh cho ta. Tu vi không đạt đến chuẩn thánh, không cho phép các ngươi ra ngoài. Đế Tuấn tức giận nhìn chúng. Hắn đã nhận ra các đại vu đang âm thầm quan sát. Tuy rất tức giận vì việc tiểu kim ô làm, nhưng bọn họ càng lo lắng hơn là nếu đến muộn một chút, e là các đại vu sẽ thật sự ra tay. Mỗi đại vu đều có thực lực sánh ngang chuẩn thánh, đối phó với lũ tiểu kim ô này, e là chúng không phải đối thủ của một chiêu. Nếu 10 tiểu kim ô xảy ra chuyện, bọn họ sẽ hối hận cả đời. 10 kim ô bị cấm túc,
Vu tộc cũng rút lui. Hai tộc bề ngoài hòa hoãn, nhưng ngầm vẫn xung đột ngày càng nhiều. Đặc biệt là gần đây, Vu tộc cũng dò la được động tĩnh của yêu tộc, phát hiện ra ý đồ của bọn họ. Càng thêm cẩn thận, trong trường hợp không bị yêu tộc bắt được thóp, tận lực làm suy yếu thực lực của yêu tộc. Trong bàn cổ thần điện, 12 tổ vu tụ tập. Gần đây yêu tộc có dấu hiệu tập hợp, e là muốn ra tay với vu tộc chúng ta rồi. Tuy không biết nguyên nhân, nhưng chúng ta cũng phải đề phòng. Trúc Dung vẻ mặt nghiêm trọng nhìn các huynh đệ tỷ muội. Thập nhị muội hậu thổ, gần đây ta tu luyện tâm có sở ngộ, định du ngoạn hồng hoang, tiện thể xem xét động tĩnh của yêu tộc. Mong các huynh tỷ cho phép. Các tổ vu khác đều sững sờ. Tuy biết hậu thổ hơi khác biệt với bọn họ, vì bình thường nàng rất yên tĩnh, thích ăn chay, không thích ăn thịt, cũng không thích sát sinh, thích yên lặng tu luyện. Vu tộc đều tu luyện thể phách, nhưng hậu thổ lại thích cảm ngộ thiên đạo. Năm đó khi Từ Phương giảng đạo, hậu thổ nghe rất chăm chú, còn các tổ vu khác thì ngủ gật. Đó chính là sự khác biệt. Thập nhị muội nếu muốn ra ngoài, phải cẩn thận. Lũ yêu tộc tiểu nhân kia nếu lén tấn công muội, muội nhất định phải kiên trì đến khi huynh đệ chúng ta đến. Trúc Dung nói xong, đưa ra một tia tiên thiên thần hỏa, đây là bản mệnh thần hỏa của ta, tặng cho muội phòng thân. Các tổ vu khác cũng làm theo, đều lấy ra bản mệnh chi vật tặng cho hậu thổ phòng thân. Hậu thổ cảm động rơi nước mắt, đa tạ các huynh tỷ. Vậy tiểu muội cáo tử. Nàng bước ra khỏi bàn cổ thần điện, hướng về đại địa hồng hoang. Lúc này, hồng hoang sinh linh lầm than, trước có vu yêu đại chiến, các tộc đều bị liên lụy. Sau có 10 kim ô xuất thế, lại khiến thế gian thêm nhiều linh hồn. Từ xưa đến nay, linh hồn chớt đi vô số, những linh hồn này có cái tiêu tán giữa trời đất, còn lại phần lớn tụ tập lại với nhau. Cả hồng hoang hình thành nhiều linh vực. Những linh vực kỳ quái này sinh linh bất tận, không có bất kỳ sinh linh sống nào đi vào mà còn sống sót ra ngoài. Hôm nay, hậu thổ du ngoạn đến một linh vực, nàng cau mày nhìn nơi âm khí rậm rạp. Nơi đây địa khí ngưng tụ, sát khí nồng đậm, bên trong còn có vô số âm hồn tan sát lẫn nhau. Âm hồn mạnh nhất đã đạt đến Đại La Kim Tiên. Âm hồn cấp độ này đã mạnh hơn sinh vật dương gian, Đại La Kim Tiên bình thường không phải đối thủ của nó. Nhận thấy hậu thổ đi vào, âm hồn đó lập tức lao đến, ăn, cho ta ăn. Đó là một con quỷ đói, khi cảm nhận được sinh cơ của sinh linh, nó như nhìn thấy thức ăn, điên cuồng lao đến. Hậu thổ kinh hãi, không ngờ một âm hồn nhỏ bé lại dám tấn công tổ vu. Nàng ngưng tụ đại địa chi lực trong tay, lập tức bao bọc âm hồn đó. Nàng cẩn thận quan sát trạng thái của âm hồn này, phát hiện nó không có thần trí, vì nó nuốt quá nhiều linh hồn. Những linh hồn này tích tụ trong cơ thể nó, không thể tiêu hóa, lại không ngừng sinh ra lệ khí, khiến nó mất đi thần trí, trở thành ác ma chỉ biết bem chóc. Nàng thở dài, thế gian này đều là tai họa của vu yêu. Trời cao nhất định sẽ giáng đại kiếp, trừng phạt hai tộc vu yêu. Nàng nhìn vô số âm hồn, trong lòng có chút xúc động, mơ hồ cảm thấy đây chính là đạo của mình. Đột nhiên, trên không trung bay đến một đóa sen, rơi trúng đầu nàng. Đây là luân hồi tử liên, chính là cơ duyên của ngươi. Nghe thấy giọng nói này, hậu thổ cảm thấy quen thuộc, là ngươi sao, Từ Phương Thánh Tôn. Nàng có chút ngây ngốc cầm luân hồi tử liên. Từ Phương Thánh Tôn đã lâu không xuất hiện, không ngờ lại đột nhiên đưa thứ này đến đây. Mơ hồ, hậu thổ có chút ngộ ra, luân hồi tử liên này có lợi ích rất lớn đối với nàng. Hậu thổ tiếp tục đi, nơi này không phải cơ duyên của nàng. Nàng du ngoạn hồng hoang, đi khắp nơi, chứng kiến sinh tử, chém bem, thù hận. Trải qua càng nhiều, trong lòng càng khó yên tĩnh. Khi vô tình đến một vùng biển máu, hậu thổ bỗng nhiên tỉnh ngộ, nơi này chính là nơi ta thành đạo. Trong lòng nàng luôn có một ý nghĩ này vẫn chưa hoàn thiện, vì chưa có địa điểm thích hợp. Nhưng khi đến biển máu, nàng lập tức hiểu ra, đây là nơi trời ban, là cơ duyên mà thiên đạo ban cho nàng. Luân hồi tử liên, thì ra là vậy. Đây là vận mệnh của ta sao? Hậu thổ nhìn biển máu, nghĩ đến vô vàn linh hồn sinh linh. Hôm nay ta, tổ vu hậu thổ, cảm thấy vô vàn sinh linh hồng hoang chịu khổ sinh tử, không thể luân hồi chuyển thế. Từ hôm nay, ta sẽ lập ra U Minh địa phủ bên cạnh biển máu này. U Minh địa phủ là gì? U Minh là nơi linh hồn hướng về, địa phủ là nơi linh hồn chuyển sinh. Sinh linh sống thì sống ở hồng hoang, sinh linh chết thì về địa phủ. Luân hồi là gì? Luân hồi là để người chết chuyển sinh đến hồng hoang, để người sống sau khi chết hồn về địa phủ. Đến đi đi về, gọi là luân hồi. Địa phủ vừa lập, tức lập địa đạo pháp tắc. Ta sẽ là thánh nhân địa phủ, bình tâm nương nương, người đời hồng hoang sẽ được cai quản. Như câu nói nhất chiêu tích nguyên chí, hậu thổ bất phục ngô. Ta sẽ thân hóa luân hồi, U Minh địa phủ lập, hậu thổ tích nguyên chí. Nàng dùng thân thể vu tộc hóa thành U Minh địa phủ, từ địa phủ mà sinh ra, linh hồn hóa thành bình tâm nương nương. Sau khi hậu thổ hóa thân luân hồi, 11 tổ vu khác tâm có sở cảm. Trúc Dung cùng các tổ vu khác trong mắt chảy ra huyết lệ, thập nhị muội đã đi rồi. Bọn họ đều cảm nhận được sự lạc của hậu thổ. Trong huyết mạch tổ vu đều có ấn ký riêng, 12 người tâm ý tương thông, gặp nguy hiểm đều có thể cảm ứng lẫn nhau. Vì vậy, hậu thổ hóa thân luân hồi cũng đồng nghĩa với cái chết, 11 tổ vu tự nhiên đều cảm ứng được. Bọn họ đau lòng,
lửa giận bốc lên, rốt cuộc là ai hại thập nhị muội? Thập nhị muội vậy mà bị người ta mê hoặc, từ bỏ thân thể vu tộc, đây là vì cái gì? Các huynh đệ, tuy thập nhị muội đã thân vẫn, nhưng nàng cũng chưa hoàn toàn chết. Ta có thể cảm nhận được nàng ở trong địa phủ đó. Thập nhị muội đã hóa thân thành địa phủ, có thể nói địa phủ chính là thập nhị muội. Ta muốn đi xem nàng. Là muội muội út, hậu thổ được 11 tổ vu khác hết mực yêu thương. Có người hại muội muội của bọn họ, chính là hại người thân quan trọng nhất của bọn họ. 11 tổ vu bước ra khỏi bàn cổ thần điện, hùng hổ hướng về địa phủ. Tuy hậu thổ đã thân vẫn, nhưng bọn họ phải hỏi rõ, rốt cuộc hậu thổ bị ai hại. Khi đến địa phủ, bọn họ nhìn thấy hậu thổ đã hóa thân luân hồi, lúc này nên gọi là Bình Tâm nương nương. Thập nhị muội, sao lại làm vậy? Tại sao lại bỏ chúng ta mà đi? Đại ca Trúc Dung đau buồn hỏi. Đế Giang, Xoa Bỉ Thi cũng đều đau buồn. Bình Tâm nương nương vẻ mặt bình tĩnh, bản tọa là thánh nhân địa phủ, Bình Tâm nương nương. Hậu thổ kiếp trước đã chết, kiếp này chỉ là Bình Tâm nương nương. Các vị tổ vu không cần đau buồn. Vu yêu hai tộc tự có kết cục, ngày sau chúng ta còn có thể gặp lại. Rốt cuộc là ai khiến muội từ bỏ thân thể tổ vu, đến làm cái gì mà địa phủ chi chủ? Thập nhị muội, nói cho ta biết, ta nhất định sẽ báo thù cho muội. Trúc Dung bùng phát hỏa thần chi thân, thiêu đốt cả địa phủ một màu đỏ rực. Tổ vu Trúc Dung, không cần như vậy. Đây là thiên ý, là đại thế, không ai có thể ngăn cản. Kiếp trước kiếp này đều có nhân quả tuần hoàn. Hôm nay ta hóa thân địa phủ, chính là để tiêu trừ nghiệt duyên cho vu tộc. Ngày sau chúng ta huynh muội gặp lại, sẽ thấy rõ nhân quả. Bình Tâm nương nương vẻ mặt bình tĩnh. Nàng đã nhìn thấu vu yêu đại chiến, cũng hiểu rõ kết cục cuối cùng của bọn họ. Tuy trong lòng đau buồn, dù sao cũng là người thân của nàng, nhưng nàng không biểu hiện ra ngoài. Chưa đến lúc cứu bọn họ. Mọi thứ đều đã được định sẵn, không phải bọn họ có thể thay đổi. Đi đi, đều đi đi. Bình Tâm nương nương vung tay, đưa bọn họ ra khỏi địa phủ. Bọn họ không biết rằng, đây là lần cuối cùng bọn họ gặp Bình Tâm nương nương. Vu tộc vốn không có linh hồn, bọn họ chỉ có thân thể, chỉ tu luyện thể phách. Bọn họ rất mạnh, nhưng vĩnh viễn không thể đến địa phủ. Đây là Bình Tâm nương nương muốn gặp bọn họ lần cuối. 11 tổ vu rời khỏi địa phủ, bọn họ còn chưa kịp nói gì, nhưng Bình Tâm nương nương không cho bọn họ cơ hội. Đại ca, tại sao thập nhị muội lại tuyệt tình như vậy? Chẳng lẽ tình nghĩa bao nhiêu năm của chúng ta còn không bằng một địa phủ nhỏ bé sao? Đế Giang tức giận, hắn tức giận vì hậu thổ không cho bọn họ cơ hội nói chuyện. Trúc Dung lại trầm tư, thập nhị muội tự có suy nghĩ của mình. Thập nhị muội từ khi sinh ra đã thông minh, là người thông minh nhất trong chúng ta. Nàng tu luyện không chăm chỉ, nhưng lại thích nghiên cứu các loại đạo pháp quy tắc. Nàng cũng là người duy nhất trong chúng ta nghe hiểu được thánh nhân chi đạo. E là việc nàng hóa thân địa phủ, trở thành thánh nhân địa phủ, không thể tách rời khỏi Từ Phương Thánh Tôn. 11 tổ vu im lặng. Là người đó sao? Người mà ngay cả Hồng Quân Thánh Nhân cũng không dám đắc tội. Bọn họ biết, với thực lực của mình, căn bản không phải đối thủ của Từ Phương Thánh Tôn. Thôi vậy, dù sao thập nhị muội cũng có một kết cục tốt. Thánh nhân địa phủ dù sao cũng là thánh nhân, cùng trời đất trường tồn, cùng nhật nguyệt đồng huy. Chúng ta nên vui mừng cho nàng mới đúng. Mọi người chỉ có thể bất lực gật đầu. Đối mặt với ngọn núi cao đó, bọn họ không thể làm gì, chỉ có thể âm thầm cầu nguyện cho hậu thổ, hy vọng nàng sống tốt. Tiễn các tổ vu khác đi, Bình Tâm nương nương nước mắt lưng tròng, các huynh tỷ, sao ta lại không muốn cùng mọi người vượt qua khó khăn? Nhưng thiên ý khó trái, nếu ta không hóa thân địa phủ, vu tộc sẽ vạn kiếp bất phục. Nếu muốn giữ lại một tia huyết mạch cho vu tộc, địa phủ này sẽ là nơi ẩn náu duy nhất của chúng ta. May mắn là Từ Phương Thánh Tôn đã cho ta luân hồi tử liên, nó chứa đạo pháp tắc. Hiện tại địa đạo và thiên đạo cùng tồn tại, thiên đạo tuy mạnh, nhưng cũng không thể trà đạp địa đạo. Đây là vùng đất tinh khiết cuối cùng ta khai phá cho vu tộc. Đúng lúc này, một giọng nói vang lên bên tai nàng, không cần đau buồn, không cần khổ sở. Cái chết không phải là kết thúc, luân hồi không đáng sợ. Trời có thiên đạo, đất có địa đạo, người có nhân đạo, thánh có thánh đạo. Ngày sau, nếu ta trở về, mong Bình Tâm nương nương có thể giúp đỡ. Đó là một giọng nói vô cùng quen thuộc. Hậu thổ kích động, Thánh Tôn, sao không hiện thân nói chuyện? Nhưng nàng không nhận được câu trả lời, vẫn là sự im lặng như mọi khi. Hậu thổ bình tĩnh hơn một chút, có lẽ đây chính là mục đích Từ Phương Thánh Tôn tiếp xúc với nàng. Nhưng dù sao, nếu không có Từ Phương Thánh Tôn, địa phủ sẽ không được thành lập. Cho dù có thành lập, cũng vĩnh viễn không có chỗ cho vu tộc. Chính vì có luân hồi tử liên, mới bổ sung cho địa đạo, mới có thể giữ lại một chút kiếp trước cho nàng, để nàng có thể khai phá một vùng đất tinh khiết cho vu tộc. Ta hiểu rồi, ngày sau ngươi trở về, ta nhất định toàn lực giúp đỡ. Hậu thổ nói xong, bước vào địa phủ. Từ Phương ẩn mình trong bóng tối thở dài. Đôi khi hắn không muốn tiếp xúc quá nhiều, vì cô gái nhỏ đơn thuần này trong lòng toàn là người khác, lại không có chính mình. Một người lương thiện như vậy, hắn không muốn làm tổn thương nàng. Từ Phương trở về nhân tộc, ẩn náu trong bộ lạc hiên viên, chờ đợi cơ duyên tiếp theo. Nhân tộc phân tán khắp Hồng Hoang dần dần xuất hiện sự giáo hóa.
Có tu sĩ tên là Huyền Đô Đại Pháp Sư truyền đạo thụ pháp trong nhân tộc. Có Thông Thiên giáo chủ tìm kiếm đệ tử trong nhân tộc. Có Nguyên Thủy Thiên Tôn giảng đạo thụ nghiệp trong nhân tộc. Nhân tộc đang dần dần mạnh lên, bộ lạc Hiên Viên cũng dần dần cường thịnh. Trong bộ lạc Hiên Viên xuất hiện một giáo phái, tên là Thánh giáo. Tất cả người của Thánh giáo đều có thể tu luyện thánh nhân chi đạo. Danh tiếng của Thánh giáo dần dần lan truyền trong các bộ lạc nhân tộc. Hôm nay, khi giáo chủ Từ Phương đang giảng thánh nhân chi đạo, đột nhiên phát hiện ra một người quen thuộc. Vậy mà là nàng, Thiên Ý, Thiên Ý. Kết thúc giảng đạo, hắn biến thành một tu sĩ Thánh giáo bình thường, tại hạ là Từ Tử. Vị sư muội này, công pháp tu luyện của muội có sai sót, lâu dài tu luyện nhất định sẽ xuất hiện vấn đề. Từ Phương lộ ra chân diện mục, đến trước mặt Diệu Thiện sư muội. Thì ra, người hắn vừa phát hiện chính là Quan Âm Bồ Tát tương lai, Diệu Thiện tôn giả. Diệu Thiện vội vàng gật đầu, thì ra là vậy. Khó trách gần đây ta luôn cảm thấy tu vi tiến bộ chậm chạp, luôn cảm thấy có vấn đề, nhưng lại không tìm ra. Đa tạ sư huynh chỉ điểm. Diệu Thiện dùng công pháp tu luyện của Từ Phương, rất nhanh vấn đề của nàng đã được giải quyết, tốc độ tu luyện rõ ràng nhanh hơn rất nhiều. Nàng có chút kinh ngạc nhìn Từ Phương, quả nhiên là sư huynh biết nhiều thật. Không biết sư huynh cao tính đại danh, Diệu Thiện nhất định phải cảm tạ sư huynh thật tốt. Từ Phương có chút kinh ngạc nhìn nàng, tên chỉ là đại hiệu, ngươi cứ gọi ta là Từ Tử. Nếu hắn nhớ không lầm, vừa gặp mặt hắn đã nói tên rồi, nhưng rõ ràng Diệu Thiện không hề chú ý đến điều này. Cô gái đơn thuần này phản ứng thật chậm. Sư huynh, ta học được chút bản lĩnh xem tướng, xem rất chuẩn. Diệu Thiện sư muội có muốn thử không? Diệu Thiện do dự một chút, nàng muốn từ chối, nhưng lại ngại ngùng, cuối cùng chỉ đành gật đầu. Phải biết rằng Thánh giáo thánh chủ đã từng nói, đừng dễ dàng tiết lộ sinh thần bát tự cho người lạ, nếu không, gặp phải kẻ có tâm, ví dụ như Từ Phương bây giờ, nàng sẽ gặp nguy hiểm lớn. Nhưng trong mắt nàng, các sư huynh sư tỷ sư đệ đều là người tốt, sao có thể hại nàng chứ? Vì vậy, nàng dễ dàng nói ra sinh thần bát tự của mình. Từ Phương khẽ gật đầu, ngón tay khẽ động, cẩn thận tính toán một hồi, hắn kinh ngạc phát hiện khí vận của cô gái này thật nghịch thiên. Từ khi nàng sinh ra đã có điểm lành, lúc sinh ra còn kèm theo thời khắc huy hoàng của nhân tộc. Cô gái này trời sinh chính là nhân vật tương lai của nhân tộc. Quả nhiên là người có thiên phú và tu vi đều cực kỳ khủng bố. Lúc này, Diệu Thiện đang kích động nhìn Từ Phương, nàng cũng muốn biết tương lai của mình sẽ như thế nào. Từ Tử sư huynh, thế nào? Xem được chưa? Từ Phương gật đầu, con đường tương lai của muội rất rộng mở. Ta nhìn thấy rất nhiều, tương lai muội có rất nhiều con đường để lựa chọn. Muội có thể chọn trở thành nhân vật lớn bảo vệ nhân tộc, cũng có thể chọn làm Bồ Tát phổ độ chúng sinh, cũng có thể trở thành người bảo vệ thế gian, càng có thể hòa nhập vào nhân tộc, luân hồi chuyển thế đời đời kiếp kiếp. Tương lai muội sẽ lựa chọn như thế nào, ta không biết, nhưng ta hy vọng muội suy nghĩ kỹ càng, phải đi theo tiếng gọi của con tim mình. Thực ra Từ Phương cái gì cũng không nhìn thấy, nhưng tương lai sẽ trở thành người như thế nào, cuộc đời của Diệu Thiện đều rất bình lặng. Nàng trải qua những thăng trầm của nhân tộc thượng cổ, cũng trải qua Vu Yêu đại chiến, Phong Thần đại kiếp, sau đó bái Nguyên Thủy Thiên Tôn làm sư phụ, trở thành Diệu Thiện tôn giả, cuối cùng quy y Phật môn, trở thành Quan Âm Bồ Tát. Theo suy đoán của Từ Phương, nàng chắc chắn còn rất nhiều lựa chọn, chỉ là cả đời nàng đều lựa chọn cho người khác. Nhưng Từ Phương hy vọng nàng có thể lựa chọn cho chính mình một lần. Nếu có thể, hắn hy vọng Diệu Thiện có thể chọn làm chính mình. Đây là một nguyện vọng nhỏ nhoi của hắn. Sau đó, hai người cùng nhau tu hành, cùng nhau trưởng thành. Tu vi của Diệu Thiện tăng lên rất nhanh, nàng một đường trở thành Thiên Tiên, Huyền Tiên, Kim Tiên. Làm đại sư huynh, Từ Tử vẫn luôn không để lộ thực lực của mình. Trước mặt Diệu Thiện, hắn mãi mãi là đại sư huynh, là một đại sư huynh thực lực cường hãn, có thể che chở cho nàng. Tại bộ lạc Hiên Viên, Từ Phương lại gặp Lâm Ất, đối thủ trước đây của hắn. Hắn cứ tưởng hai người sẽ không có nhiều giao tập, dù sao Từ Phương đã từng bem hắn, bây giờ lại gặp hắn, luôn cảm thấy kỳ quái. Nhưng Từ Phương phát hiện, Lâm Ất tuy tu vi thực lực không cao, nhưng lại là người rất tốt, nổi tiếng trong toàn bộ lạc Hiên Viên. Hắn công chính, thật thà, thích giúp đỡ người khác, có thể nói là điển hình của người thích giúp đỡ người khác. Phát hiện ra tính cách của hắn, Từ Phương trong lòng dâng lên chút áy náy. Hắn hơi hối hận lúc đó không nên bem hắn, nhưng đã làm rồi, cũng không thể thay đổi. Nhưng để giảm bớt áy náy, Từ Phương vẫn chọn làm một số việc trong khả năng của mình. Ví dụ như hắn tặng Định Hải Châu cho Lâm Ất. Tuy tương lai hắn sẽ cướp Định Hải Châu từ tay Lâm Ất, nhưng hắn vẫn nhân cơ hội này trả lại cho hắn. Đồng thời, Từ Phương cũng dạy cho Lâm Ất một số pháp môn bảo mệnh, ví dụ như Quy Tây chi pháp, Cự Linh chi pháp, Luân hồi chuyển thế chi pháp. Luân hồi chuyển thế cũng có phương pháp, có thể chọn quên đi Lâm Ất, sống lại một đời, cũng có thể chọn giữ lại ký ức của Lâm Ất, sống lại một đời. Làm xong những việc này, Từ Phương đột nhiên tâm có sở cảm. Có lẽ Lâm Ất thật sự đã làm được, tương lai hắn có thật sự luân hồi chuyển thế không? Có giữ lại ký ức không? Hắn lắc đầu, có khả năng này, dù sao hiện tại hắn đã làm những việc này, không thể không có tác dụng gì. Nếu thật sự hữu dụng, vậy thì tương lai ta có lẽ đã không thật sự bem hắn. Sau khi hậu thổ khai thiên lập địa,
tạo nên địa phủ luân hồi, bà vẫn luôn nghiên cứu làm thế nào để hoàn thiện quy tắc nơi đây. Chỉ là việc này trọng đại, không dễ dàng thực hiện được. Trên Cửu Thiên, chư vị thánh nhân tụ họp. Nguyên Thủy Thiên Tôn sốt ruột lên tiếng, hậu thổ hóa luân hồi đã nhiều năm, quy tắc địa phủ dần hoàn thiện, chúng ta không thể tiếp tục chờ đợi. Trong địa phủ nhất định phải có người của xiển giáo ta. Chuẩn Đề tham lam gật đầu, không sai. Địa phủ ẩn chứa đại đạo, lại có vô số công đức. Nếu không thể nhúng tay vào, thật sự là lòng ngứa ngáy khó chịu. Tiếp dẫn quát, tham lam như vậy, còn đâu uy nghiêm của thánh nhân? Sao có thể nói là nhúng tay? Phải nói là chúng ta, những thánh nhân, chủ động giúp đỡ Bình Tâm nương nương quản lý địa phủ. Thông Thiên giáo chủ cùng những người khác nghiêm nghị gật đầu, đúng vậy. Một mình Bình Tâm nương nương làm sao quản lý nổi? Địa phủ bao la rộng lớn, nương nương phải lo lắng quá nhiều rồi. Xin chư vị tiến cử người có năng lực đến giúp đỡ. Các thánh nhân khác nhìn nhau, cuối cùng gật đầu. Tất cả đều thống nhất ý kiến, muốn giúp Bình Tâm nương nương quản lý địa phủ. Chư vị thánh nhân đều đến địa phủ, sắp xếp các chức vụ quan trọng. A Di Đà Phật nói, ta nguyện làm địa tạng, độ hóa ác quỷ trong địa phủ. Địa ngục chưa trống, thề không thành Phật. Ta nguyện làm Thái Sơn thần, Thái Sơn phủ quân, làm cầu nối giữa người sống và người chết, nơi chia ly sinh tử, nơi bày tỏ nỗi đau khổ, nơi chia ly người thân. Còn có thập điện Diêm La, dưới trướng còn có phán quan, vô thường. Ta thấy mình quen biết rộng, nên giúp Bình Tâm nương nương quản lý địa phủ. Mọi người tranh giành nhau, nào còn dáng vẻ thánh nhân, hoàn toàn như lũ quỷ tham lam, bất chấp thể diện vì công đức. Bình Tâm nương nương mặc kệ họ tranh cãi, chỉ ngồi trên điện, nhìn họ như xem một đám hề. Đạo Đức Thiên Tôn vẫn im lặng, nhưng ở đây ông lại là người có uy vọng nhất. Dù sao cũng là đứng đầu tam thanh nhất thể, há là những thánh nhân khác có thể lay truyền. Cho dù nữ oa là người đầu tiên thành thánh cũng không được. Khi Đạo Đức Thiên Tôn thấy sự khinh thường thoáng qua khóe miệng Bình Tâm nương nương, trong lòng ông dâng lên tức giận. Hậu thổ, ngươi là người khai sáng địa phủ, hiện là chủ nhân nơi này, ngươi thấy việc này thế nào? Hãy phát biểu ý kiến đi. Bình Tâm nương nương mỉm cười nhìn họ, đại thế như vậy, cần gì hỏi ta, chủ nhân địa phủ, người khai sáng nơi này, chư vị tự quyết định là được. Chỉ là ai có thể vào địa phủ của ta, ai có thể vào điện Diêm La này, không biết chư vị ai có thể làm chủ. Vừa dứt lời, chư vị thánh nhân đều im bặt. Họ chợt nhớ ra một điều, Bình Tâm nương nương tuy là thánh nhân địa phủ, không thể ra ngoài, nhưng người ngoài muốn vào cũng vô cùng khó khăn. Không có sự đồng ý của bà, dù là thánh nhân cũng không thể cưỡng ép tiến vào, thiên đạo cũng sẽ không đồng ý. Trong trường hợp này, nếu không thuyết phục được bà, việc này e rằng khó mà thực hiện. Nguyên Thủy Thiên Tôn cười gượng, Bình Tâm nương nương nói đùa rồi. Việc bổ nhiệm các chức vụ trong địa phủ, tự nhiên là do ngài quyết định. Chúng ta chỉ là tiến cử thôi, tất cả đều vì Hồng Hoang, hà tất phải phân biệt rõ ràng như vậy. Chuẩn Đề, Tiếp dẫn vội vàng hòa giải, đúng vậy, đúng vậy. Hậu thổ thánh nhân nói đùa rồi. Trong địa phủ tự nhiên có chỗ cho vu tộc, các chức vụ quan trọng cũng nên có vu tộc đảm nhiệm. Chúng ta chỉ muốn chia sẻ một chút công đức thôi. Nghe hai vị thánh nhân Chuẩn Đề, Tiếp dẫn nói vậy, các thánh nhân khác đều mỉm cười hiểu ý. Điểm yếu của hậu thổ là ở vu tộc. Mục đích bà lập ra địa phủ, ai cũng biết. Đó cũng là một trong những điều kiện để địa phủ được thành lập. Nhưng việc này có sơ hở. Vu tộc nào có thể vào địa phủ? Có bao nhiêu vu tộc có thể vào? Sự khác biệt rất lớn. Bình Tâm nương nương không thể ra khỏi địa phủ, nghĩa là hậu thổ không thể can thiệp vào chuyện bên ngoài. Vậy nên chuyện của vu tộc đã trở thành điểm yếu để khống chế bà. Nếu hậu thổ không quan tâm đến vu tộc thì thôi. Chỉ cần bà quan tâm thì nhất định sẽ bị người ta khống chế. Đây mới là lý do tại sao nhiều thánh nhân đến địa phủ tìm kiếm chức vụ như vậy. Hậu thổ, tức Bình Tâm nương nương, cuối cùng cũng có chút dao động trên mặt, nhưng bà không biểu hiện ra ngoài. Ta khai sáng địa phủ, địa đạo chính là địa phủ. Ta không còn là tổ vu hậu thổ, chuyện của vu tộc, các ngươi cứ tự nhiên. Chỉ là trong địa phủ, nếu không có sự cho phép của ta, bất cứ ai cũng không được mang theo tu vi tiến vào. Lời nói của bà rất cứng rắn, đồng thời cũng thể hiện rõ thái độ. Nếu những thánh nhân này dám động đến vu tộc, thì cũng có nghĩa là bà sẽ trở thành kẻ thù của họ. Thậm chí, địa phủ sẽ mãi mãi là kẻ thù của thánh nhân Hồng Hoang. Những thánh nhân khác làm sao không hiểu hàm ý trong đó. Họ nhìn nhau. Chuẩn Đề lạnh lùng nói, Bình Tâm nương nương, ngươi nên suy nghĩ cho kỹ. Thật sự muốn tuyệt tình như vậy sao? Ngươi nên biết, trong địa phủ, ngươi cũng chỉ là một thánh nhân, mà chúng ta có nhiều thánh nhân như vậy. Bình Tâm nương nương cau mày. Lời đe dọa này bà phải cân nhắc kỹ. Nhiều thánh nhân như vậy, một mình bà chắc chắn không phải đối thủ, dù đây là địa bàn của bà, U Minh địa phủ. Đúng lúc bà đang bối rối, giữa không trung bỗng vang lên một tiếng trong trẻo, sau đó là một điểm sáng như sao băng xuất hiện trước mặt chư vị thánh nhân. Nó đâm thẳng xuống đất. Đó là một cây thương có thể bem người. Chư vị thánh nhân thấy cây thương này, đều kinh hãi. Là thần thương, lẽ nào là từ phương thánh tôn đến rồi? Vị thánh tôn trong truyền thuyết này, không phải nói đã bế quan rồi sao? Chư vị thánh nhân nhìn nhau, đây là ý gì? Lúc này, Chuẩn Đề bỗng kêu lên, dưới thương có chữ.
Chư vị thánh nhân kinh ngạc nhìn xuống đất. Họ thấy trên mặt đất bị đâm thành một hố lớn, xuất hiện một dòng chữ: Bản Thánh Tôn cùng hậu thổ đồng tiến thoái. Chư vị thánh nhân sững sờ, đây là đang cảnh cáo họ đừng động đến Bình Tâm nương nương. Nếu không, họ có thể sẽ bị Từ Phương Thánh Tôn trả thù. Tuy Từ Phương được cho là đang bế quan, nhưng uy danh của ông ở Hồng Hoang vẫn không hề giảm sút. Phải biết rằng, những người ra khỏi Kinh Cức Lĩnh, hầu như ai cũng mạnh mẽ vô cùng. Đồng thời, thực lực của họ cũng mạnh hơn hầu hết các cường giả lão luyện. Đại diện tiêu biểu là những cường giả đứng đầu như Tu Bồ Đề, Chuẩn Đề. Họ đã gây nên sóng gió ngập trời trong toàn bộ Hồng Hoang. Họ vượt cấp chiến đấu, tu vi mạnh mẽ, tốc độ thăng cấp rất nhanh. Điều này cũng khiến danh tiếng của Từ Phương Thánh Tôn càng thêm lừng lẫy. Hóa ra Từ Phương Thánh Tôn ngay cả dạy đồ đệ cũng lợi hại như vậy. Chư vị thánh nhân nhìn nhau, trong lòng đều có chút bất lực. Nếu Từ Phương Thánh Tôn đích thân ra tay, thì cho dù là họ cũng phải nể mặt ông 3 phần. Vì chút chuyện này mà đắc tội với Từ Phương Thánh Tôn, thật sự là không đáng. Hơn nữa, họ cũng không biết Từ Phương Thánh Tôn lại có giao tình với hậu thổ. Đạo Đức Thiên Tôn thở dài, đã có Từ Phương Thánh Tôn ra tay, vậy việc này cứ để Bình Tâm nương nương quyết định. Chỉ mong Bình Tâm nương nương có thể cho chúng ta một số suất, để đệ tử của chúng ta có thể có được một chức vụ công đức trong địa phủ. Bình Tâm nương nương cũng thở phào nhẹ nhõm, để bà đồng thời đối đầu với 5 vị thánh nhân, bà cũng không chắc chắn. Nhưng lúc này bà cũng sẽ không dễ dàng lùi bước. Dù sao, việc này cũng liên quan đến lợi ích của cả Vu tộc. Đồng thời, bà cũng muốn dựa vào địa phủ để giành được nhiều điều kiện thuận lợi hơn cho Vu tộc. Bà thật sự không ngờ Từ Phương Thánh Tôn lại đích thân ra tay giúp bà chống lại chư vị thánh nhân. Chức vị thập điện Diêm La đều đã có người. Còn về Phán Quan, Vô Thường, Mạnh Bà, Huyết Hà đại tướng quân, Minh Phủ tướng quân, Cung Tào, chư vị có thể để đệ tử của mình tranh giành. Chư vị thánh nhân thở phào nhẹ nhõm. Bình Tâm nương nương đã bằng lòng nhường chỗ, chứng tỏ bà không muốn cá chớt lưới rách. Cũng không giống như những gì bà nói, hoàn toàn không coi Vu tộc ra gì. Vậy thì đa tạ Bình Tâm nương nương, đã là tranh giành công bằng, vậy chúng ta tự giải quyết. Nguyên Thủy Thiên Tôn chắp tay, ông nghĩ rằng mấy người họ sẽ bàn bạc với nhau để quyết định các chức vụ trong địa phủ. Chuẩn Đề, Tiếp Dẫn cau mày, thực lực của họ vốn đã yếu hơn Tam Thanh, 1 chọi 1 cũng chưa chắc đã thắng, huống chi là 3 chọi 2. Hai người họ chắc chắn sẽ thua. Đến lúc đó, lợi ích giành được có thể sẽ giảm đi rất nhiều. Chuẩn Đề nhìn Bình Tâm nương nương, ta lại thấy, việc địa phủ vẫn nên do Bình Tâm nương nương làm chủ. Không bằng nương nương dựng một, đệ tử 4 giáo tranh giành công bằng, thế nào? Tiếp Dẫn cũng gật đầu, việc này vẫn nên do hậu thổ làm chủ là ổn thỏa nhất. Ánh mắt Bình Tâm nương nương lóe lên, bọn họ đúng là nghĩ hay thật. Nếu họ không có mâu thuẫn, chẳng phải là sẽ nhắm vào bà sao? Đã vậy, bà cần gì phải nhúng tay vào vũng nước đục này? Đã giao những chức vụ này cho các ngươi, ta không tiện nhúng tay. Hơn nữa, ta tin rằng, với uy tín đứng đầu Tam Thanh của Đạo Đức Thiên Tôn, nhất định có thể làm được công bằng, công chính, minh bạch, đề bạt người tài. Còn một việc, ta cũng phải nói rõ, địa phủ có quy tắc riêng. Tuy các ngươi có người tiến cử, nhưng bổ nhiệm chức vụ gì, ta cũng có tiêu chuẩn riêng. Đến lúc đó, nếu đức không xứng vị, ta có quyền từ chối. Đây là điều bà chợt nghĩ ra. Như vậy, bà cũng có thể kiềm chế họ phần nào, không đến mức rác rưởi gì cũng nhét vào địa phủ. Việc này là lẽ đương nhiên, cuối cùng vẫn phải do Bình Tâm nương nương quyết định. Đạo Đức Thiên Tôn lên tiếng, đây coi như là ông có qua có lại. Người ta đã nể mặt ông, tự nhiên phải đáp lễ. Được, vậy cứ quyết định như vậy. Nếu chư vị không còn việc gì nữa, ta mệt rồi, muốn nghỉ ngơi. Bình Tâm nương nương nói xong, ra hiệu tiễn khách. Chuẩn Đề, Tiếp Dẫn mặt mày tái mét, hoàn toàn không hỏi ý kiến của họ, trực tiếp quyết định mọi việc. Rõ ràng là không coi họ ra gì, đối xử với họ như vậy, sao có thể khiến họ thoải mái. Nhưng Chuẩn Đề, Tiếp Dẫn cũng bất lực. Tam Thanh là đệ tử đắc ý của thánh nhân, được thánh nhân sủng ái nhất. Trong tình huống này, hai người họ chỉ có thể dựa vào chính mình. Nhưng dù sao thực lực cũng không mạnh bằng người ta, làm việc gì cũng phải dè dặt. Nếu vậy, Bình Tâm nương nương nghỉ ngơi sớm, chúng ta xin cáo từ. Đạo Đức Thiên Tôn nói xong, dẫn các thánh nhân khác ra khỏi địa phủ. Chuẩn Đề, Tiếp Dẫn không nói một lời, họ đã quen bị Tam Thanh ức hiếp rồi. Nhưng trong lòng họ đều uất ức, sớm muộn gì cũng sẽ trả lại cho Tam Thanh. Tại Tây Phương Thánh Địa, trên Linh Sơn, Tiếp Dẫn vẻ mặt không cam lòng, sư huynh, cứ bỏ qua như vậy sao? Chuẩn Đề lắc đầu, sao có thể? Tam Thanh chúng ta tạm thời không đối phó được, hậu thổ cũng không dễ chọc. Nhưng Vu tộc chỉ là một chủng tộc hồng hoang. Xem sư huynh ta ra tay dạy dỗ, khiến Vu tộc nguyên khí đại thương, sớm muộn gì cũng tan thành mây khói. Tiếp Dẫn cười lớn, nếu thật sự như vậy, cũng coi như giải được mối hận trong lòng ta. Hai người từ khi thành thánh, khi nào chịu nhục nhã như vậy? Tự nhiên là muốn trả thù. Trên Thái Dương Tinh, 10 kim ô bị giam cầm. 9 người trong số đó rất bất mãn, chỉ có thập thái tử Lục Áp lại vui vẻ, chuyên tâm tu đạo trên Thái Dương Tinh, nghiên cứu Thái Dương chi lực. Hôm nay, 9 kim ô thái tử đang chơi đùa trên Thái Dương Tinh,
Bỗng nhiên dưới chân họ chui ra một bóng người. Cuối cùng cũng đến rồi. Vị tiểu đại nhân này, nơi đây là Thái Dương Tinh. Trên đầu hắn mọc sừng, nhìn là biết là yêu tộc. Kim Ô cả khoanh tay nhìn hắn, tiểu đại nhân gì chứ? Bản thái tử là Kim Ô nhất tộc, thái tử yêu tộc, ứng cử viên tương lai cho ngôi vị yêu hoàng. Ngươi là ai? Tại sao dám xông vào Thái Dương Tinh? Người nọ mừng rỡ, ngài chính là Kim Ô thái tử sao? Tiểu nhân là tộc Xuyên Sơn Giáp. Chủ nhân của ta từng làm việc ở phủ thái tử, tên là Man Bá. Thái tử còn nhớ lời hứa của Man Bá chủ nhân không? Chủ nhân ta nghe nói Kim Ô thái tử gặp nạn, đặc biệt phái ta đến cứu. Vừa nghe thấy hai chữ cứu giúp, đám Kim Ô liền mừng rỡ. Họ đã chán ngấy việc bị nhốt ở đây rồi. Là Kim Ô thái tử, lại bị nhốt ở đây, không thể làm gì. Nói là không muốn ra ngoài, đó là giả. Hơn nữa, tên Xuyên Sơn Giáp này nói đến Man Bá, chính là thị vệ luôn chăm sóc họ. Man Bá đối xử với họ rất tốt, lại thường nói, nếu có một ngày Kim Ô thái tử gặp nạn, hắn nhất định sẽ hết lòng giúp đỡ, không sợ sống chết. Man Bá thống lĩnh quả nhiên giữ lời hứa, thật sự phái người đến cứu chúng ta. Sau khi ra ngoài, chúng ta nhất định phải cảm tạ hắn thật tốt. Đúng lúc này, thập thái tử Lục Áp đi tới, các huynh đừng tin hắn. Đây là Thái Dương Tinh, là nơi phụ hoàng sinh ra. Phụ hoàng nhốt chúng ta ở đây cũng là để chúng ta tự kiểm điểm. Nếu các huynh chạy trốn, e rằng sau này phụ hoàng sẽ trừng phạt các huynh nghiêm khắc hơn. Lục Áp có vẻ thư sinh, hoàn toàn khác với 9 người anh em của mình. Hừ, cùng lắm thì bị nhốt lại thôi. Ngươi chỉ là đồ nhát gan, có tư cách gì mà nói chúng ta? Ngươi cứ ngoan ngoãn ở lại Thái Dương Tinh đi, bọn ta ra ngoài chơi đây. Kim Ô cả hừ lạnh một tiếng, giáo huấn Lục Áp một trận, sau đó quay người bỏ đi. Tên Xuyên Sơn Giáp dễ dàng đưa đám Kim Ô ra khỏi Thái Dương Tinh. Trên đường đi, pháp trận trên Thái Dương Tinh vẫn không hoạt động, như thể bị thứ gì đó che chắn. Khi tên Xuyên Sơn Giáp nhìn thấy 9 Kim Ô bay ra khỏi Thái Dương Tinh, hắn cười man rợ. Kẻ này không phải ai khác, chính là Chuẩn Đề Thánh Nhân đã thay hình đổi dạng. Hắn cầm lấy bầu rượu, Vu tộc, lần này nhất định phải cho các ngươi biết thế nào là lửa diệt tộc chân chính. Cũng khó trách Chuẩn Đề Thánh Nhân lại tức giận như vậy. Hắn là tồn tại đỉnh cấp của Hồng Hoang, điều không thể dung thứ nhất chính là bị người khác vượt mặt, thay hắn quyết định. Đúng lúc này, thập thái tử Lục Áp đuổi theo phía sau. Kỳ lạ là, đại trận cũng không hề kích hoạt. Hắn đuổi theo 9 người anh của mình, các huynh, ngàn vạn lần đừng phóng Thái Dương chân hỏa. Nếu không, sinh linh lầm than, đến lúc đó tội lỗi của chúng ta sẽ rất lớn. Hắn vừa đuổi theo vừa hét lớn, hy vọng có thể ngăn cản đám Kim Ô gây rối. Đáng tiếc là, lời nói của hắn lại nhắc nhở đám Kim Ô thái tử. Lần trước chính vì chuyện này mà chúng ta bị giam cầm. Lần này ta nhất định phải nướng chết bọn chúng để trả thù. Trên đại địa Hồng Hoang, 10 Kim Ô đột nhiên xuất hiện. 9 Kim Ô phóng ra Thái Dương chân hỏa mãnh liệt nhất, vừa bay vừa thiêu đốt cả đại địa. Sinh linh lầm than. Kim Ô cuối cùng hầu như không phát sáng, dấu Thái Dương chi quang ở mức yếu nhất, đuổi theo 9 Kim Ô phía trước. Khi bọn chúng đến bộ lạc Khoa Phụ, trực tiếp thiêu đốt rất nhiều vu tộc trong bộ lạc đến khô héo, mất nước mà chết. Cảnh tượng này đã xuất hiện ở khắp mọi nơi trên Hồng Hoang. Tất cả các chủng tộc đều vừa sợ hãi vừa đau khổ kêu gào. Đại vu Khoa Phụ nổi giận, yêu tộc vô sỉ, đã không quản được 10 tên yêu nghiệt này, ta sẽ thay các ngươi tiêu diệt chúng. Hắn cầm lấy rìu lớn, đuổi theo đám Kim Ô trên trời. Ê, các ngươi nhìn kìa, có một tên to con đang đuổi theo chúng ta. Hắn có phải ngu ngốc không? Ở dưới đất làm sao đuổi kịp trên trời? Thật kỳ lạ, tên vu tộc này bị điên rồi sao? Cứ để hắn đuổi theo đi. Dù hắn có đuổi đến chân trời góc bể cũng không đuổi kịp chúng ta. Chúng ta hãy chơi đùa với tên to con này. Các ngươi nói xem hắn có bị phơi thành xác khô không? Chúng ta cùng dùng Thái Dương chân hỏa mạnh nhất thiêu đốt hắn. Ta muốn xem vu tộc nướng chín sẽ như thế nào. Mấy đứa trẻ danh mãnh không có chút lòng thương xót, cũng không có chút thiện lương nào. Chúng dùng Thái Dương chân hỏa thiêu đốt Khoa Phụ. Tuy Khoa Phụ được mệnh danh là lực đại vô cùng, nhưng dù sao hắn cũng không có thần thông, không thể bay. Cộng thêm Thái Dương chân hỏa thiêu đốt, khiến lượng nước trong cơ thể hắn nhanh chóng mất đi. Hắn mồ hôi đầm đìa. Đi ngang qua một con sông lớn, cảm thấy khát nước không chịu nổi, hắn trực tiếp ngồi xuống, một hơi hút cạn cả dòng sông. Dù vậy, hắn vẫn chưa thỏa mãn. Hắn quá khát, nhưng xung quanh lại không có chỗ nào cho hắn uống nước. Yêu tộc đáng chết. Nếu để ta bắt được các ngươi, ta nhất định sẽ băm các ngươi thành trăm mảnh. Hắn muốn quay về rồi. Chuyện này còn phải báo cáo lại cho tổ vu của vu tộc. Đúng lúc này, 9 Kim Ô dừng lại, dùng Thái Dương chi quang tụ tập lại, đánh vào người Khoa Phụ. Khoa Phụ tức giận. Hắn dù sao cũng là đại vu của vu tộc, lại bị đám tiểu yêu này làm nhục. Thật là không thể nhịn được nữa. Tính tình nóng này, bướng bỉnh của hắn cũng nổi lên. Khoa Phụ trực tiếp đuổi theo đám Kim Ô. Oa, tên ngốc đó lại đuổi theo rồi. Thật thú vị. 9 Kim Ô cười ha hả, lại bắt đầu bỏ chạy, trêu chọc Khoa Phụ. Cho dù là thánh nhân, mất hết nước cũng phải ngủ say chờ hồi phục, huống chi chỉ là một đại vu như Khoa Phụ. Không lâu sau, Khoa Phụ gục xuống mà chết.
cơ thể to lớn của hắn đổ xuống một thung lũng, nước trong cơ thể đã biến mất, trực tiếp biến thành xác khô. Vu tộc chất là hồn phi phách tán, không thể sống lại. Khoa phụ dũng cảm cứ như vậy biến mất khỏi Hồng Hoang. Việc này ngay lập tức được truyền đến tất cả các bộ lạc Vu tộc. Trong bàn cổ thần điện, các tổ Vu nổi giận, yêu hoàng thật giỏi. Nói là giam cầm, vậy mà lại thả 10 tên này ra gây họa. Thật sự coi Vu tộc ta dễ bắt nạt sao? Hỡi anh chị em, đã đến lúc cho yêu tộc một bài học rồi. Nếu không, Vu tộc ta còn mặt mũi nào nữa? Đúng vậy, hôm nay nên chỉnh đốn Vu tộc. Đợi thời cơ chín muồi, chúng ta sẽ đánh lên yêu đình, tiêu diệt toàn bộ yêu tộc. Các tổ Vu bàn bạc cách đối phó với yêu tộc. Khi tin khoa phụ chợt truyền đến bộ lạc Hậu Nghệ, cũng là đại Vu, Hậu Nghệ đau lòng khóc lóc, "Khoa phụ huynh, sao huynh lại ra đi đột ngột như vậy? Yêu tộc, mối thù này không báo, thề không làm Vu." Hậu Nghệ tập hợp tất cả mọi người trong bộ lạc, nay có yêu tộc Kim Ô gây loạn, làm hại Hồng Hoang đại địa, thật sự đáng chớt. Hôm nay ta sẽ dốc toàn lực, tìm cách tiêu diệt đám Kim Ô này, để báo thù cho khoa phụ huynh. Trong bộ lạc Hậu Nghệ, vợ hắn, Hằng Nga mỉm cười nói, tuy Vu tộc chúng ta không biết bay, nhưng cũng không phải là không có cách đối phó với vật trên trời. Chim muông nên dùng cung tên đối phó, nghĩ đến đám Kim Ô kia cũng có thể dùng cách này bắn hạ. Hậu Nghệ gật đầu, Hằng Nga nói đúng, chỉ là muốn bắn hạ Kim Ô, phải làm cung tên diệt yêu. Muốn phá vỡ phòng ngự của Thái Dương chân hỏa, phải dùng sát khí làm dẫn, ngưng tụ huyết sát chi lực. Từ hôm nay trở đi, tất cả mọi người trong bộ lạc Hậu Nghệ bắt đầu dốc toàn lực chế tạo cung tên diệt yêu, luyện tập thần công bắn mặt trời. Hậu Nghệ dốc toàn lực của cả bộ lạc, bắt đầu chế tạo vũ khí đối phó với Kim Ô. Còn 10 tiểu Kim Ô lại hoàn toàn không cảm nhận được chút nguy hiểm nào. Chúng ở trên Thái Dương tinh vô lo vô nghĩ quen rồi, căn bản không biết nguy hiểm bên ngoài đáng sợ đến mức nào. Hơn nữa, yêu tộc kiêu ngạo tự đại, tự cho mình là chủ nhân của Hồng Hoang, tự nhiên là không coi các chủng tộc khác ra gì. Ngay cả Vu tộc có thể sánh ngang với chúng cũng không ngoại lệ. Mất trọn nửa tháng, dùng hết tất cả thiên tài địa bảo của bộ lạc Hậu Nghệ, cuối cùng cũng chế tạo thành công cung tên diệt yêu, thần công bắn mặt trời. Hậu Nghệ nhìn cây cung tên diệt yêu trong tay, cười lớn, có thần công, thần tiễn này, còn lo Kim Ô không chứ sao? Hắn không phải là người do dự, dám làm dám chịu, dám làm người tiên phong. Đó chính là Hậu Nghệ, một người anh em không sợ mất mạng, không sợ chọc giận yêu tộc, cũng muốn báo thù cho khoa phụ. Vu tộc coi trọng tình nghĩa hơn sinh tử, đó chính là Hồng Hoang. Vu tộc Hậu Nghệ dương cung tên diệt yêu, nhắm vào Kim Ô cả, cũng chính là con Kim Ô bay đầu tiên. Hắn hét lớn một tiếng, tên diệt yêu bay vút đi với tốc độ vượt qua cả ánh sáng. Chẳng mấy chốc, trên đại địa Hồng Hoang vang lên tiếng kêu thảm thiết. Kim Ô cả đang lúc không hề phòng bị, trực tiếp bị bắn hạ. Theo sau đó là những mũi tên liên tiếp của Hậu Nghệ, 9 Kim Ô trong nháy mắt bị bắn hạ, không kịp phản ứng. Thập thái tử Lục Áp ở phía sau thấy vậy liền ngây người. Hắn tận mắt chứng kiến 9 người anh của mình đều bỏ mạng. Hắn run rẩy chạy về phía Thái Dương tinh, "Phụ hoàng, cứu con." Cũng may hắn phản ứng nhanh. Hơn nữa, sau khi bắn hạ 9 Kim Ô, Hậu Nghệ nghĩ đến sinh linh thiên hạ nếu không có Kim Ô, e rằng sẽ bất lợi cho cả Hồng Hoang. Dù sao, nếu yêu tộc mất hết con cháu, nổi điên lên, e rằng không ai là đối thủ của chúng. Thập thái tử Lục Áp vội vã chạy về yêu đình. Trong lòng hắn, toàn bộ Hồng Hoang này, chỉ có yêu đình là nơi an toàn nhất. Thực ra có một chuyện rất khó hiểu, đó là Đường Tăng đi thỉnh kinh đã lâu như vậy, yêu đình vẫn không hề quan tâm. Có thể thấy, yêu hoàng không lo lắng cho sự an toàn của đám Kim Ô. Trong mắt yêu hoàng, dám động đến thái tử yêu tộc, chính là tuyên chiến với toàn bộ yêu tộc. Mà trong toàn bộ Hồng Hoang, ai dám tự xưng có thể chống lại yêu tộc? Ngay cả Vu tộc cũng không được. Dù sao Vu tộc tuy mạnh, nhưng không biết bay, đó là điểm yếu của họ. Nếu yêu tộc liên tục tập kích, Vu tộc cũng phải gánh chịu nguy cơ bị tàn sát. Vì đại nghĩa, Hậu Nghệ đã dễ dàng bắn hạ 9 Kim Ô thái tử. Trong yêu đình, yêu hoàng Đông Hoàng Thái Nhất và yêu đế Đế Tuấn đang thiết yến quần thần. Thì ra là yêu sư Côn Bằng của yêu tộc đã thành công chém thiện thi ác thi, trở thành cường giả chuẩn thánh đỉnh phong. Có thể nói, hắn chỉ còn cách thánh nhân một bước chân. Chuyện vui lớn như vậy, tự nhiên là phải mở tiệc ăn mừng. Đúng lúc này, yêu soái Bạch Trạch hoảng sợ chạy vào, "Yêu hoàng đại nhân, không hay rồi." Các thái tử xảy ra chuyện, trên mặt hắn đầy vẻ kinh hoàng, tuyệt vọng. Hắn không dám tưởng tượng yêu hoàng nổi giận sẽ gây ra hậu quả gì. Yêu đế Đế Tuấn cau mày, các thái tử làm sao vậy? Chẳng lẽ là trốn khỏi Thái Dương tinh rồi? Nếu hắn nhớ không nhầm, đám Kim Ô thái tử đang bị giam cầm trên Thái Dương tinh. Hắn rất rõ tính cách nghịch ngợm của các con mình. Nếu chúng thật sự muốn chạy trốn, e rằng thật sự có thể thành công. Yêu soái Bạch Trạch hai tay run rẩy, nói năng lắp bắp, "Vu tộc, đại vu Hậu Nghệ, vì Kim Ô thái tử gây loạn Hồng Hoang, bắn hạ 9 Kim Ô thái tử, chỉ có thập thái tử Lục Áp trốn về yêu đình." Đám yêu tộc đều im bặt. Sao có thể? Đây là suy nghĩ trong lòng tất cả mọi người. Sao có thể? Con ta đang bế quan trên Thái Dương tinh. Ngươi dám báo cáo láo, phá hoại quan hệ giữa Vu tộc và yêu tộc. Ta bem ngươi.
Đôi mắt Đế Tuấn đỏ ngầu. Là yêu hoàng, hắn rất rõ những yêu soái dưới trướng mình. Nếu là người khác, thật sự có khả năng nói dối. Nhưng đối với yêu soái Bạch Trạch, chuyện này tuyệt đối không thể xảy ra. Hắn tuyệt đối sẽ không nói dối. Báo cáo của hắn là hoàn toàn chính xác. Nói cách khác, 9 vị thái tử thật sự đã bị bắn hạ. Đông Hoàng Thái Nhất cau mày, bình tĩnh, thái tử. Lục Áp đã trở về, mau gọi hắn đến đây, nói rõ mọi chuyện. Hắn vẫn còn lý trí. Lúc này Đế Tuấn cũng bình tĩnh hơn một chút, đúng vậy, mau đưa Lục Áp lên đây. Dù sao thập thái tử cũng không sao, hắn không bị tuyệt hậu. Phụ hoàng, cứu con. Vừa nhìn thấy phụ hoàng, Lục Áp liền òa khóc. Đừng khóc nữa, rốt cuộc là chuyện gì xảy ra? Các ngươi không phải đang bị giam cầm trên Thái Dương Tinh sao? Đông Hoàng Thái Nhất cau mày hỏi, đồng thời cảm nhận cấm chế trên Thái Dương Tinh. Đó là do họ cùng nhau thiết lập, nếu bị phá vỡ, họ dù sao cũng nên cảm nhận được. Nhưng khi hắn cảm nhận được cấm chế vẫn còn nguyên vẹn, liền đau đầu. Sao có thể? Cấm chế vẫn còn nguyên vẹn, vậy đám Kim Ô thái tử ra ngoài bằng cách nào? Đông Hoàng Thái Nhất kinh ngạc nhìn yêu đế Đế Tuấn bên cạnh. Chẳng lẽ cảm quan của hắn có vấn đề? Lúc này, Đế Tuấn lại không nghe lọt tai những lời này. Vu tộc dám làm vậy, bem thái tử của ta. Hậu Nghệ chỉ là một đại vu, dám bem con ta. Vậy ta sẽ diệt toàn tộc hắn, ta sẽ bem Hằng Nga, ta sẽ khiến Hậu Nghệ hối hận cả đời. Người xuất hiện chính là hoàng hậu của Đế Tuấn, Hỏa nương nương. Nghe tin con trai bị bem, bà vội vã chạy đến đại điện, trong lòng oán hận vô cùng, đã hận đám vu tộc thấu xương. Đế Tuấn nói, đại nương nương, nếu có cách, vậy thì mau chóng thực hiện. Ta muốn Hậu Nghệ hối hận cả đời. Tây Hòa gật đầu, quay người rời đi. Thực ra cách của bà cũng rất đơn giản. Hằng Nga vốn là người thường, tốc độ tu luyện cực kỳ chậm, vẫn chưa thành tiên. Tây Hòa liền nắm bắt điểm yếu này. Bà hóa thân thành vu tộc, đến bộ lạc Hậu Nghệ, tìm được Hằng Nga đang thay quần áo. Ngươi là Hằng Nga tiên tử. Hằng Nga quay đầu lại, thấy một đại mỹ nhân, trông rất hiền lành. Tiên tử không dám nhận, tiểu nữ chính là Hằng Nga. Không biết vị tiên nữ này có việc gì. Vị tiên nữ kia cầm quạt lông, ta có duyên với ngươi, hôm nay ban cho ngươi một viên thuốc. Viên thuốc này có thể giúp ngươi thành tiên, luyện thành thân bất tử. Hằng Nga cau mày, có chút không dám tin. Chuyện tốt như vậy lại rơi vào tay nàng, có phải hơi giả tạo không? Đa tạ tiên tử ban thuốc. Tuy cảm thấy hơi giả, nhưng Hằng Nga vẫn nhận lấy viên thuốc. Tu vi của người trước mặt rõ ràng cao hơn nàng rất nhiều. Nhỡ đâu vì bị từ chối mà nổi giận thì sao? Đến lúc đó nàng sẽ thảm. Tiên nữ gật đầu, viên thuốc này tỏa ra mùi hương, sẽ thu hút các loại tán tu, dị thú. Nếu Hằng Nga tiên tử không định dùng, thì mau vứt đi, kẻo rước họa vào thân cho bộ lạc. Nói xong, bà xoay người bay lên trời. Hằng Nga cúi chào, sau đó quay về bộ lạc vu tộc. Nàng cau mày, luôn suy nghĩ về mọi chuyện. Nếu người này có ý đồ xấu, thì tại sao lại nhắc nhở nàng viên thuốc này sẽ thu hút dị thú? Thôi, cứ xem sao, có thật sự có dị thú bị thu hút đến hay không. Nàng vừa về đến bộ lạc vu tộc, liền nghe thấy tiếng trống tập hợp tộc nhân. Nàng kéo một vu tộc chiến sĩ lại, đã xảy ra chuyện gì? Không biết nữa, tự nhiên có dị thú tập kích bộ lạc. Hậu Nghệ đại nhân đang tập hợp chúng ta đi săn dị thú. Hằng Nga kinh ngạc nhìn hắn, thật sự là thật. Vậy viên thuốc này phải làm sao? Hằng Nga rất phân vân. Nàng muốn vứt viên thuốc đi, nhưng lại không nỡ. Tốc độ tu luyện của nàng rất chậm, trong cả vu tộc đều nổi tiếng. Tuy nàng không bị chỉ trích, nhưng trong lòng vẫn luôn lo lắng. Hôm nay gặp được tiên nhân chỉ điểm, có cơ hội thành tiên ngay lập tức, nàng không muốn bỏ lỡ. Thôi, đừng lãng phí. Hằng Nga trực tiếp nuốt viên thuốc. Vừa nuốt viên thuốc, Hằng Nga bỗng cảm thấy toàn thân lạnh lẽo, như rơi vào hầm băng. Trong lòng nàng kinh ngạc, đồng thời có chút hoảng sợ. Chẳng lẽ cảm giác thành tiên là như vậy sao? Đột nhiên, nàng cảm thấy toàn thân nhẹ bẫng, cả người như một chiếc lá bay lên không trung. Đúng lúc này, nàng cảm thấy toàn thân bị một luồng sáng bao bọc. Trên trời rơi xuống một luồng ánh trăng, nàng bay về phía cung trăng. Thì ra vị tiên nữ kia chính là Tây Hòa giả dạng. Viên thuốc nàng ta cho chính là đặc sản trên cung trăng, tên là Âm Thân Bất Tử Thảo. Ăn vào sẽ bay lên cung trăng, dung hợp với Thái Âm Tinh, từ đó bất tử bất lão, nhưng sẽ mãi mãi bị nhốt trên Thái Âm Tinh, không thể ra ngoài. Tây Hòa rất độc ác, bà ta không chỉ muốn Hậu Nghệ hối hận cả đời, mà còn muốn họ âm dương cách biệt, vĩnh viễn không thể gặp lại. Chuyện bên này tự nhiên nhanh chóng kinh động đến Hậu Nghệ. Hắn thấy Hằng Nga bay lên trời, liền điên cuồng chạy theo. Tuy hắn không biết bay, nhưng vẫn kiên trì đuổi theo Hằng Nga. Chờ ta với. Hằng Nga lo lắng vô cùng, nàng không thể khống chế bản thân. Phu quân, cứu ta. Đúng lúc Hậu Nghệ chạy ra khỏi bộ lạc, Tây Hòa đột nhiên xuất hiện trước mặt hắn. Hậu Nghệ, ngươi bem con ta. Ta lấy danh nghĩa thần Thái Âm Tinh nguyền rủa ngươi. Nguyền rủa ngươi cả đời này vĩnh viễn không thể gặp lại Hằng Nga. Bà ta đột nhiên hóa thành Thái Âm chi lực bao bọc lấy Hậu Nghệ. Sau đó, Hậu Nghệ liền bị Thái Âm chi lực hóa thành một vũng máu mủ. Vậy là Hậu Nghệ cứ như vậy mà chết sao? Không phải.
Lúc này, trên cung trăng, một bóng người hư ảo đang miệt mài nhìn cây quế trên cung trăng. Bóng người này chính là Hậu Nghệ, chỉ là bây giờ hắn đã quên hết mọi chuyện. Trong đầu hắn chỉ có một việc, đó là phải chặt hết cây quế mới có thể gặp được Hằng Nga. Hắn đã quên hết tất cả, quên cả tên mình. Trước ngực hắn đeo một tấm thẻ bài, trên đó khắc hai chữ Ngô Cương. Đây chính là lời nguyền của Tây Hòa. Cây quế hắn chặt sẽ không ngừng tái sinh. Hậu Nghệ sẽ ở đây, không ngừng lặp lại động tác này cho đến mãi mãi. Còn Hằng Nga vẫn luôn nhìn thấy cảnh tượng này, nhưng vĩnh viễn không thể xuất hiện gặp hắn. Họ sẽ ở đây, làm một đôi tình nhân đời đời kiếp kiếp không thể gặp lại. Trong Vu tộc lại xảy ra một chuyện lớn. Sau khi Hậu Nghệ rời đi, toàn bộ Lạc Hậu Nghệ đều bị yêu tộc tàn sát, máu chảy thành sông. Cả bộ lạc không còn một sinh vật nào sống sót. Sau đó, toàn bộ Vu tộc dậy sóng. Trên Bất Chu Sơn, 11 tổ Vu tụ họp. Yêu tộc tàn sát bộ lạc Hậu Nghệ, tàn sát đồng bào của chúng ta. Việc này không thể hòa giải được nữa. Vu yêu đại chiến không thể tránh khỏi. Chúng ta không thể ngồi chờ chết, phải phát động toàn diện chiến tranh. Trúc Dung nhìn mọi người, vẻ mặt nghiêm trọng. Hắn biết đưa ra quyết định này rất khó khăn, nhưng nhẫn nhịn hết lần này đến lần khác cũng không thể khiến yêu tộc dừng bước xâm hại Vu tộc. Chỉ có đánh cho yêu tộc sợ hãi, đánh cho yêu tộc bất lực mới có thể bảo toàn Vu tộc. Nhưng bây giờ thực lực yêu tộc rất mạnh. Đô Thiên Thần Sát đại trận của chúng ta lại thiếu một người, không phải đối thủ của đám yêu tộc đó. Thủy Thần Cộng Công cau mày nói. Tổ Vu Đế Giang lắc đầu, nói, việc này ta có một ý tưởng. Tuy muội muội đã rời đi, nhưng huyết mạch của nàng vẫn chưa biến mất. Chúng ta hoàn toàn có thể dùng huyết mạch của nàng làm dẫn, tạo ra một trận kỳ. Như vậy, chúng ta hoàn toàn có thể bày ra Đô Thiên Thần Sát đại trận. Thậm chí chúng ta có thể triệu hồi bàn cổ chân thân, hấp thu sát khí hồng hoang, mở ra lượng kiếp vô tận của toàn bộ hồng hoang. Cùng lắm thì cùng chết, để hồng hoang trở về hỗn độn. Các tổ vu khác nghe thấy cách làm của Đế Giang, đều sáng mắt lên. Tổ vu Huyền Minh nói, việc này ta đã tìm hiểu một chút nguyên nhân hậu quả. Bộ lạc Hậu Nghệ bị diệt cũng là vì luyện chế thần công bắn mặt trời, bắn hạ Kim Ô Thái tử mà ra. Mà Kim Ô Thái tử bỗng nhiên gây họa hồng hoang, trong đó nhất định có điều kỳ lạ. Theo ta được biết, yêu đế Đế Tuấn đã giam Kim Ô Thái tử trên Thái Dương Tinh, làm sao chúng lại vô duyên vô cớ đến hồng hoang? Việc này nhất định phải điều tra rõ, e rằng có kẻ tiểu nhân giở trò. Kẻ tiểu nhân này là ai, mọi người đều có thể đoán được. 89 phần 10 là do thánh nhân gây ra. Trúc Dung lắc đầu, Huyền Minh nói đúng là có vấn đề. Nhưng Kim Ô Thái tử đã chết, yêu hoàng sẽ không bỏ qua. Bất kể là kẻ tiểu nhân nào giở trò, việc này hắn đã thành công rồi. Đã vậy, Vu yêu đại chiến không thể tránh khỏi. Huyền Minh bất đắc dĩ gật đầu. Sao nàng lại không biết những lời đại ca nói là đúng? Trận chiến này không thể tránh khỏi. Chỉ là ta nghe được một số chuyện không tốt lắm về Vu tộc chúng ta. Nghe nói yêu tộc đang bí mật luyện chế Chu Vu kiếm, không biết là thật hay giả. Hơn nữa, yêu tộc đang bí mật nghiên cứu một trận pháp tên là Chu Thiên Tinh Đấu đại trận, vừa vặn khắc chế Đô Thiên Thần Sát đại trận của chúng ta. Việc này chúng ta cũng phải cẩn thận một chút. Đế Giang cười lớn, như vậy chẳng phải càng tốt sao? Vừa hay triệu hồi bàn cổ chân thân, triệu hồi sát khí vô tận trong hồng hoang, để toàn bộ hồng hoang trở về tịch diệt, bắt đầu lại từ đầu. Muốn diệt Vu tộc ta, vậy thì phải chuẩn bị tinh thần gánh chịu hậu quả diệt vong. Không phải ta tàn nhẫn, chỉ là đám thánh nhân kia luôn luôn tính kế Vu tộc. Bọn họ sớm đã mong Vu yêu hai tộc đánh nhau đến lưỡng bại câu thương. Ta sẽ không để bọn họ toại nguyện. Ta muốn để toàn bộ hồng hoang rơi vào lượng kiếp vô tận. Các tổ vu khác đều lộ ra ánh mắt khát máu. Gần đây, khi tu luyện thân thể, không biết vì sao họ luôn có một loại xung động muốn bem chóc. Huyền Minh đã sớm phát hiện ra điều này, chỉ là nàng không thể ngăn cản. Cho dù lần này Vu yêu đại chiến không bùng nổ, nhưng các tổ vu đã bị sát khí hồng hoang ảnh hưởng quá sâu, sớm muộn gì cũng sẽ rơi vào điên cuồng. Đến lúc đó, Vu tộc sẽ tự hủy diệt. Biết được điều này thì sao? Nàng chỉ là một tổ vu nhỏ bé, nàng không có cách nào cả. Huyền Minh trong lòng rất khổ sở, nhìn các huynh đệ từng chút sa ngã, bản thân lại bất lực. Thôi, là tổ vu, chết cũng phải chết cùng nhau. Ta đã biết, lần này e là thật sự bất lực rồi. Được, vậy thì khai chiến. Huyền Minh nói xong, khí thế trên người bùng nổ. Đồng thời, tin tức chiến tranh lan truyền khắp các bộ lạc Vu tộc. Tất cả Vu tộc đều điên cuồng gào thét. Họ đã chờ đợi ngày này từ rất lâu rồi. Đã sớm nhìn đám yêu tộc kia không vừa mắt. Là thức ăn thì nên ngoan ngoãn làm thức ăn, vậy mà còn lập yêu đình, tự xưng là chủ nhân của Hồng Hoang Thiên Đế. Yêu tộc chỉ là thức ăn trong miệng bọn họ, có tư cách gì mà xưng là chủ nhân của thiên địa. Theo sau đại quân Vu tộc tập kết, Vu yêu đại chiến chính thức bắt đầu. Ẩn nấp trong bóng tối, Chuẩn Đề cười lớn, ha ha ha. Hậu thổ, ta muốn xem ngươi làm sao bảo vệ được Vu tộc. Đại quân Vu tộc bắt đầu tàn sát, gặp yêu liền bem, thậm chí còn vạ lây đến nhiều chủng tộc khác. Yêu tộc phản ứng rất nhanh, Chu Thiên Tinh Đấu đại trận của họ đã được luyện chế hoàn thành. Hơn nữa, thái tử yêu tộc chết dưới tay Vu tộc, bọn họ đã sớm phẫn nộ. Sau khi Chu Thiên Tinh Đấu đại trận hoàn thành,
họ lập tức tìm đến Vu tộc. Hai tộc khai chiến toàn diện trên băng nguyên Hồng Hoang. Nguyên nhân chọn nơi này là vì Đô Thiên Thần Sát đại trận của Vu tộc hấp thụ được nhiều sát khí nhất ở đây. Bọn họ chọn nơi này để bày trận, ngưng tụ thần sát chi lực, triệu hồi ra bản cổ chân thân với uy lực mạnh mẽ hơn. Lũ man tử Vu tộc, dám bem con ta, hôm nay ta sẽ diệt tộc các ngươi, báo thù cho con ta. Đế Tuấn mắt đỏ ngầu, hiện nguyên hình kim ô, Hà Đồ Lạc Thư rơi xuống. Thiên địa như bàn cờ, đại quân yêu tộc dung nhập vào, trở thành 36 tinh vị của Chu Thiên Tinh Đấu đại trận, vây khốn Đô Thiên Thần Sát đại trận. Vu tộc phẫn nộ, Trúc Dung gầm lên, khốn kiếp, triệu hồi bản cổ chân thân. Thần sát chi lực ngưng tụ, hư ảnh bản cổ xuất hiện giữa hồng hoang, uy năng vô tận chấn động vạn vật. Bản cổ vung rìu, tựa như muốn bổ đôi thiên địa. Các thánh nhân âm thầm quan chiến đều cảm thấy tuyệt vọng, như thể dưới lưỡi rìu này, họ cũng sẽ vẫn lạc. Đáng tiếc, hư ảnh vẫn chỉ là hư ảnh. Chu Thiên Tinh Đấu đại trận mượn Chu Thiên chi lực hóa giải lưỡi rìu khai thiên tích địa này. 12 tổ vu không đủ, bản cổ chân thân chỉ có một kích, nhanh chóng tiêu tán. Dưới lưỡi rìu này, Chu Thiên Tinh Đấu đại trận cũng bị ép lui, yêu tộc tử thương vô số, gần như bị hủy. Trong chiến tranh giữa hai tộc, thực lực cá nhân trở nên hữu hạn. Cuộc tàn sát mới thực sự bắt đầu. Đông Hoàng Thái Nhất cầm Đông Hoàng Trung xông vào giữa các tổ vu, 7 tổ vu liên thủ tấn công hắn. Ai cũng biết Đông Hoàng Thái Nhất thực lực cường đại, đặc biệt là Đông Hoàng Trung, trấn áp không gian thời gian, là pháp bảo vô song. 4 tổ vu còn lại đối kháng Đế Tuấn. Uy lực của hai yêu hoàng lúc này mới thể hiện, hai người đánh 11 người vẫn ung dung. Dần dần, Vu tộc rơi vào thế yếu. Huyền Minh thở dài, định giữ lại thực lực, lưu lại huyết mạch cho Vu tộc, nhưng xem ra thiên ý khó trái. Huyền Minh thi triển U Minh chi thể, thực lực tăng vọt, bao vây 10 đại yêu soái, ngăn cản bọn họ tiếp tục tàn sát Vu tộc. Yêu tộc cuồng vọng, thật sự cho rằng ngăn được Đô Thiên Thần Sát đại trận là vô địch thiên hạ sao? Hôm nay ta sẽ thu thập các ngươi. Những móng vuốt đen khổng lồ từ U Minh chi thể xuất hiện. 10 đại yêu soái hoảng sợ, yêu hoàng đại nhân cứu mạng. Huyền Minh bộc phát quá đột ngột, không cho bọn họ kịp phản ứng. 10 đại yêu soái lần lượt bị móng vuốt đen tóm, nuốt chửng. Một kích tất sát. Sự bộc phát của Huyền Minh khiến mọi người kinh ngạc, đặc biệt là Đế Tuấn. Hắn tưởng rằng với thực lực của mình, kiềm chế 4 tổ vu là dễ dàng, giờ xem ra hắn đã quá ngây thơ. Với thực lực của hắn, căn bản không thể khống chế Huyền Minh đang bùng nổ. Côn Bằng, mau khống chế Huyền Minh, nếu không, 10 đại yêu soái không phải đối thủ. Lúc này chỉ có Côn Bằng mới có thể ngăn cản tổ vu. Đế Tuấn lo lắng ra lệnh. Hắn không ngờ Huyền Minh lại mạnh như vậy, hơn nữa hắn bị 3 tổ vu vây khốn, nhất thời không thể thoát thân. Đế Tuấn phát hiện Côn Bằng không có động tĩnh, quay đầu nhìn lại, thấy Côn Bằng đang lén lút bên cạnh Hà Đồ Lạc Thư. Đế Tuấn kinh ngạc, ngươi đang làm gì? Đột nhiên, hắn cảm thấy mất liên kết với Hà Đồ Lạc Thư, kinh hãi nhìn Côn Bằng. Côn Bằng quay đầu nhìn Đế Tuấn, lạnh lùng nói, yêu tộc không biết thời thế, cuồng vọng tự đại. Trận chiến Vu yêu này rõ ràng có người đứng sau giật dây, rất có thể là âm mưu của thánh nhân. Tại sao các ngươi lại cố chấp? Chẳng lẽ thật sự cho rằng yêu tộc vô địch thiên hạ? Ta là yêu sư, tuyệt đối sẽ không chớt cùng lũ ngu xuẩn các ngươi. Hà Đồ Lạc Thư này ta lấy, đợi ngày ta thành thánh, sẽ lại tìm yêu hoàng đại nhân uống rượu. Nói xong, Côn Bằng cuộn Hà Đồ Lạc Thư biến mất trên bầu trời. Theo Hà Đồ Lạc Thư biến mất, Chu Thiên Tinh Đấu đại trận lập tức bị phá, ưu thế của yêu tộc tan biến. Không còn Chu Thiên Tinh Đấu đại trận hạn chế, thực lực của các tổ vu tăng vọt. Thấy hai yêu hoàng sắp không khống chế được cục diện, Đế Tuấn phẫn nộ, Bạch Trạch, ngươi dẫn các yêu soái khác đến yêu hoàng cung, tìm Lỗ Á, đưa nó đến chỗ nữ oa nương nương, nhất định phải bảo vệ huyết mạch yêu tộc. Trong 10 đại yêu soái, chỉ còn Thương Dương, Âm Chiếu, Phi Liêm và Bạch Trạch chạy ra khỏi chiến trường. Không có Hà Đồ Lạc Thư, Đế Tuấn không phải đối thủ của Huyền Minh, huống chi còn có 3 tổ vu khác đối phó hắn. Lúc này, Phục Hy xuất hiện, yêu hoàng đại nhân, Chu Thiên Tinh Đấu đại trận đã bị phá, phân thân của ta cũng sắp vẫn lạc. Ta sẽ cản Huyền Minh và các tổ vu khác, huynh mau cứu Đông Hoàng Thái Nhất, chạy khỏi đây. Phục Hy biết thực lực hiện tại của mình không đủ để đối kháng Huyền Minh. Đế Tuấn nước mắt lưng tròng, hoạn nạn mới thấy chân tình. Đều tại hai ta quá ngu muội, nuôi dưỡng Côn Bằng lòng lang dạ sói, lại quá cuồng vọng tự đại, đưa yêu tộc vào cảnh vạn kiếp bất phục. Yêu tộc trải qua trận chiến này, nhất định nguyên khí đại thương, thậm chí có họa diệt tộc. Ta chạy thoát thì có ý nghĩa gì? Hôm nay ta thà bị trấn áp ở đây, cũng phải làm Vu tộc trọng thương, tuyệt đối không thể để bọn chúng thừa cơ trỗi dậy. Đế Tuấn kiên quyết, thi triển Kim Ô Thái Dương chân hỏa, bao vây mấy tổ vu. Thái Dương chân hỏa khủng bố thiêu đốt các tổ vu. Đế Tuấn không màng thân thể bị thương, trực tiếp dùng bản nguyên thần hỏa. Dùng loại lửa này, Đế Tuấn sẽ rơi vào cảnh bản nguyên thiếu hụt, có thể nói là tàn phế, nhưng uy lực cũng không thể khinh thường. Mấy tổ vu bị thiêu thành tro bụi. Cảnh tượng này dọa Huyền Minh sợ hãi, hắn căm hận nhìn Đế Tuấn, ngươi dùng bản nguyên thần hỏa đã phế huynh trưởng ta, ngươi đến dây dưa với hắn, ta đi đối phó Đông Hoàng Thái Nhất. Hắn vẫn còn lý trí, biết lúc này chỉ cần bem Đông Hoàng Thái Nhất, yêu tộc sẽ hoàn toàn sụp đổ. Trúc Dung gật đầu,
rời khỏi chiến trường, một mình cản Đế Tuấn. Đối với Huyền Minh, tất cả các tổ vu, bao gồm cả Trúc Dung, đều cảm thấy bất ngờ. Thực lực của hắn đã mạnh đến mức này, một mình đối mặt 10 đại yêu soái, dễ dàng chém bem bọn họ. Còn bức Đế Tuấn dùng bản nguyên thần hỏa tự chặt một tay, thực lực đại tổn, bây giờ lại một mình đối mặt Đông Hoàng Thái Nhất mà không hề kém cạnh. Vu tộc các ngươi ẩn giấu thật sâu, lần này yêu tộc chúng ta coi như gặp nạn rồi. Nhưng các ngươi đừng đắc ý, tự nhiên sẽ có người thu thập các ngươi. Đế Tuấn suy yếu nói. Hắn đã trở nên vô cùng yếu ớt, đối mặt với Trúc Dung cũng chỉ miễn cưỡng chống đỡ. Đế Tuấn nhìn Đông Hoàng Thái Nhất đang khổ sở chống cự trên không trung, mặt lộ vẻ tàn nhẫn, đưa ra một quyết định quan trọng. Đông Hoàng Thái Nhất, đệ đi trước. Chỉ cần đệ không chết, yêu tộc sẽ không diệt vong. Nói xong, toàn thân hắn bốc cháy hừng hực, bộc phát bản nguyên chân hỏa, thân thể bắt đầu phồng lên. Trúc Dung kinh hãi hét lên, chạy. Hắn chỉ kịp nói một chữ liền quay đầu bỏ chạy, nhưng đã quá muộn. Đế Tuấn tự bạo bản nguyên chân hỏa, ánh lửa khủng bố đánh thẳng vào thiên địa, không gian vặn vẹo, đại địa bị thiêu đốt thành hoang mạc, sinh linh hóa thành than cốc. Cả hồng hoang đều thấy một mặt trời lao đến. Đông Hoàng Thái Nhất sững sờ, bị ánh lửa đẩy văng ra. Tình nghĩa huynh đệ bao nhiêu năm trào dâng trong lòng, làm huynh đệ ức vạn năm, vậy mà giờ phút này phải chia lìa. Đông Hoàng Thái Nhất đau đớn, ác từ tâm sinh. Đại ca đã đi rồi, còn sống có ý nghĩa gì nữa? Hắn nhìn Huyền Minh bên cạnh, tên này không chết, yêu tộc chắc chắn sẽ diệt vong. Trong vu tộc, chỉ có tên Huyền Minh này là âm hiểm nhất, những người khác đều thẳng tính, dễ đối phó. Chỉ có Huyền Minh ẩn nấp sâu như vậy, nếu không phải vu tộc đối mặt với họa diệt tộc, e rằng hắn sẽ mãi mãi ẩn nấp. Tên này nếu không chết, yêu tộc sẽ vĩnh viễn không có ngày yên ổn. Hơn nữa, hiện tại vu tộc đã suy yếu, bị Đế Tuấn tự bạo làm cho toàn bộ vu tộc đều bên bờ vực sụp đổ, thực lực đã suy giảm nghiêm trọng. Cơ hội như vậy không thể bỏ lỡ. Đông Hoàng Trung tỏa ra lực lượng trấn áp, phong tỏa không gian, đại đạo pháp tắc, thời không quy tắc đều bị trấn áp. Đông Hoàng Thái Nhất dốc toàn lực đánh lên Đông Hoàng Trung, lực phản chấn khủng bố khiến hắn hộc máu, chỉ một kích đã bị trọng thương. Uy năng của Đông Hoàng Trung tăng vô hạn, sóng âm khủng bố lan ra bốn phương. Các tổ vu không chịu nổi sóng âm, thân thể bắt đầu sụp đổ, dần dần hóa thành bụi trần. Huyền Minh thấy cảnh này cũng vô cùng chấn động, đồng thời cũng phẫn nộ, bem hắn. Hắn gầm lên, thi triển U Minh chi thể, lao đến bên cạnh Đông Hoàng Thái Nhất. Hắn đã sớm cảm thấy trận chiến này không thể tránh khỏi, sẽ không dễ dàng giải quyết, quả nhiên là như vậy. Hai luồng lực lượng âm dương đối kháng, hủy diệt lẫn nhau, tạo ra năng lượng dao động cực lớn. Theo chiến đấu tiếp diễn, thương thế trên người hai người càng lúc càng nặng. Dần dần, Đông Hoàng Thái Nhất bắt đầu suy yếu. Bên cạnh luôn có tổ vu quấy rối hắn, đặc biệt là Trúc Dung, thỉnh thoảng lại ảnh hưởng đến Thái Dương chân hỏa của hắn, khiến hắn không thể toàn lực tấn công. Yêu tộc sẽ không diệt. Thạch Thái tử đã chạy thoát, có nữ oa che chở, yêu tộc sẽ nhanh chóng quật khởi. Nói xong, hắn vuốt ve chiếc hồ lô trong ngực, hồ lô này tên là Trảm Tiên Phi Đao, chính là được luyện chế từ Trảm Tiên hồ lô. Ban đầu ta định để lại cho con ta, nhưng bây giờ xem ra, yêu tộc đại bại, yêu đình chắc chắn sụp đổ, hơn nữa hôm nay ta không thể thoát khỏi cái chết. Âm thầm còn có thánh nhân rình rập, tình cảnh hiểm ác như vậy, ta cũng bất lực. Hắn không muốn chạy sao, nhưng bốn phương tám hướng đều mơ hồ cảm nhận được một luồng uy áp truyền đến. Đông Hoàng Thái Nhất hiểu, đây là thánh nhân đang cảnh cáo. Nếu hắn chạy trốn trong trận chiến này, yêu tộc sẽ hoàn toàn diệt vong. Nếu hắn không chạy, có thể còn một tia hy vọng. Đông Hoàng Thái Nhất đột nhiên bùng nổ, dùng Thái Dương chân hỏa bao vây Huyền Minh, cùng chất đi. Hai người ôm nhau, lực lượng âm dương khủng bố ảnh hưởng lẫn nhau, hủy diệt lẫn nhau, một luồng sức mạnh hủy diệt truyền đến, hai người trực tiếp bị tiêu diệt. Các tổ vu còn lại, Trúc Dung, Cộng Công, Cường Lương, Xá Bỉ Thi, Thiên Ngô và Trúc Long đều mệt mỏi. Một trận chiến mất 5 tổ vu, có thể nói là tổn thất to lớn chưa từng có của vu tộc. 11 tổ vu, chỉ còn lại 6 người. Đang lúc bọn họ dìu nhau rời đi, một bóng người đột nhiên xuất hiện phía sau. Phi kiếm khủng bố từ bốn phương tám hướng bay tới, xuyên thủng đầu Cường Lương, Xá Bỉ Thi, Thiên Ngô và Trúc Long. Sau khi người đó hiện thân, Trúc Dung và Cộng Công thận trọng biến sắc, là ngươi? Côn Bằng. Côn Bằng đắc ý, đây là tù vu kiếm, vừa vặn 4 thanh, chém bem 4 tổ vu các ngươi, coi như là công đức vô lượng. Từ hôm nay trở đi, vu yêu hai tộc đều phải thần phục ta. Đáng tiếc tù vu kiếm chỉ có 4 thanh, nếu không đã chém bem luôn hai người. Hắn lại lấy ra tù vu kiếm, nhìn chằm chằm hai người, định ra tay. Trúc Dung và Cộng Công quay đầu bỏ chạy, tốc độ cực nhanh, chạy như điên trên mặt đất. Côn Bằng cười lớn, các ngươi muốn đi đâu? Bất Chu Sơn, Bàn Cổ Thần Điện sao? Vừa hay ta muốn xem Bàn Cổ Thần Điện có bàn cổ hay không. Nghe nói Bàn Cổ Thần Điện có bảo bối, vẫn chưa có cơ hội vào. Lần này ta muốn xem Bàn Cổ Thần Điện có gì tốt. Trúc Dung và Cộng Công liếc nhìn nhau, không nói gì, dốc sức chạy trốn. Côn Bằng tuy nói vậy, nhưng vẫn thỉnh thoảng dùng tù vu kiếm tấn công bọn họ. Tuy thứ này được gọi là có thể chém bem tổ vu, nhưng uy lực thực sự không mạnh như vậy.
Chúng chỉ dựa vào nhân tộc chi hồn để uy hiếp tổ vu mà thôi. Nếu không phải 4 người kia đã bị thương, bị xuyên thủng đầu, lại bị nhân tộc chi hồn ảnh hưởng, khiến thân thể sụp đổ, thì côn bằng đã không thành công. Tuy nhiên, hai người không biểu hiện ra ngoài, đợi đến bàn cổ thần điện, nhất định phải dạy dỗ tên này một trận. Đang lúc hai người đến Bất Chu Sơn, sắp lên bàn cổ thần điện, đột nhiên cảm thấy dưới chân bị một lực lượng nào đó trói buộc, lập tức kinh hãi. Ngươi đã bố trí cấm chế ở đây? Đây là Hà Đồ Lạc Thư. Hai tổ vu kinh ngạc. Nếu không có cấm chế ở đây, các ngươi thật sự cho rằng ta ngu ngốc, sẽ để mặc các ngươi chạy đến đây sao? Côn bằng cười lạnh. Đại ca, liều mạng với hắn. Cộng công phẫn nộ. Côn bằng nhỏ bé cũng muốn hái quả ngọt, thật sự cho rằng hắn có thể đối phó được hai tổ vu bọn họ sao? Tổ vu Trúc Dung và Cộng công nhìn nhau, thủy hỏa chi lực bùng nổ. Bọn họ vốn là tổ vu khống chế thủy hỏa, hai lực lượng va chạm, tạo thành sức mạnh bùng nổ. Trong đại trận, sương mù dày đặc che phủ bầu trời. Hai người ẩn vào trong đại trận, biến mất không thấy tăm hơi. Côn bằng thấy cảnh này đã ngây người. Hai tên này chẳng lẽ bị bệnh sao? Trong đại trận của hắn, dù bọn họ có làm ra bao nhiêu vũ khí, hắn cũng có thể cảm ứng được. Đây chẳng phải là dư thừa sao? Chưa kịp hiểu ra, côn bằng cảm thấy xung quanh xuất hiện chấn động. Theo chấn động ngày càng mạnh, côn bằng cảm thấy nơi hắn đứng xuất hiện vết nứt. Cái quỷ gì vậy? Hắn ngây người. Đất rung núi chuyển, không gian quy tắc xung quanh hỗn loạn, ngay cả Hà Đồ Lạc Thư lý thuyết có thể cảm ứng được tổ vu cũng không có tác dụng. Côn bằng kinh hãi, với sự cẩn thận của hắn, lúc này đã muốn rút lui. Chỉ là Vu Yêu hai tộc đã lưỡng bại câu thương, bây giờ nếu bỏ qua hai tổ vu, Vu tộc và Yêu tộc sẽ mất cân bằng. Đến lúc đó Vu tộc khôi phục nguyên khí, chỉ một mình hắn thì thật sự không có cơ hội thống trị hai tộc. Đột nhiên, hắn nghe thấy một tiếng kêu thảm thiết, sau đó là trời sập đất nứt. Hắn cảm thấy Bất Chu Sơn cao ngất trời vậy mà lại rung chuyển, sau đó hắn bị vùi lấp trong đống đá. Lực lượng tự nhiên khủng bố đánh vào người hắn. Côn bằng gầm lên, hiện nguyên hình, một con côn bằng khổng lồ sải cánh dài vạn dặm xuất hiện trên hồng hoang. Nhưng chưa kịp thể hiện uy năng, thân thể hắn đã bị nước sông Thiên Hà vô tận nhấn chìm, cuốn vào biển cả vô tận. Bất Chu Sơn đổ sập, đập mạnh vào đầu hắn. Côn bằng bị ngọn núi khổng lồ này đập cho choáng váng, các ngươi giỏi. Ngày sau lại so tài với hai ngươi. Côn bằng quay đầu bỏ chạy. Lúc này, Cộng công và Trúc Dung đã kiệt sức. Bọn họ vốn đã bị thương nặng, lại bị côn bằng truy sát dọc đường, đến Bất Chu Sơn đã vô cùng suy yếu, lại dốc hết sức hợp lực đập đổ Bất Chu Sơn. Lúc này bọn họ đã sắp sụp đổ, không còn sống được bao lâu. Đến lúc này, bọn họ lại cảm nhận rõ ràng tiếng gọi của huynh đệ tỷ muội xung quanh, tiếng cười nhạo của thánh nhân, tiếng thương xót của vạn vật. Đại ca, nhị ca, huynh đệ tỷ muội đã tụ tập đông đủ, chỉ còn thiếu hai người. Mau đến đây đi, chúng ta đang đợi hai người. Thập nhị muội cũng ở đây, mọi người đang đợi hai người. Vu Yêu hai tộc thật là ngu ngốc, chỉ một chút mưu kế đã bị tiêu diệt. Quả nhiên là thiên ý khó trái, ai có thể cứu được. Vu Yêu hai tộc sao lại gặp nạn như vậy? Hai tộc không chết, nghiệp lực hồng hoang khó tiêu trừ. Vô lượng lượng kiếp, nếu tiếp tục tích lũy, ngay cả thánh nhân chúng ta cũng gặp nguy hiểm. Tiếp theo là sân khấu của nhân tộc, chỉ cần nô dịch nhân tộc, toàn bộ hồng hoang sẽ là thiên hạ của thánh nhân chúng ta. Thiên ý khó trái. Ha ha ha, nhưng Bất Chu Sơn đổ, sinh linh lầm than, phải làm sao đây? Lại là một đống công đức, chỉ là tiếp theo e rằng chỉ có thể dựa vào nữ oa nương nương. Thiên đạo cố ý bù đắp cho nữ oa, coi như là cân bằng, tránh cho nàng ta sinh nghi. Mơ mơ hồ hồ, Trúc Dung và Cộng công nghe thấy rất nhiều, nhưng cuối cùng ý thức của bọn họ cũng tiêu tan, thân thể sụp đổ, biến mất trong hồng hoang. Ngay lúc đó, từng luồng u minh chi lực thu thập huyết mạch của Trúc Dung và Cộng công, kéo vào địa phủ. Nhìn những tiểu nhân đang ngủ say trước mặt, Bình Tâm nương nương ánh mắt kích động, nhìn Từ Phương bên cạnh. Tuy chỉ là hư ảnh, nhưng nàng vẫn cung kính, Huyền Phương Thánh Tôn, tiếp theo phải làm sao? Từ Phương gật đầu, thân thể tổ vu chứa quá nhiều nghiệp lực, sớm nên từ bỏ. Chỉ cần tư tưởng không diệt, tinh thần bất tử, là chủng tộc gì cũng không quan trọng. 12 tổ vu, ngươi là Bình Tâm nương nương, nên nắm giữ 10 tổ vu, hóa thân thập điện Diêm La. Những vị trí này đều là nơi tụ tập công đức. Vài nguyên hội sau sẽ có cơ hội chuyển thế trùng sinh. Huyền Minh đặc biệt, nên làm mạnh bà, quan sát luân hồi vạn vật, tương lai có cơ hội thành thánh. 11 chân linh tổ vu đều được bảo tồn, nhưng bọn họ vẫn chưa thể thức tỉnh, chỉ có thể ký thác trên thập điện Diêm La và mạnh bà. Đợi đến thời cơ thích hợp, hắn sẽ có cơ hội hồi sinh tất cả 11 người này. Chỉ là cơ hội này là gì, hắn cũng chỉ mơ hồ cảm ứng được, vẫn chưa tìm ra phương hướng. Tuy nhiên, lúc này Bình Tâm nương nương vô cùng tin tưởng hắn, đối với lời hắn nói cũng răm rắp nghe theo. Hắn cũng không tiện để Bình Tâm nương nương quá lo lắng, nên mới nói như vậy. Còn tương lai có thể thành thánh hay không, cũng không phải một đại la kim tiên nhỏ bé như hắn có thể biết được. Đa tạ Thánh Tôn giúp đỡ. Ngày sau Thánh Tôn trở lại, U Minh sẽ nghênh đón. Từ Phương gật đầu, việc ở đây đã xong, ta đi đây. Hư ảnh Từ Phương biến mất khỏi U Minh địa phủ.
Bình Tâm nương nương lộ vẻ trầm tư, nhìn chân linh tổ vu trong tay, đưa thập điện Diêm La và Mạnh Bà mà Từ Phương đưa đến vào địa phủ. Đây là thập điện Diêm La và Mạnh Bà do Từ Phương tỉ mỉ luyện chế, cũng có thể gọi là nhân khôi, được chế tạo từ thân thể của tu sĩ tử vong ngoài ý muốn. Mỗi người đều không có bất kỳ nhân quả nào, không giao tiếp với thế gian, chuyên tâm tu luyện, nhất tâm cầu đạo, lại ngoài ý muốn chết vì thiên tai. Như vậy, thiên đạo sẽ áy náy với bọn họ, dùng bọn họ luyện chế thành khôi lỗi, trở thành thập điện Diêm La, hấp thụ công đức, như vậy sẽ có hiệu quả không ngờ. Đến lúc đó, chuyển thế chúng sinh sẽ có thể kế thừa công đức và tu vi tích lũy của thập điện Diêm La. Sau khi Bất Chu Sơn sụp đổ, chúng sinh cảm thấy đại họa diệt thế sắp đến. Kẻ tu vi cao chạy trốn khỏi hồng hoang, kẻ tu vi thấp chỉ có thể run rẩy chờ đợi thiên tai diệt thế. Bất Chu Sơn là trụ trời sụp đổ khiến nước sông Thiên Hà trút xuống, nước lũ vô tận nhấn chìm vô số sinh linh. Xác chết trôi nổi khắp nơi, dã thú chạy trốn khắp nơi, cả hồng hoang chìm trong tai họa. Trên Tam Thập Tam Thiên, trong Oa Hoàng cung, nữ oa nhìn Bạch Trạch và thập thái tử Lộ Á đến xin giúp đỡ, yêu tộc gặp kiếp nạn này là thiên ý, ta cũng không thể làm gì. Nhưng yêu tộc sẽ không diệt vong. Bắc Câu Lô Châu tuy hẻo lánh hoang vu, nhưng cũng thích hợp cho yêu tộc sinh tồn. Sau này các ngươi hãy dẫn chúng sinh sống ở Bắc Câu Lô Châu, được ta che chở, sẽ không đến nỗi không có nơi sinh tồn. Dù sao nàng cũng là yêu thánh của yêu tộc, dù vô tình cũng không thể để yêu tộc tuyệt diệt. Bạch Trạch cau mày, nhưng cũng bất lực, đa tạ nữ oa nương nương. Mọi người đành nghe theo lời nữ oa, đi về phía Bắc Câu Lô Châu. Sau khi tiễn yêu tộc, nữ oa cảm thấy bất an, liền ra khỏi Oa Hoàng cung. Nàng đến chân núi Bất Chu, nhìn đại địa hồng hoang hoang tàn, đâu còn nửa điểm dáng vẻ ban đầu. Cả thế giới ngập trong nước, khắp nơi đều là nước lũ, khắp nơi đều là xác chết của các sinh linh trôi nổi. Dã thú, linh thú, nhân tộc, yêu tộc, vu tộc, có thể nói, đại đa số chủng tộc ở hồng hoang đều bị ảnh hưởng. Nước sông Thiên Hà khủng bố, vô tận, không ngừng tràn ngập thế giới hồng hoang. Trời sập phải vá lại. Nữ oa nghiêm nghị. Đây là thiên ý. Các thánh nhân khác đều không quan tâm đến chúng sinh, chỉ có nàng lúc này động lòng trắc ẩn. Chỉ tiếc ở đây không có trụ trời, phải làm sao bây giờ? Nữ oa lo lắng. Đã quyết định vá trời, thì phải thật lòng thật dạ mà làm. Nhưng nàng lại bất lực. Tìm đâu ra một ngọn núi như Bất Chu? Chẳng lẽ phải tự mình luyện chế một cây trụ trời? Đây là một công trình, cũng không biết luyện xong thì hồng hoang có còn tồn tại hay không. Đang lúc nữ oa bế tắc, trong biển cả vô tận đột nhiên nổi lên một con huyền quy khổng lồ. Thánh nhân, tiểu tiên bái kiến. Huyền quy bay lên trời, đến trước mặt nữ oa. Nữ oa nghi hoặc nhìn hắn. Tuy trông giống yêu tộc, nhưng con huyền quy này trông hung dữ, giống như một loài chưa từng thấy. Có việc gì? Nữ oa hỏi. Lần này trời sập đất nứt, đối với toàn bộ hồng hoang là một đại sự. Nữ oa nương nương nếu muốn vá trời, cần có trụ trời. Vật này tiểu tiên có. Nữ oa mừng rỡ, sao không mau lấy ra? Đến lúc đó thiên đạo tự có công đức khí vận ban thưởng. Huyền quy gật đầu, lại lắc đầu, lấy ra vật này có thể, nhưng nếu không có nó, ta sẽ mất cơ hội thành thánh. Công đức nhiều thì có ích gì? Nữ oa nghiêm nghị, ngươi muốn bồi thường gì? Thánh nhân thiên địa có số lượng hạn chế, nào phải ai cũng có thể thành thánh. Tuy nhiên, nàng cũng không nói rõ. Huyền quy này chủ động dâng trụ trời, tự nhiên là có ý đồ của hắn. Tiểu tiên muốn bái nhập môn hạ của nữ oa nương nương, làm đệ tử thánh nhân. Tiểu tiên cũng muốn tranh một tiền đồ. Nữ oa gật đầu. Đây không phải chuyện khó, được, ta đồng ý. Huyền quy hài lòng, sau đó hiện nguyên hình, một con huyền quy to lớn chống trời chống đất xuất hiện trên đại địa hồng hoang. Xin hãy chặt 4 chân của ta, có thể làm trụ trời, cho chúng sinh hồng hoang một đường sống. Nữ oa cau mày, con huyền quy này thật là tính toán kỹ lưỡng. Trụ trời này chỉ cần dựng lên, công lao của hắn đối với hồng hoang sẽ rất lớn. Đến lúc đó, công đức e rằng phần lớn sẽ rơi vào tay huyền quy này. Hơn nữa, hắn bái nhập môn hạ của mình còn phải che chở hắn. Điều này tương đương với việc cho hắn vừa có chỗ dựa, vừa có công đức. Chỉ là lúc này tên đã lên dây, không thể không bắn. Mỗi thêm 1 phút, sẽ có thêm một sinh mạng mất đi. Được. Nữ oa biết bây giờ không phải lúc tranh cãi những chuyện nhỏ nhặt này. Nàng lấy ra oa hoàng kiếm, một kiếm chém xuống, 4 chân huyền quy xuất hiện trước mặt nàng. Nữ oa không dám chậm trễ, dùng thân lực bao bọc, luyện 4 chân thành trụ trời. Nàng dựng lên từng chỗ trời sập. Muốn vá lại lỗ hổng này, cần có ngũ sắc thần thạch, cửu thiên tịch nhưỡng, tam quang thần thủy, còn cần có càn khôn đỉnh dung hợp thế giới chi lực. Nữ oa nhìn về phía địa phủ. Chưa kịp nàng lên tiếng, Bình Tâm nương nương đã dùng u minh chi lực đưa ra tam quang thần thủy và cửu thiên tịch nhưỡng. Đây là Huyền Phương Thánh Tôn tặng ta, hôm nay xin dâng lên nữ oa nương nương. Nữ oa gật đầu, vậy thì đa tạ Bình Tâm nương nương. Hồng Quân lâu ngày không xuất hiện cũng hiện thân ở hồng hoang, đây là càn khôn đỉnh, tặng cho đồ nhi dùng để vá trời. Đột nhiên, nữ oa nghe thấy tiếng chim hót phía sau. Nữ oa cũng bộc lộ một số thực lực của mình, ít nhất nàng rất rõ ràng về quy tắc thời gian và vận mệnh. Nếu không đoán sai, thực lực của Huyền Phương tuyệt đối ở trên thánh nhân.
Đây là điều mà tất cả các thánh nhân đều có thể đoán được. Sau trận lụt, cả Hồng Hoang trở nên trống rỗng. Lúc này, bên cạnh sông Minh Hà, trong huyết hải, xin hỏi Bình Tâm nương nương, Huyền Phương Thánh Tôn, tại sao nữ oa có thể tạo người thành thánh, mà ta lại không thể sáng tạo chủng tộc mới thành thánh? Minh Hà lão tổ nghi hoặc, hắn vốn mời Bình Tâm nương nương, hậu thổ, lại ngoài ý muốn đợi được hai người, chính là Huyền Phương Thánh Tôn. Khi hắn nói ra ý tưởng của mình, định sáng tạo chủng tộc thành thánh, hơn nữa thời điểm này vừa đúng lúc Hồng Hoang sinh linh lầm than, hoang tàn, cộng thêm đại chiến Vu Yêu, các chủng tộc đều tổn thất nặng nề, khiến cả Hồng Hoang đều chìm trong tang tóc. Từ Phương lắc đầu, đúng là thời thế tạo anh hùng, ngươi cũng coi như sinh không đúng thời. Nếu ở thế giới khác, ngươi có thể thật sự sáng tạo chủng tộc thành thánh, nhưng ở Hồng Hoang, sau khi đã có nhân tộc, sáng tạo chủng tộc thành thánh đã không còn khả năng. Nữ oa có thể tạo người thành thánh, ngoài thiên ý, còn ở chỗ ngộ tính của nàng. Nàng vốn tu luyện sinh mệnh pháp tắc, hơn nữa cũng là tiên thiên thần linh của Hồng Hoang, chứng kiến nhiều chủng tộc ở Hồng Hoang sinh ra và diệt vong. Trong tình huống như vậy, còn cần có Hồng Mông Tử khí trợ giúp mới có thể thành thánh. Có thể thấy sáng tạo chủng tộc thành thánh khó khăn đến nhường nào. Minh Hà lão tổ có chút bị đả kích, nhưng hắn vẫn không cam lòng. Ngoài số phận đã định, tính cách của hắn cũng quyết định, nếu hắn không tự mình làm một phen, hắn tuyệt đối không cam tâm, vậy thì đa tạ hai vị. Nhưng ta vẫn muốn thử, nếu không sẽ hối hận. Từ Phương gật đầu, nếu đã như vậy, vậy hai ta sẽ giúp người hộ pháp. Nếu có nguy hiểm cũng có thể giúp ngươi. Ta cũng phải nhắc nhở ngươi, chính ta khác biệt, công đức không hợp với ngươi. Nếu ngươi không nghĩ ra cách giải quyết vấn đề này, e rằng không thể thành thánh. Minh Hà lão tổ gật đầu. Hắn có chút đau đầu, nhưng vẫn kiên trì nói, dù sao, vì thành thánh, ta nhất định phải liều mạng. Từ Phương gật đầu, nói cũng đã nói, làm cũng đã làm, lựa chọn như thế nào là tùy hắn. Tại sao Từ Phương lại ở đây? Điều này liên quan đến một kế hoạch của hắn. Để đối kháng thiên đạo, hắn phải lôi kéo nhiều thế lực, hình thành mặt trận thống nhất. Địa đạo hậu thổ đã bị hắn lôi kéo, nhân tiện lôi kéo luôn Minh Hà, tương lai lại thêm một phần thắng. Đương nhiên, tiện thể hấp thụ một ít công đức. Phải biết rằng khi Minh Hà sáng tạo Atula tộc, đã có không ít công đức giáng xuống. Chỉ là Minh Hà là do oán khí của bản cổ hóa thành, cùng huyết hải đồng căn đồng nguyên, công đức lại trái ngược với hắn. Vật tương sinh tương khắc ở cùng nhau, tự nhiên sẽ hình thành phản tác dụng. Điều này cũng khiến Minh Hà căn bản không thể dựa vào công đức thành thánh. Đây cũng là nguyên nhân căn bản nhất khiến Từ Phương có thể ở đây, hấp thụ một ít công đức mà Minh Hà không dùng được, tiện thể cứu hắn một mạng. Phải biết rằng lần này Minh Hà không chỉ không thành thánh, mà còn bị công đức làm cho trọng thương, tu vi rớt xuống chuẩn thánh sơ kỳ. Phải biết rằng trước khi sáng tạo Atula tộc, hắn là cường giả chuẩn thánh đỉnh phong. Tự mình âm thầm tu luyện trong huyết hải, âm thầm cướp đoạt vô số tài nguyên, du lịch Hồng Hoang cũng thường xuyên có thu hoạch. Hơn nữa, vì hắn là do oán khí của bản cổ hóa thành, bản thân cũng là tồn tại được thiên đạo chiếu cố. Đừng tưởng rằng huyết hải nhỏ bé sẽ không được thiên đạo chiếu cố. Phải biết rằng thiên đạo có đen có trắng, có âm có dương, có nhân có quả. Thiên đạo vốn là luân hồi chuyển hóa, lạnh đến cực điểm là cực nóng, nóng đến cực điểm là cực lạnh. Có chính nghĩa ắt có tà ác, mà Minh Hà huyết hải đại diện chính là tà ác trong Hồng Hoang tương lai. Atula tộc thực lực không mạnh, lại lấy ác làm thức ăn, lấy sắt làm nước, vốn là tồn tại nghịch thiên. Hơn nữa, bọn họ cũng có nhược điểm chí mạng, ngoài huyết hải không thể sống sót quá lâu, điều này cũng khiến bọn họ không thể ảnh hưởng đến các chủng tộc khác ở Hồng Hoang. Một nơi tà ác lý tưởng như vậy, ai cũng sẽ chiếu cố. Minh Hà lão tổ học theo cách nữ oa tạo người, ta là Minh Hà, thấy chúng sinh thế gian chớt nhiều vì tai họa, nay lấy huyết hải làm dẫn, lấy nguyên đồ A Tỳ làm trận, lấy ta làm chuẩn, sáng tạo chủng tộc Atula. Minh Hà huyết hải của hắn vốn có sinh mệnh lực, nơi tà ác nhất lại sinh ra sinh mệnh lực tinh khiết nhất. Minh Hà lão tổ chính là lợi dụng những sinh mệnh lực này, trực tiếp sáng tạo ra Atula tộc. Atula tộc do hắn tạo ra, nữ thì xinh đẹp như tiên, dáng người yểu điệu, hấp dẫn mọi ánh nhìn của nam giới. Nam thì xấu xí vô cùng, thấp bé, tính tình thất thường, khiến người ta chán ghét. Theo Atula tộc ra đời, sinh mệnh lực trong Minh Hà huyết hải nhanh chóng tiêu hao. Mặc dù vậy, số lượng Atula tộc gần như ngay lập tức đạt đến ức vạn vạn. Số lượng khủng bố như vậy, ngay cả trong Hồng Hoang cũng là độc nhất vô nhị. Có thể nói, Atula tộc có thể sánh ngang với hung thú năm xưa. Theo Atula tộc ra đời, trên cửu thiên bắt đầu ngưng tụ công đức, hơn nữa dần dần lại có lôi kiếp đang hình thành. Gầm, đây là chuyện gì? Tại sao công đức ngưng tụ lại có lôi kiếp hình thành? Minh Hà lão tổ rất khó hiểu. Từ Phương lại hiểu rõ nguyên nhân. Minh Hà đạo hữu, hãy nhìn những Atula tộc kia. Theo chỉ dẫn của Từ Phương, Minh Hà lão tổ nhìn về phía những Atula, lúc này hắn mới kinh ngạc phát hiện, những Atula tộc này do sinh mệnh lực trong huyết hải ngưng tụ mà thành. Lúc này lại cộng hưởng với huyết hải, chịu ảnh hưởng của huyết sát chi khí trong huyết hải, tất cả Atula tộc đều trở nên cuồng bạo dị thường. Thần trí của bọn họ gần như bị hủy diệt. Có thể nói, toàn bộ Atula tộc đều trở nên như phát điên,
vậy mà lại bắt đầu tự tương tàn sát. Minh Hà lão tổ kinh hãi, đồng thời cũng phẫn nộ, lũ nhóc, lui xuống cho ta. Những tên này vậy mà lại tự tương tàn sát. Ngay lúc này, lôi kiếp trên trời đã giáng xuống. Minh Hà lão tổ bất lực, chỉ có thể nghênh đón. Mà lúc này công đức cũng dần dần ngưng tụ, rơi xuống Minh Hà lão tổ. Minh Hà vốn là do oán khí của bản cổ hóa thành, bản thân sợ nhất là lôi kiếp. Phải biết rằng, thiên lôi là khắc tinh của mọi thứ ô uế trên đời. Minh Hà lão tổ không thể không dốc toàn lực đối phó với lôi kiếp. Hắn toàn tâm toàn ý đối phó với lôi kiếp, lại không chú ý đến công đức đã chui vào cơ thể hắn. Từ Phương nhìn hậu thổ bên cạnh, ngươi xem, Minh Hà gặp đại phiền toái rồi. Quả nhiên, khi một tia công đức rơi vào cơ thể hắn, công đức vốn nên giúp hắn đột phá tu vi, lại vì cơ thể hắn vốn là ô uế, vậy mà lại bắt đầu thanh trừ thực lực của hắn. Không, Minh Hà lão tổ kinh hãi kêu lên. Ngay lúc này, Từ Phương vung tay, một cái bình xuất hiện trong tay hắn, Lưu Ly Tịnh Bình, đi. Đây là pháp bảo hắn tặng cho Diệu Thiện, vừa hay dùng để cứu Minh Hà lão tổ. Theo Lưu Ly Tịnh Bình mở ra, công đức vô tận vậy mà lại lao về phía pháp bảo. Không còn công đức phá hoại cơ thể, Minh Hà lão tổ dốc toàn lực đối kháng với lôi kiếp. Theo từng đạo thiên lôi giáng xuống, cả huyết hải sôi trào. Huyết thần tử, ta. Ức vạn huyết thần tử từ huyết hải xuất hiện, lôi kiếp cứ như vậy bị tiêu hao ở đây. Khi 99 đạo thiên lôi giáng xuống, Minh Hà lão tổ mới thở phào nhẹ nhõm, đa tạ Huyền Phương Thánh Tôn. Không ngờ dù đã được Thánh Tôn nhắc nhở, ta vẫn trúng chiêu. Quả nhiên công đức này không hợp với ta. Từ Phương lắc đầu, không sao. Vừa hay Lưu Ly Tịnh Bình này không thể dung hợp nhiều công đức như vậy. Hai kiện bán sinh pháp bảo nguyên đồ A Tỳ của ngươi, lấy ra đây. Minh Hà lão tổ cung kính dâng lên. Từ Phương trực tiếp dung hợp phần lớn công đức vào nguyên đồ A Tỳ, biến hai kiện chí bảo thành công đức chí bảo, như vậy, hai kiện pháp bảo này từ nay về sau có thể bem chóc không dính nhân quả. Nhưng ngươi phải cẩn thận, tốt nhất đừng dễ dàng rời khỏi huyết hải, nếu không rất dễ bị thánh nhân tính kế. Từ Phương cẩn thận nhắc nhở. Phải biết rằng Minh Hà lão tổ từng bị thánh nhân tính kế, sau đó trở thành nơi cung cấp công đức cho Địa Tạng Vương. Chỉ cần Phật môn thiếu công đức, liền đến đây tàn sát một lần, độ hóa một lần là có thể thu được không ít công đức. Minh Hà lão tổ nghiêm túc gật đầu, nhìn Từ Phương, lại nhìn Bình Tâm nương nương bên cạnh. Tuy sau khi thành lập Luân Hồi Địa phủ, hắn không có giao thiệp gì với hậu thổ, nhưng dù sao cũng là hàng xóm. Đặc biệt là hiện tại, địa phủ đang dần dần mở rộng, từng bước thôn tính huyết hải vào lãnh thổ của mình. Nếu cứ tiếp tục như vậy, minh giới và huyết hải sẽ hòa làm một. Minh Hà đột nhiên quỳ xuống, đã nghe danh Huyền Phương Thánh Tôn am hiểu quá khứ vị lai, ngay cả thánh nhân cũng không thể sánh bằng. Minh Hà biết lời thỉnh cầu này có phần quá đáng, nhưng vẫn mong Thánh Tôn thành toàn. Xin Thánh Tôn cho phép ta đi theo người. Thần lực tiên tri của người, ta đã tâm phục khẩu phục. Ta biết nếu bỏ lỡ cơ hội này, cả đời này có lẽ ta chỉ có thể quanh quẩn nơi huyết hải, vĩnh viễn không thể ngóc đầu lên được. Sống như vậy, còn không bằng một con chó, còn ý nghĩa gì nữa? Từ Phương có chút ngạc nhiên, hắn không ngờ tên này lại muốn làm thuộc hạ của mình. Tuy nhiên, hắn không biểu lộ ra ngoài, chỉ thản nhiên nói, bản tọa sắp rời khỏi nơi này. Khi ta chuẩn bị thỏa đáng, xuất thế lần nữa, mới là lúc tranh đấu với chư thánh. Ngươi có thể ở đây chờ đợi vô số năm. Đi theo người, không phải nói suông là được. Ta có thể. Ta đã ở đây nhiều năm rồi, dù có chờ đợi cả đời cũng không sao. Chỉ cần cho ta một cơ hội, ta nguyện đánh cược lần này. Từ Phương gật đầu, vậy ngươi hãy chờ đợi lệnh triệu tập của ta. Ngươi phải nhớ kỹ một điều, thánh nhân muốn bem ngươi, chỉ có Bình Tâm nương nương mới có thể bảo vệ ngươi. Nhớ kỹ chưa? Minh bạch. Những Atula tộc này sát khí quá nặng, cần phải điều giáo cho tốt, tương lai sẽ là những binh khí chiến tranh không tồi. Nói, những Atula tộc này dường như ngũ hành không đầy đủ, khuyết điểm quá rõ ràng, đối với thiên đạo chi lực, thánh nhân chi quang không có chút sức chống cự nào. Ngay cả khi đối đầu với đa số chính đạo trong Hồng Hoang, bọn họ cũng đều yếu thế. Huyền Phương Thánh Tôn, người làm nhiều việc như vậy, rốt cuộc là vì điều gì? Từ Phương cười bí hiểm, ta chỉ muốn trả lại cho thiên hạ một bầu trời trong sáng. Hắn quay người rời đi, biến mất khỏi địa phủ. Sau khi rời khỏi địa phủ, hắn bỗng cảm nhận được điều gì đó. Khí tức này, hóa ra là khí tức của Nguyên Phượng. Hắn men theo cảm ứng trong lòng mà đi, cuối cùng đến Tam Tiên Đảo. Lúc này, Bồng Lai Tiên Đảo đã khôi phục lại khí thế vạn tiên triều bái. Vô số tán tu, tiên tu tụ tập ở đây, hỏi han lẫn nhau, một cảnh tượng phồn vinh. Từ Phương gật đầu, hắn hướng về phía khí tức kia mà đi. Tại một ngọn núi lửa nào đó ở phương Nam, trong một động thiên phúc địa. Đây là trứng Phượng Hoàng, lớn như vậy, còn là sinh đôi. Từ Phương có chút kinh ngạc nhìn quả trứng khổng lồ này. Đây chính là trứng Phượng Hoàng mà Nguyên Phượng để lại. Năm đó, nàng từng nhờ hắn chăm sóc hậu nhân của mình, lần này lại thật sự gặp được, đó chính là thiên ý. Hắn nhẹ nhàng vuốt ve trứng Phượng Hoàng, từng luồng bản nguyên thần hỏa trong tay chậm rãi tưới tắm quả trứng. Hắn có thể cảm nhận được hai sinh mệnh nhỏ bé này sắp đến lúc chào đời, chỉ là do tiên thiên bất túc nên hai tiểu gia hỏa này vẫn chưa thể ra đời. Bản nguyên thần hỏa của hắn vừa vặn có thể bồi bổ cho chúng.
Thời gian thấm thoát trôi qua, đã vài năm, hai tiểu gia hỏa này rất tham ăn, cứ ăn mãi không ngừng. Theo thời gian trôi qua, Từ Phương cảm thấy hai tiểu gia hỏa này đã ăn no rồi. Nghiệt chướng a nghiệt chướng, giờ này mà không ra, còn đợi đến khi nào? Theo tiếng quát nhẹ của Từ Phương, trứng phượng hoàng vỡ tan. Một con khổng tước và một con đại bàng chui ra khỏi vỏ trứng. Khổng Tuyên, đại bàng bái kiến sư tôn. Hai đứa vừa sinh ra đã có trí tuệ tiên thiên. Kỳ thực chúng đã sớm có linh trí, cũng luôn biết Từ Phương ở bên ngoài giúp đỡ chúng, hơn nữa trong lúc giúp đỡ, còn âm thầm truyền thụ kinh văn đạo pháp. Vì vậy, chúng vô cùng cảm kích, vừa sinh ra đã quỳ xuống đất, muốn bái sư. Từ Phương gật đầu, hai đứa còn chút lương tâm. Ăn của ta nhiều như vậy, chỉ gọi một tiếng sư tôn thì không được. Phạt hai đứa ăn hết chỗ vỏ trứng này, để xem hai đứa còn dám ăn nhiều như vậy nữa không. Khổng Tuyên và đại bàng cảm kích gật đầu, vâng theo sư mệnh. Vỏ trứng phượng hoàng này là thứ vô cùng quý giá, bên trong chứa bản nguyên phượng hoàng. Có thể nói, chỗ vỏ trứng này chính là tinh hoa sinh mệnh của chúng. Nếu Từ Phương muốn lấy đi, hoàn toàn có thể luyện chế thành tiên thiên linh bảo, sở hữu uy năng phượng hoàng. Thế nhưng, Từ Phương lại mượn cớ trừng phạt mà ban tặng thứ này cho chúng. Đối đãi với chúng như vậy, làm sao chúng dám không cảm động? Sau khi ăn hết vỏ trứng, Từ Phương liền mang theo chúng rời khỏi núi lửa, hướng về bộ lạc hiên viên. Khổng Tuyên đứng trên vai hắn, tò mò hỏi, sư tôn, chúng ta đi đâu vậy? Từ Phương nhìn về phía trước, trầm ngâm nói, đến bộ lạc nhân tộc. Sau này, hai đứa sẽ hảo hảo tu hành ở đó. Khổng Tuyên và đại bàng đồng thời gật đầu. Hai tiểu gia hỏa vẫn còn ngây thơ, dù có trí tuệ tiên thiên, vẫn tràn đầy tò mò với thế giới này. Trở lại bộ lạc hiên viên, Từ Phương lập tức đem lưu ly tịnh bình ngọc tịnh bình đưa cho Diệu Thiện. Từ Tử sư huynh, bảo vật này trông thật lợi hại, hẳn là pháp bảo phải không? Tặng cho ta có phải quá quý giá không? Diệu Thiện có chút e thẹn. Lúc này, nàng vẫn chỉ là một tu sĩ bình thường. Tuy tương lai thành tựu rất cao, nhưng hiện tại cũng chỉ là một chú chim nhỏ vừa mới bắt đầu hành trình, chưa thể vỗ cánh bay cao. Cầm lấy đi, sư huynh có lẽ phải đi rồi. Sư huynh định đi du lịch. Thiên hạ không có bữa tiệc nào không tàn, ở đây đủ lâu rồi, nên đi làm việc của mình thôi. Sư huynh có thể ở lại không? Diệu Thiện bỗng nhiên đỏ mặt nói. Đây là lần đầu tiên nàng có dũng khí nói ra những lời này. Đối với nàng, câu nói này đã có thể biểu đạt tâm ý của mình rồi. Từ Phương kiên quyết lắc đầu, chuyến du lịch này, ta sẽ đi khắp tứ hải bát hoang, Cửu Châu sự kiện, du lịch toàn bộ hồng hoang hỗn độn, thậm chí xa hơn nữa. Tin rằng có một ngày, chúng ta sẽ gặp lại nhau. Mục tiêu của hắn rất lớn, sao có thể cứ mãi chôn chân ở một bộ lạc nhân tộc. Từ Phương rời đi, lặng lẽ không một tiếng động. Ngoại trừ Diệu Thiện đến tiễn hắn, không còn ai khác. Nghe nói gần đây yêu đình vô chủ, hồng hoang càng thêm hỗn loạn. Hắn du lịch hồng hoang đến Đông Thắng Thần Châu, đột nhiên bị người chặn lại. Phía trước có phải Huyền Phương Thánh Tôn giá lâm? Tiểu đạo Hạo Thiên phụng thánh nhân chi mệnh đến đây. Từ Phương sững người, thánh nhân làm sao biết ta ở đây? Thánh nhân tìm ta có việc gì? Hạo Thiên mỉm cười nói, thánh nhân mời ngài đến Tử Tiêu cung một chuyến. Từ Phương mỉm cười, cũng được. Gần đây nghe nói yêu đình vô chủ, vừa vặn bản tọa cũng có người muốn tiến cử. Hạo Thiên trong lòng giật mình, thăm dò nói, ý của ngài là ai làm yêu đình chi chủ thì thích hợp hơn. Từ Phương liếc nhìn hắn, lập tức hiểu được tâm ý của hắn. Đúng là thiên ý khó trái. Trời muốn ai làm yêu đình chi chủ, người đó chính là yêu đình chi chủ, không phải ta có thể đoán được. Hạo Thiên thần bí kéo tay Từ Phương, tiểu đạo nói cho Thánh Tôn một tin tức, Thánh Tôn cần phải suy nghĩ cho kỹ. Theo ta được biết, lần này mời Thánh Tôn đến Tử Tiêu cung, chính là Thiên Đạo và Hồng Quân lão sư cùng nhau quyết định. Còn vì chuyện gì, Huyền Phương Thánh Tôn trong lòng chắc đã có suy đoán. Từ Phương gật đầu, hắn đột nhiên hỏi, nếu đã như vậy, xem ra là Thiên Đạo muốn ta làm yêu đình chi chủ rồi. Hạo Thiên sững người, trong lòng có chút thất vọng. Trên mặt tuy không biểu lộ gì, nhưng tâm trạng đã sa sút đi rất nhiều. Câu nói thiên ý khó trái quả thật không sai. Nếu thật sự là Thiên Đạo muốn hắn làm yêu đình chi chủ, vậy thì ai cũng không thể làm gì được. Hai người cùng nhau lên đường, Từ Phương và Hạo Thiên đến Hồng Hoang Tam Thập Tam Thiên, Tử Tiêu cung. Huyền Phương Thánh Tôn, bản thánh tìm ngươi vất vả lắm. Vẫn nghe nói ngươi đang bế quan tu luyện, đáng tiếc cảnh Cực Lĩnh không có bóng dáng của ngươi. Lại nghe nói ngươi đi du lịch Hồng Hoang rộng lớn như vậy, tìm đâu ra ngươi? Bất đắc dĩ, bản thánh đành phải cầu xin Thiên Đạo mới tìm được vị trí của ngươi. Ngươi thật sự là thần long kiến thủ bất kiến vĩ. Hồng Quân vừa thấy Từ Phương liền thao thao bất tuyệt, như một oán phụ. Từ Phương mỉm cười, Hồng Quân đạo hữu, có chuyện gì cứ nói thẳng. Hồng Quân mỉm cười, lại không vội vàng nữa, uống trà trước, uống trà trước. Đây chính là linh trà được pha từ tiên thiên linh căn tỷ căn hồng hoa, là hỗn độn linh trà. Toàn bộ Hồng Hoang cũng chỉ có nơi ta mới có một phần, tích góp suốt 3000 năm mới được một ấm trà này. Nếm thử xem, hương vị cũng không tệ. Từ Phương nghi hoặc nhìn hắn. Đây là ý gì? Vội vàng mời hắn đến đây chỉ để uống trà. Hồng Quân lắc đầu, mấy người cứ như vậy chờ đợi. Đột nhiên,
Hồng Quân vui mừng chỉ ra ngoài điện, đến rồi, người ta mời đến rồi. Từ Phương sững người, khi hắn nhìn rõ người đến, lập tức kinh ngạc. Người đến không nhiều không ít, vừa vặn 6 người, 6 vị thánh nhân dưới trướng Hồng Quân đều có mặt. Từ Phương đứng dậy, ngài đây là ý gì? Chẳng lẽ muốn giữ ta lại nơi này? 6 vị thánh nhân, hắn cũng có chút e ngại. Hơn nữa, đây là Tử Tiêu cung, trên đầu còn có một Hồng Quân thánh nhân nữa. 7 người liên thủ, hắn chẳng khác nào con kiến trên thớt. Chỉ là hắn có chút kỳ quái, tại sao mình hoàn toàn không cảm nhận được khí tức của 6 người bọn họ? Chẳng lẽ cảm quan của mình có vấn đề? Huyền Phương Thánh Tôn nói đùa rồi, bản tọa không có ý đó. Lần này mời chư vị thánh nhân đến đây, chỉ có một mục đích, đó là mời Huyền Phương đăng cơ thiên đế, thống lĩnh tất cả tu tiên giả trong Hồng Hoang, vì Hồng Hoang chỉnh đốn lại trật tự, thiết lập thiên đạo trật tự. Đây cũng là biện pháp tuyệt vời mà thiên đạo nghĩ ra. Vì không thể nhìn thấu thực lực của tên này, không dám dễ dàng ra tay với hắn, nên mới nghĩ cách lôi kéo hắn vào phe mình. Không muốn hắn làm kẻ địch, vậy thì coi hắn như bằng hữu. Từ Phương giật mình, đây chắc chắn là biện pháp do thiên đạo nghĩ ra. Nếu Từ Phương đồng ý làm thiên đình chi chủ, vậy thì mọi chuyện đều tốt đẹp, đại hoan hỉ. Nhưng nếu hắn không muốn, vậy thì đừng hòng dễ dàng bước ra khỏi Tử Tiêu cung này. Từ Phương lắc đầu, dứt khoát từ chối, việc này ta không thể đáp ứng. Bản tọa quen tự do tự tại, không muốn làm thiên đình chi chủ. Tuy nhiên, nếu Hồng Quân đạo hữu không cần phải vất vả tìm kiếm thiên đình chi chủ, chẳng phải trước mắt đã có người thích hợp rồi sao? Hồng Quân nghi hoặc nhìn hắn, ngài nói là ai? Từ Phương nhìn sang Hạo Thiên đang đứng bên cạnh, đây chẳng phải là một thiên đình chi chủ sẵn có sao? Hạo Thiên trong lòng giật mình, mừng rỡ khôn xiết. Hắn đã thèm muốn vị trí này từ lâu, vốn nghĩ có Huyền Phương Thánh Tôn ở đây, hắn chắc chắn không có được. Không ngờ Huyền Phương Thánh Tôn lại tiến cử hắn. Trong lòng hắn vô cùng cảm kích Từ Phương, chỉ có thể khẽ gật đầu với Từ Phương, tỏ ý cảm ơn. Hồng Quân sững người, nhìn về phía Hạo Thiên, "Hảo Đồ Nhi, con có nguyện tiếp nhận vị trí thiên đình chi chủ này không? Không chỉ yêu tộc, con còn phải quản lý tất cả tu tiên giả." Hạo Thiên vội vàng dập đầu, "Lão sư tại thượng, đệ tử nguyện ý." Hồng Quân lắc đầu, "Thôi được. Đã Huyền Phương Thánh Tôn không đồng ý, vậy thì để con làm vậy." Kỳ thực, ngay từ đầu Hồng Quân đã có ý định để Hạo Thiên kế nhiệm, chỉ là không biết vì sao, thiên đạo đột nhiên xen vào, nhất định phải để hắn tìm Từ Phương đến, để hắn tiếp quản thiên đình chi chủ. Mà khi nghe được tin tức này, Tam Thanh và Tây Phương Nhị Thánh đều trong lòng lo lắng.